And good morning, everyone. Thank you for your kind introduction, and obviously a big thank you to the organisers for inviting me back to Vietnam and back to Ho Chi Minh City. I've been coming here since 2007, and so it's been many years, and I'm sure you will tell me I haven't aged at all. But then the work has been done, including my collaborations in Vietnam, so I'm very happy to share with you our results through this presentation on implementing the first trimester prediction and prevention of preeclampsia across Asia. Yes, I think I will skip over the disclosures. In relation to the method of screening, I think most of you have already heard me speak, but brief mention. Basically, we are advocating for a combined test, which combines the combination of maternal factors with the measurement of blood pressure, serum placental growth factor, and an ultrasound marker, ultra-arterial Doppler. With this combined test, we are able to predict a large number of women at risk of early onset preeclampsia, as you can see on the right. The detection rate for early onset preeclampsia is 90%, for hospital-postpartum 10%, for preterm preeclampsia with delivery before 37 weeks, the detection rate is still very good at 80%. As for term preeclampsia happening later on in the pregnancy, the model predicts only about half of the cases. However, if you compare directly with maternal factors, the pink bars, you can see that by adding a number of biomarkers, we can double the detection rate at the same false positive rate. So it is absolutely no-brainer for us to consider adding biomarkers to maternal factors for the screening of preeclampsia. And this is a very important slide because when we think about implementing a new screening model, we think about the number needed to screen. And basically referring to the results of the ASPER trial, the number needed to screen to prevent one case of preterm preeclampsia is 250. And if you compare against screening for GBS to prevent one case of early onset neonatal GBS infection, this is exactly the same. So for me, it is absolutely essential for us to provide early screening. And if you compare directly with prevention of cancer, the numbers needed to screen to prevent one case of cancer are far higher, as you can see on the right, as high as 1,400 for preventing prostate cancer. So I think from that point of view, then screening for preeclampsia is cost effective. So, and we worked with FIGO, which is the International Federation of Gynecology and Obstetrics, our biggest organization covering obs and gynae in the world. And then we worked together, we developed the guidelines as shown, and you can scan the QR code that takes you directly to the risk calculator, which is free of charge. And the recommendation states that we would use biomarkers and convert them into multiples of median, meaning that we need to acknowledge a number of factors that can influence these biomarkers and express them as multiples of median. And a woman is considered high risk when the risk is 1 in 100 or more. And this is particularly useful for early onset preeclampsia, preterm preeclampsia, as I've shown you in relation to the data. So the work continued, and so we had found a way to predict preeclampsia, and then the second would be, can we prevent preeclampsia? And we're very privileged to have been funded by the European Commission to conduct the ASPER trial, and we presented our results some years ago, and we were able to screen just under 27,000 single-term pregnancies, and the randomized control trial was conducted in over 1,600 women. And then you can see by giving aspirin 150 milligrams every night from 11-14 weeks till 36 weeks, we are able to prevent preterm preeclampsia by 62%, and as for early onset preeclampsia, we can reduce the rate by 82%. So the work is very important, and it sets the scene as to how we can actually consider predicting and preventing other pregnancy complications as well. So in relation to number needed to prevent, number needed to treat, again, another set of very important numbers, because when you have to consider cost effectiveness, then you think of any number needed to prevent should be less than 100. So in relation to prevent one case of preterm preeclampsia, then NNT is 38, and then for preventing one case of early onset preeclampsia, then NNT is 69. Collateral benefits of this screening model is that we can also prevent small babies as well as perinatal death, and the number needed to treat range
ranges from 16 to 34. So again, these numbers are very respectable. So FIGO has also issued the recommendation of the use of aspirin 150 milligrams to begin to high-risk women from before 15 weeks till 36 weeks. So that sets the stone as to what we did in Asia. And in the next 90 minutes, I'll summarize the work that has been done over the last 8 years. I came back in 2016, and then the first thing we did was that, as I mentioned, we recommend the conversion of our measured biomarkers into multiples of median, because we need to correct for certain characteristics, be it body mass index or ethnicity and so forth. But the algorithms were based on European data, and therefore the first thing that we did was to see whether these algorithms work equally well in Asian women, and then we managed to use these target charts. I know you're familiar with these target charts. We normally use these target charts for quality assurance. For Down syndrome screening, we use it to evaluate your NT measurement, but we found a new way. Basically, we found a way to do a head-to-head comparison between European data against Asian data. So first thing, on the left, you can see that mean arterial pressure is very good. So any measurements within the two boxes are considered good. But then on the other hand, you can see that the blood pressure is shifted to the left, meaning that the measurement of blood pressure in Asian women is a bit lower in comparison to European women. And in the middle, you can see that usual artery Doppler, other than the two red boxes, actually all the measurements are within the squares. So actually, usual artery PI is very similar between Asians and European women, and therefore you don't really need to particularly worry about that. Then the last biomarker is serum placental growth factor, and you can see the measurements all shifted to the left, suggesting that in Asian women, PLGF is naturally lower. So the problem with these observations is that, given that we need a high blood pressure to identify a high-risk woman, if you have a natural reduction in mean arterial pressure, this will reduce the detection rate of the model. And if you will, with PLGF, we are anticipating a reduced level of PLGF to identify a high-risk woman, then with this shift, then it would increase the false positive rate. So with these information, we would have to bring the norm value back to 1, which is the median. So that's the first step that we did. Then the second was to really evaluate the screening performance of the triple test in Asia, and this is the work of my PhD, Dia Kamsaitong from Thailand. In this study, we recruited more than 10,000 women, and then we managed to prove that the screening performance of this model in Asia was equally good in comparison to Asian women included within the FMF cohort, which obviously is primarily Caucasian women. And what we found was that at a fixed false positive of 10%, the detection rate was 62%, and at a false positive rate of 20%, the detection rate was 75%. And the middle graph just gives you a schematic comparison between the Asian data from Asia and the Asian data from Europe. And you can see that the error bars cross, and therefore essentially no significant difference between the two groups. But the most important message here is on the right. And I know many of you would provide, well, some years ago you were providing maternal factors only screening, be it ACOG, American College, or the UK NICE. And then so we did a head-to-head comparison of the FMF triple test against these two recommendations. And because the ACOG approach is will allow you to generate a 2-by-2 table only as a checklist-based approach, so we had to fix the false positive rate at 20%. So ACOG against the triple test, and you can see the error bars are not crossing. So essentially, you can tell that triple test is superior than the ACOG approach, and the same finding was true for NICE against the triple test. You would ask, why would the checklist-based approach based on maternal factors does not so good in Asia? I think that's simple. From our perspective, our women are thinner, because if you go with a BMI of 35 and above to be a high-risk factor, then we won't have many patients.
within that group. And also age as well, they use 40 years and over. Again, our women are younger. We have fewer comorbidities, fewer women with chronic hypertension, diabetes, etc. And therefore, if you bring in a foreign approach to screening, then we need to think a little bit about whether it is applicable in our population, and we've proven that. The American approach and the UK approach, they do not work well in Asians. So it is absolutely essential that we add on biomarkers so that we can double the detection rate, as I showed you. So there are other research projects that I'm conducting in Asia. I became quite obsessed about understanding why some high-risk women taking aspirin, and yet they continue to develop preeclampsia. This is what I call aspirin non-response. I don't know whether you remember earlier, this bar chart was in blue. When I use blue, it means good, but when I say red, it means, wow, this is a warning sign. So I'm failing the red bars. I'm failing these women. They're high risk, they take an aspirin, and yet they continue to develop preeclampsia. So I became obsessed with finding out why they didn't respond to aspirin. So we did a secondary analysis of the aspirin data. We found that women, sadly, with chronic hypertension, they do not respond to aspirin so well. And then other risk factors are low POGF, less than 0.7 mom, and also those with a very, very high risk results. So a woman with a risk of 1 in 2 to 1 in 10, 1 in 11 to 1 in 50 against 1 in 51 to 1 in 100, you can see that the chance of developing preeclampsia despite aspirin prophylaxis was increased. So I think this is logical. The higher the risk, the higher the chance of developing preeclampsia despite aspirin prophylaxis. But then someone would challenge me to say, what is the point of finding a way of predicting and preventing, and yet I'm kind of destroying what I'm doing? But actually not true. The moment I see someone with a very high risk 1 in 2, I go through the biomarkers with her. I tell her about the importance of compliance. Taking the drug every day and taking more than 90% of all the tablets is absolutely essential. And also, I would say that maybe these women are destined to develop very early onset preeclampsia, maybe happening at 24 weeks. And that we are demonstrating that aspirin can shift this time point. So maybe she's determined, she's destined to develop preeclampsia at 24 weeks. I'm able to shift that time point to 28 weeks. I will still buy her some time, and maybe she ends up delivering at 30 weeks. But then still, I'm not able to prevent preterm preeclampsia. The trouble with our trial is that when we do a pragmatic trial, we have to choose a pragmatic endpoint. You can't think of a fancy endpoint. So it is true that we're not able to demonstrate the effectiveness of aspirin to prevent preeclampsia with delivery before 37 weeks. But we are able to demonstrate that we're shifting this time point through our hypothetical exploratory analysis to start with. We're demonstrating that aspirin is able to shift the time point when preeclampsia would occur, and therefore when delivery is needed. This is a hypothetical study, and we've gone on to demonstrate this with what we call metabolomics. So we look at the metabolites of a pregnant woman having received aspirin versus no aspirin. So this was using samples from the aspirin trial. The first thing we did was that we used metabolites to develop what we call a molecular gestational clock. So I know dating of pregnancy is challenging. Many women, they think that they know exactly when they conceive, but it's not true. So with the metabolites, we're able to predict the gestational time clock. And the second thing that we did was to see the impact of aspirin on the gestational age. And then the middle graph is very clear. The peak, the blue peak, represents placebo group, and the green peak represents the aspirin group. And you can see the aspirin group is shifted to the left, meaning that we are able to slow down placental aging by about 1.27 weeks. And you are welcome to scan the QR code. So essentially, this is the first step of our work, proving that aspirin can slow down placental aging. Therefore, this guides our counseling. I tell our high-risk women that given that you take aspirin, we can hopefully prevent preterm preeclampsia. But at the same time, I tell them that they remain high risk for the rest of the pregnancy. So they need to look out for signs and symptoms of preeclampsia. They need to seek medical help when they have signs and symptoms of preeclampsia, because many of them will stay at home, and because they feel like they've been treated,
they are comfortable being at home. But actually, I've had some cases whereby a woman, had some vaginal spotting and she didn't come in and she had a massive abruption. The baby was born with pH of 6.7. We do a lot of really good work, and yet at the end, because of the way we counsel, we perhaps falsely reassure her that she's really not at risk anymore. So now we don't scare them. We tell them that you remain high risk. We're able to shift the time point when preeclampsia occurs and therefore when delivery is needed, but they still need to look out for signs and symptoms of preeclampsia and seek help when necessary. With that, they're more alert in terms of how they need to look out for when preeclampsia occurs. So now the crux of my talk is the implementation of first trimester screening and prevention of preeclampsia in Asia, and this is the work of my other PhD student. Some of you would know him very well. He's from your country. So long, and we worked on this together. This trial was conducted during COVID, and with the support of Professor An in Hanoi, we were able to finish this trial. So the objective of this trial, labeled as forecast trial, was to evaluate the efficacy, acceptability, and safety of the first trimester screening prevent strategy for preterm preeclampsia. It's called a step wedge cluster randomized trial. It's not a conventional randomized trial because I already did that with aspirin. I wasn't going to do a conventional aspirin placebo trial, and so we adopted an implementation trial methodology to do this, and we recruited during the COVID pandemic. And we included 18 centers from 10 Asian regions, and the QR code will take you directly to our paper. And then we have a lot of representation from Vietnam, although it's a single center, but actually they recruited a high number of cases for this trial. We included 10 regions and then divided them into 7 clusters. And each cluster essentially made up to about similar number of maternities and with similar demographics as well. And we have a special group, is the Philippines, Indonesia, and Malaysia for me. And they are very different from Hong Kong and Taiwan and so forth. So why is it called step wedge cluster trial? Essentially, each center, each region would be divided into one of these clusters. And when it's a step wedge trial, it means that over a period of time, that basically each cluster will be randomized to starting the intervention phase. So during the non-intervention phase, the white phase is that basically every cluster would be doing something like screening, but not disclosing the results, not interfering with aspirin, but we were collecting pregnancy outcome data, and then every 6 weekly, then each cluster will transit from the non-intervention phase to the intervention phase. Our original plan was to do this trial over 7 to 8 weeks. Crazy idea, just over 1 year, and then the original plan was to recruit 68,000 women. However, we were affected by the pandemic, whereby recruitment was affected. We got together many times to decide whether we should continue with this trial. And the decision was that we were continuing with the trial because for high-risk women, we were giving aspirin during the intervention phase. And therefore, we perceived our trial being beneficial to our women, so we persevered. Luckily, we did not stop the trial because the pandemic took 3 years to go away and everything was set up. Therefore, I was very grateful to all my collaborators for persevering with this trial. We extended the trial by 60 weeks. However, we had to reduce statistical power, and then in the end, we recruited 42,000 women, and still very good sample size. Yes. And then I mentioned that during the non-intervention phase, we were screening but not disclosing the results. We followed up with the pregnancy outcome data. During the intervention phase, we used the triple test to screen, and for high-risk women, we were giving aspirin, 160 milligrams. And for those who are very thin, then we give 100 milligrams. And I'd like to acknowledge all my commercial collaborators for supporting this trial. This trial was not funded by any agency, so I thank all my friends for persevering and wanting to do something important in Asia. So here are the key results. We have 42,000 women agreeing to take part, and then 11,000 fell into the non-intervention phase, and 31,000 women fell into the intervention phase. The first question was acceptability. Acceptability of screening was overall 88%. You can see the different proportions across the different clusters,
ranging from 61% to 100%. And then the acceptability of aspirin amongst high-risk women ranged from 54% to about 88%. Overall, 82%. Very high level of acceptance of the screening program as well as aspirin among high-risk women. And the key results in relation to efficacy is shown here. The overall total cohort. Use of aspirin can prevent preterm preeclampsia with delivery before 37 weeks by 40%. And for preventing early onset preeclampsia and composite outcomes before 34 weeks, the reduction was 54%. And the composite outcome included gestational hypertension, SGA, abruption, and so forth. And very importantly, we were able to prevent perinatal death, IUD, by 66%. And additionally, we were able to see a benefit for preventing spontaneous preterm birth by 55%. And if we focus on the group with very high level of compliance exceeding 90%, the treatment effect size of aspirin was greater, exceeding 50% for preterm preeclampsia, 60% for early onset preeclampsia, near 70% for IUD, as well as about 60% for spontaneous preterm birth. So we have demonstrated that the screen and prevent strategy is effective in preventing the most severe outcomes as a result of impaired placentation. And then the last is in relation to safety. Safety is a major concern, and PPH is a major concern with the use of aspirin, and we've demonstrated no difference between aspirin versus no aspirin in relation to PPH, fetal structural defects, fetal chromosomal defects. And although you can see maybe we add on 1% in relation to the rate of PPH, but that's only 1%. So conclusion from this trial is that low-dose aspirin effectively reduces the incidence of preterm preeclampsia by 40%. The screen and prevent strategy is highly accepted by a large number of women of different ethnic backgrounds compared to the original population, the European population, where the strategy was developed, and low-dose aspirin is considered safe during pregnancy. So in the last 5 minutes, I'll go over the implementation process. I know many of you will be very interested to take this back to your hospital and see how you can make it happen. So I'll have a little guidebook here. So the strategy is simple. We are quite pragmatic. We combine preeclampsia screening with first trimester screening for Down syndrome, minimizing the extra burden on pregnant women as well as care providers. On the left, you can see the combined test for first trimester Down syndrome, maternal factors, PAPA, pre-B2G, and measurement of fetal NT. And basically, you don't need to do much more other than measuring blood pressure as routine antenatal care. You expand the history taking, adding on a few more risk factors. You measure PLGF in the same blood sample using the same machine. You measure neutral RGPR during the same ultrasound scan as for the measurement of NT. Then you can basically provide combined screening for Down syndrome as well as preeclampsia. We recognize that taking a history can be challenging sometimes. When I ask a woman, do you have any medical conditions? They will say no. But then you realize that when you take a detailed history, then all the problems come forward. So you need to really train your nursing staff, your midwives, to take a very direct history to get all the information in relation to the risk factors for preeclampsia. And then we provide a training for clinic nurses and midwives and cue cards as well to show women, do you have these conditions? Because sometimes listening skills can be challenging. Then in relation to the first biomarker, we created a learning video, and you're welcome to scan the QR code that shows you how we measure blood pressure. I will not dwell on this because many of you have already listened to this, but the most important thing is, where you can, please measure blood pressure from both arms simultaneously twice, because the first measurement is always a bit higher, and that's not good enough for differentiating the low-risk women from the high-risk women. And then we provide training for all our staff as well. The second biomarker is the measurement of uterine artery pulsatility index. Again, you can scan the QR code here. We created these videos during the COVID pandemic, so to initiate the sites. And then the most important thing I want to remind you is to recognize the anatomy as shown here. When you look at the image, you must have the bladder, you must have the uterus, you must have the cervix, and making sure that you turn on color flow mapping, and then you move your transducer very slowly to
the cervix, and you'll be able to visualize the uterine arteries on both sides of the cervix. Please remember, the cervix is very small, so you shouldn't make big movements, so to allow the doctors to show up. And we provided training, and actually a lot of my colleagues have taken on the role to train the next generation. The last consideration I want to share with you is the placenta growth factor, whereby you need to make sure that your phlebotomist takes the blood and invert the blood to 5 times to thoroughly mix the medium with the blood to allow for accurate measurement of POGF and so forth. And most importantly, please make sure the quality of the serum is good, and then you need to correct the POGF like all the other biomarkers according to maternal factors and express the value as a mom as shown in this bracket in the parenthesis. Acknowledging the differences between the local measurements against the European measurements and bringing the measurement back to one mom. And this is a high-risk report on the right, and these are the things that we do for our high-risk women. We provide a dedicated consultation, and we advise you to take aspirin 160 milligrams every night until 36 weeks. And we provide guidance on home blood pressure monitoring, and then we encourage them to have follow-up scans, etc., to monitor fetal growth. We also show them these diagrams so that they are aware of the signs and symptoms of preeclampsia, because they don't hear you, but they see you. They see that, okay, blurry vision. If they see blood on the panty liner, if they see frothy urine, they need to seek medical care. But bearing in mind, women should know that preeclampsia can be asymptomatic. We also have to visually remind them that preeclampsia can lead to seizures, organ failures, abruption, and even fetal and maternal death. So this is a conclusion. I will not repeat because I think you've heard this before, but the most importantly is that low-dose aspirin given to high-risk women determined by the triple test is effective in preventing a number of pregnancy complications, including stillbirth and so forth. And I would like to acknowledge all my collaborators and friends and welcome you to Bangkok next month if you are able to join us, and we'll have a very interesting discussion in Bangkok. And thank you very much for your attention. Thank you. Thanks, Professor Leon, very much. Your presentation is very exciting, and you have new innovation for preventing pre-eclampsia, but discussion will be later. Now I would like to introduce next speaker, Dr. Epontan. His presentation và chứng cứ trong rối loạn tăng huyết áp trong thai kỳ bằng progesterone vi hạt đạt ống đạo. Và xin mời giáo sư. Cảm ơn giáo sư Tiến. Xin kính chào chủ tọa đoàn, kính chào quý vị đại biểu. Tiếp theo phần trình bày của giáo sư Liêu Ha Phun, thì xin thưa với quý vị đại biểu là cũng hết sức là hồi hộp, rất là lo lắng. Là vì ban tổ chức sắp mình báo cáo vào cái phiên toàn thể với lại 2 giáo sư hàng đầu thế giới, mà đặc biệt là trong cái lĩnh vực mà chẩn đoán tiền sản này, cho nên phải cố gồng mình lên hết sức làm sao mà nó hoàn thành nhiệm vụ. Thành thử là cũng mong là quý vị đại biểu ủng hộ. Thì tiếp theo chủ đề của cô Liêu La Pun nói thì chúng ta rất rõ về cái aspirin trong cái dự phòng tiền sản giật. Bây giờ chúng ta xem thử một chút liệu aspirin có chỉ dừng lại ở đó, hay là có cái gì có thể tác động đến tiền sản giật ngoài aspirin hay không. Thì chúng ta cùng xem. Từ trước đến nay, trong sản khoa của chúng ta từ kinh điển cho tới hiện tại, thì hầu như các bệnh lý sản khoa chúng ta đều phân loại dựa trên triệu chứng, chứ chúng ta không dựa trên bệnh học. Nhau tiền đạo, nhau cải năng lượng, nhau bong non, tiền sản giật, sinh non, sảy thai, vân vân, chúng ta đều dựa vào triệu chứng hết, chứ chúng ta không dựa vào bệnh học. Chính vì vậy, chúng ta tập trung chủ yếu vào điều trị. Chảy máu thì chúng ta cầm máu, nhiễm trùng thì chúng ta cho cái nhiễm trùng, chứ chúng ta không tiến xa được trong cái cơ chế bệnh sinh và cái biện pháp dự phòng. Mà cái kỷ nguyên hiện nay chúng ta thấy là đang có khuynh hướng nội khoa hóa ngành sản khoa, tức là càng lúc chúng ta càng đi về cơ chế bệnh sinh, và từ cơ chế bệnh sinh thì chúng ta mới tìm ra được giải pháp dự phòng. Chứ nếu chúng ta chỉ dựa vào triệu chứng thì chúng ta không thể tìm ra được giải pháp dự phòng. Ví dụ như tiền sản giật, chúng ta có biện pháp dự phòng, hay là sinh non chúng ta có biện pháp dự phòng. Chính vì vậy
thì chúng ta phải xem xét cái bệnh căn nó mới là cái quan trọng trong cái sản khoa hiện đại. Và hiện nay có một cái thuật ngữ mới ở trên thế giới đã áp dụng, đó là những cái hội chứng sản khoa. Các cái bệnh mà từ nãy giờ chúng ta liệt kê thực ra là hội chứng, và những cái rối loạn này nó dẫn đến cái bệnh xuất và cái tử xuất rất là cao cho bà mẹ và thai nhi. Và những cái hội chứng mà bây giờ người ta gọi là hội chứng sản khoa đó, thì nó có những cái đặc tính gì? Cái đặc tính thứ nhất đó, là nó có nhiều bệnh căn, tức là có thể có nhiều cái nguyên nhân dẫn đến một hậu quả là tiền sản giật, nhưng mà cũng có thể là một nguyên nhân mà dẫn đến nhiều hiệu quả. Ví dụ như là rối loạn ở bánh nhau, nó có thể dẫn đến là thai giới hạn tăng trưởng, nó có thể dẫn đến là tiền sản giật, vân vân. Và cái đặc tính của nó là thứ nhất là nhiều bệnh căn. Cái thứ hai là cái giai đoạn tiền lâm sàng kéo dài. Khi chúng ta nói đến tiền sản giật, trước này chúng ta chẩn đoán là sau tuần lễ thứ 20, nếu mà phát hiện ra các cái triệu chứng tăng huyết áp hoặc là đạm nhẹ, chúng ta chẩn đoán là tiền sản giật. Nhưng thực ra tiền sản giật không phải sau tuần lễ thứ 20 mới có, mà ngay từ lúc thụ thai đã có biểu hiện là đã có tiến triển của tiền sản giật rồi. Vấn đề chúng ta không phát hiện ra thôi. Từ trước nay chúng ta chỉ có tiêu chuẩn để chẩn đoán là lúc cái biểu hiện lâm sàng nó phát sinh, chúng ta chưa thể biết được cái thời điểm mà nó bắt đầu. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi vào tìm cái thời điểm nó bắt đầu để chúng ta có cái biện pháp dự phòng. Cái thứ ba là hầu hết các cái bệnh lý này nó đều dẫn đến một cái tác hại cho thai nhi hết, và nó có tương tác giữa môi trường và gen. Các cái kiểu hình của mẹ và kiểu hình của em bé nó cũng có tương tác với nhau. Ví dụ như là thai giới hạn tăng trưởng, thai nhẹ cân, vân vân, nó cũng có liên quan đến kiểu hình của bà mẹ và nó có cái biểu hiện lâm sàng tương ứng. Đây là các cái vấn đề sản khoa mà chúng ta hay nói đến. Một là sinh non, ối vỡ non, tiền sản giật, thai nhẹ cân, thai nặng cân, thai lưu, và rất nhiều cái tình trạng lâm sàng của sản khoa khác. Nó không phải là một tình trạng riêng rẽ. Từ trước nay chúng ta cứ để riêng từng cái loại bệnh mà chúng ta có biện pháp điều trị, nhưng thực ra nó không hề riêng rẽ, mà thực ra nó là một hội chứng mà do nhiều nguyên nhân. Vậy thì câu chuyện nó nằm ở đâu để nó dẫn đến những cái hậu quả trên lâm sàng như thế này? Yếu tố then chốt là dung nạp miễn dịch. Dung nạp miễn dịch đối với lại cái loài động vật có vú là loài người như mình ấy, thì một thai kỳ thành công thì phải có cái sự thành công trong dung nạp miễn dịch. Đặc biệt là đối với lại chúng ta thấy rằng là cái thai nhi nó không tương thích về mặt di truyền. Ví dụ như một cái thai nhi bình thường thì 50% vật chất di truyền từ người cha nó đã là một vật thể lạ rồi. Còn nếu trong tình huống quý vị đại biểu thấy mang thai họ đó, thì hoàn toàn là không có vật chất di truyền gì của người đó cả, mà người đó vẫn mang thai thành công. Cho nên nó phải có một cái sự dung nạp miễn dịch, và nó là cái then chốt để quyết định toàn bộ cái hậu quả thành công hay thất bại của cái thai kỳ sau này. Đây là một cái chu trình để dẫn đến một cái thai kỳ thành công. Thứ nhất là làm tổ. Giai đoạn làm tổ có rất nhiều yếu tố tác động đến giai đoạn làm tổ, chúng ta đề cập rất là nhiều rồi. Đặc biệt là trong hỗ trợ sinh sản đối với những người có suy hoàng thể, chúng ta hỗ trợ hoàng thể, vân vân. Đó là cái giai đoạn làm tổ, là giai đoạn cực kỳ quan trọng. Và trong đó yếu tố quan trọng là cái nội mạc tử cung nó phải sẵn sàng chấp thuận, sẵn sàng chấp nhận cái hộc đó, cái phôi đó, thì mới có cái chuyện làm tổ thành công. Và sau khi làm tổ thành công thì dẫn đến một giai đoạn rất là quan trọng, đó là giai đoạn tạo cái nền của bánh nhau. Tạo nền của bánh nhau, có người dịch là tạo giường của bánh nhau, nhưng mà tôi nghĩ là không nên dùng chữ giường, mình nói là tạo nền của bánh nhau. Và chính cái giai đoạn tạo nền của bánh nhau này nó quyết định cái hậu quả thai kỳ sau đó, các cái biến chứng thai kỳ sau đó. Cho nên chúng ta hãy có một câu là trong cái giai đoạn quý 1, trong cái giai đoạn sớm của thai kỳ, chúng ta không nên sử dụng những cái tác nhân, các cái thuốc ở vào giai đoạn này, bởi vì nó có ảnh hưởng đến thai nhi, là thực ra nó ảnh hưởng đến cái giai đoạn mà tạo nền của bánh nhau này. Nếu là ảnh hưởng đến cái giai đoạn tạo nền của bánh nhau này, lập tức sau đó sẽ có những cái biến chứng cho bà mẹ và thai nhi. Và đối với lại cái giai đoạn mà tạo nền của bánh nhau thì quan trọng nhất ở đây chúng ta thấy đề cập đến đó là mạch máu. Mạch máu xoắn của tử cung ở cái vùng đệm, mạch máu xoắn của tử cung ở cái vùng đệm. Bởi vì khi một thai kỳ thành công thì các mạch máu xoắn của tử cung ở cái giai đoạn mà nội mạc tử cung chế tiết đó, nó phải làm sao mà nó xâm nhập, nó phải làm sao mà nó tạo nên được một cái bánh nhau thành công. Trong đó có một cái hiện tượng rất quan trọng để nó tạo nên cái tính chất của cái mạch máu phù hợp với thai kỳ. Nếu như mà cái tính chất mạch máu đó nó phù hợp với thai kỳ thì thai kỳ đó thành công. Còn nếu như mạch máu đó nó không phù hợp với thai kỳ thì dẫn đến một loạt
các cái hậu quả, trong đó nó liên quan đến cái tính sơ cứng co hẹp của động mạch, và chúng ta thấy rằng là hậu quả sẽ dẫn đến tiền sản giật hoặc là thạc hẹp tăng trưởng. Ở đây chúng ta thấy cái hình này là cái hình nó mô tả then chốt nhất của một cái thai kỳ thành công. Trong đó nó có một cái biểu hiện chúng ta thấy rất rõ là phải có sự xâm lấn thành công của những cái nguyên bào nuôi của mạch nhau, nó xâm lấn được vào mạch máu của mẹ, vào mạch máu ở cái vùng đệm đó, cái vùng chuyển tiếp đó, nó xâm lấn và càng sâu thì càng tốt. Mà khi cái mạch máu mà được các nguyên bào nuôi xâm lấn đó, thì các mạch máu đó nó sẽ thay đổi, nó sẽ giãn ra, nó giảm cái kháng trở, nó tăng cái lưu lượng máu đến với nhau là thành công, và nó được điều khiển cái hiện tượng xâm nhập nguyên bào nuôi có thành công hay không, nó được điều khiển bởi tế bào T điều hòa của hệ miễn dịch của bà mẹ. Cho nên cái tế bào T điều hòa của người mẹ nó đóng một cái vai trò then chốt trong cái chu trình này, và nó được điều khiển bởi progesterone. Nếu mà trong trường hợp mà cái chức năng hoặc là số lượng của tế bào T điều hòa đó nó không đủ, nó không đạt đó, thì cái hiện tượng xâm nhập cái nguyên bào nuôi vào trong lòng mạch, ở cái vùng chuyển tiếp của bánh nhau này nó không thành công, và chúng ta thấy là mạch máu sẽ co hẹp lại, sẽ sơ cứng lại, và sẽ dẫn đến cái hiện tượng là tăng kháng trở. Và đó nó cũng là cơ chế để chúng ta đi tìm cái biểu hiện mà tăng cái PI của động mạch tử cung khi mà chúng ta sàng lọc cái tiền sản giật, là cơ chế như vậy, và nó tăng cái tính thấm của thành mạch dẫn đến phù ở trong cái trường hợp tiền sản giật, và đồng thời là nó giảm cái lưu lượng máu đến bánh nhau, và nó có thể dẫn đến vô sinh. Mà có một cái vô sinh mà chúng ta rất là khó chịu, đó là vô sinh không rõ nguyên nhân. Chúng ta không tìm được ra nguyên nhân nào hết, thì trong đó có liên quan đến cái việc mà xâm nhập của cái nguyên bào nuôi này và cái tế bào T điều hòa, hoặc là chúng ta sẽ có các cái biến chứng khác xảy ra liên tiếp, sinh non, hoặc là các cái biến chứng trong thai kỳ muộn, ví dụ như là tiền sản giật và thai giới hạn tăng trưởng, là do cái hiện tượng co mạch máu. Đây thì đây từ đó người ta mới đưa đến cái cơ chế bệnh sinh chung của các cái biến chứng thai kỳ, nó liên quan đến cái giai đoạn mà nền của bánh nhau này, là có 3 cái cơ chế chính. Cơ chế thứ nhất là có cái sự thay đổi tái cấu trúc các cái động mạch xoắn ốc, nó thay đổi bệnh lý, cho nên nó dẫn đến cái hiện tượng là suy giảm tưới máu ở nhau thai, và nó rối loạn cái chức năng nội mô của bà mẹ. Nôm na chúng ta gọi là suy bánh nhau đó. Rồi cái thứ hai là cái tình trạng viêm toàn thân trong cái trường hợp sinh non và những cái thay đổi nội mô. Cái tình trạng viêm này liên quan đến miễn dịch, chứ tình trạng viêm này không phải liên quan đến tác nhân nhiễm trùng, mà là cái tình trạng viêm do miễn dịch, tức là các cái cytokine gây viêm ở trong cơ thể mình nó tăng tạo, và chính vì vậy nó dẫn đến và có một yếu tố rất hay là nó liên quan đến cái sinh non. Chính cái cytokine gây viêm này nó làm tăng tiết prostaglandin, nó làm tăng cân gò tử cung. Cái thứ hai là nó làm mềm cổ tử cung, và nó làm mỏng cái màng ối, cho nên nó dẫn đến hiện tượng là vỡ ối sớm, hủy ối sớm, hoặc là sinh non. Và cái thứ ba là có thể có mối liên quan đến cái hệ vi sinh của âm đạo, ví dụ như chúng ta có những cái tác nhân nhiễm trùng. Progesterone. Trước nay khi đề cập đến progesterone thì chúng ta đề cập kinh điển đến 2 cái vai trò này. Vai trò thứ nhất là chuẩn bị nội mạc tử cung để làm tổ, vai trò thứ hai là duy trì thai kỳ. Vậy progesterone có còn vai trò gì nữa hay không thì để chúng ta xem. Thứ nhất là đối với lại chuẩn bị nội mạc tử cung phải có progesterone thì nội mạc tử cung mới phân tiết và sẵn sàng đón nhận cái phôi đến làm tổ. Cái thứ hai là progesterone sẽ thúc đẩy kích thích sản xuất cái tế bào T điều hòa, và nếu như tế bào T điều hòa mà dồi dào đó thì nó sẽ duy trì được thai kỳ và nó giảm cái nguy cơ tiền sản giật, là 2 cái cơ chế chính mà từ trước này chúng ta đề cập đến. Vậy thì còn chỉ định mới của progesterone. Bây giờ bắt đầu các khái niệm đi tìm kiếm các cái chỉ định mới ngoài 2 cái chỉ định kinh điển đó của progesterone, là những rối loạn liên quan đến bánh nhau. Và thậm chí chúng ta còn thấy là còn có cả một ngành hiện nay đang phát triển đó là bánh nhau học. Tức là từ trước nay chúng ta xem bánh nhau là phần phụ của thai, bây giờ khái niệm nó không còn đề cập đến nữa. Phần phụ có không phải phần chính, nhưng thực ra nó là phần chính chứ nó không phải phần phụ. Đó, cho nên bây giờ chúng ta không đề cập nữa. Và những cái rối loạn của bánh nhau này chính là căn nguyên để dẫn đến rất nhiều các cái hệ lụy ở trong thai kỳ. Sàng lọc quý 1, cô Leona cũng mới về trình bày. Xin phép tóm tắt lại thôi.
Một là chúng ta sử dụng siêu âm để đánh giá về mặt cấu trúc, đánh giá về mặt giải phẫu của thai nhi. Hai là chúng ta dùng cái xét nghiệm sinh hóa double test là PAP A với lại free beta HCG. Hai cái này chúng ta combine kết hợp với nhau để chúng ta đánh giá cái tỷ số nguy cơ đối với lại lệch bội và đối với lại tiền sản giật. PAP A là gì? PAP A, trước này chúng ta nói PAP A nhiều, nhưng vai trò của PAP A như thế nào thì chúng ta cùng xem. Thứ nhất, PAP A là một yếu tố tăng trưởng và nó sẽ kết hợp với lại IGF, tức là một cái yếu tố tăng trưởng giống insulin. Nó sẽ có cái chức năng rất là quan trọng trong cái việc phát triển bánh nhau. Và người ta thấy rằng là nó có một cái nồng độ rất là thấp ở trong máu người đàn ông và những người phụ nữ không mang thai. Nhưng mà khi bắt đầu mang thai thì nó tăng rất là nhanh và nó đạt đỉnh vào cái tăng đáng nguyệt thứ 3, và nó được tiết ra bởi cái tế bào mô đệm của màng rụng và cái nguyên bào môi tiết ra PAP A. Và khi mà nồng độ PAP A thấp thì nó liên quan đến tiền sản giật, nó liên quan đến thai nhẹ cân, nó liên quan đến thai giới hạn tăng trưởng, nó liên quan đến sinh non và liên quan đến loạn sảy thai. Đây là cái mô hình cho chúng ta thấy PAP A và IGF nó kết hợp với nhau rồi nó điều khiển cái glyco nội bào, nó tạo năng lượng để nó phát triển cho bánh nhau. Và nếu như sự phát triển này không thành công, nó sẽ dẫn đến các cái bệnh lý, và các cái bệnh lý hầu hết nó liên quan đến cái việc mà xơ hóa và co hẹp các cái mạch máu. Thực nghiệm cũng cho thấy, đây là những cái nghiên cứu cơ bản cho thấy rằng là cái nồng độ của cholesterol trong huyết tương nó liên quan chặt chẽ đến cái nồng độ của PAP A. Khi mà nồng độ cholesterol càng cao thì nồng độ PAP A càng cao, và nồng độ PAP A càng cao thì khả năng thai kỳ thành công càng cao. Cho nên gần đây người ta đề cập đến cái mối liên quan tương hỗ giữa cái tác nhân dự phòng tiền sản giật, cụ thể là aspirin, và cái dự phòng sảy thai và sinh non là cholesterol. Có cái mối quan hệ gì với nhau không? Có thể tương hỗ với nhau hay không? Thì năm 2017 có một cái phân tích gộp và một cái tổng quan hệ thống của những tác giả cũng rất là nổi tiếng. Thì trong đó chúng ta thấy có một cái tên tuổi rất là quen thuộc với mình là giáo sư Ben Môn đó. Giáo sư Ben Môn thì chắc bên bệnh viện Mỹ Đức chúng ta rất là thân thuộc. Giáo sư Ben Môn của Đại học Monash, ông rất là hay tham gia vào các nghiên cứu và nổi tiếng ở trên thế giới. Thì năm 2017 người ta đặt vấn đề ra là người ta quan sát thấy là những cái người thai phụ ở cái lần mang thai trước ấy, mà họ bị cái tiền sản giật hoặc là tăng huyết áp ở trong thai kỳ ấy, thì ở cái lần mang thai này họ sẽ tăng cái nguy cơ sinh non. Và ngược lại là những cái người thai phụ mà ở lần mang thai trước họ bị sinh non thì lần này họ sẽ tăng cái nguy cơ tiền sản giật. Vậy thì nó có cái mối liên quan gì không? Liệu nó có phải là cùng một căn nguyên không, cùng một nguồn gốc không, mà hai cái bệnh này nó hay thường liên quan đến nhau? Cho nên câu hỏi đặt ra là aspirin được sử dụng để phòng ngừa tiền sản giật thì có thể mang lại hiệu quả dự phòng sinh non hay không? Đó là câu hỏi đặt ra, cho nên người ta mới làm cái tổng quan hệ thống này. Và người ta kết luận rằng là các cái tác nhân mà chống cái ngưng kết tiểu cầu mà cụ thể là aspirin thì giảm được cái nguy cơ sinh non tự phát ở những người phụ nữ mà có cái nguy cơ tiền sản giật. Và người ta kết luận và cụ thể là giảm được 14% cái nguy cơ sinh non trước 34 tuần. Và có ý nghĩa thống kê. Câu hỏi tiếp theo người ta lại đặt ra là vậy thì cholesterol khi mà dùng để phòng ngừa sảy thai hoặc là sinh non có hiệu quả dự phòng tiền sản giật không? Hồi nãy thì chúng ta biết aspirin có lợi ích trong cái việc là dự phòng sinh non và sảy thai rồi. Còn bây giờ cholesterol có hiệu quả trong tiền sản giật hay không? Thì năm 2023 một cái tổng quan hệ thống của một cái phân tích gồm thì trong đó cũng có giáo sư Ben Môn tham gia thực hiện thì mới công bố kết quả vào năm 2023. Thì trong phân tích gộp này một cái cỡ mẫu khá là lớn, trên 11.000 thai phụ, và cái mà người ta tuyển chọn các cái nghiên cứu rất là khó, và trong đó có 3 cái nghiên cứu nền mà họ dựa vào. Một đó là cái nghiên cứu Promise là sử dụng cholesterol sớm liều cao 800mg ở những cái người mà có tiền căn sảy thai đi tiếp. Hai là cái nghiên cứu Prism là sử dụng 800mg cholesterol vi hạt sử dụng trong những trường hợp mà dọa sảy thai sớm. Hai cái nghiên cứu này đã được công bố và cũng đã là rất là lớn. Cái nghiên cứu thứ ba là Stop Trial, tức là họ sử dụng cái cholesterol mà viên đạn chứ không phải cholesterol vi hạt, cholesterol viên đạn họ đặt âm đạn liều 400mg. Thì họ gộp các cái nghiên cứu này lại, họ xem cái kết quả như thế nào. Thì kết quả rất là thú vị là người ta thấy rằng là khi mà chúng ta sử dụng cái cholesterol sớm trong cái quý 1 của thai kỳ đó
thì giảm được 30% cái nguy cơ tăng huyết áp trong thai kỳ. Giảm được 30% nguy cơ tăng huyết áp trong thai kỳ. Thứ hai là nếu chúng ta sử dụng sớm progesterone trong quý 1 của thai kỳ thì giảm được 40% cái nguy cơ tiền sản giật. Và nếu mà chúng ta dùng muộn, dùng vào tam cá nguyệt thứ 2 hoặc tam cá nguyệt thứ 3 thì người ta chưa chứng minh được hiệu quả, không thấy có sự khác biệt. Người ta lý luận là do cái tam cá nguyệt thứ nhất thì cái progesterone có thể tác động đến bánh nhau, có thể tác động đến cái giai đoạn mà tạo thành cái giường bánh nhau, tạo thành cái nền bánh nhau, cho nên nó có hiệu quả. Còn nếu chúng ta dùng muộn thì nó không có hiệu quả. Và cái liều thì là cái liều 800mg một ngày, tức là 400 nhân 2, và dùng sớm trong quý 1 thì nó có lợi. Còn nếu mà chúng ta dùng cái liều 400 thì người ta không thấy có sự khác biệt. Cho nên nói tóm lại, người ta kết luận là dùng sớm trong quý 1 và liều là liều 800mg. Tóm lại thì chúng ta có thể thấy là đối với lại tiền sản giật thì chúng ta đã có phương thức sàng lọc rồi, và chúng ta có biện pháp dự phòng được công nhận rồi, đó là aspirin. Bây giờ đối với lại progesterone vi hạt là tân tạo với cái liều 800mg một ngày thì chúng ta có thể sử dụng trong các cái chỉ định sản khoa mà cần progesterone. Thì những người thai phụ đó được một cái lợi ích kép, tức là có thêm một cái lợi ích dự phòng tiền sản giật. Còn nếu chúng ta muốn suy diễn rộng nữa trong cái cộng đồng mà thai phụ chung thì chúng ta cần thêm các cái bài viết, cần thêm các cái nghiên cứu đối đầu trong các cái thai phụ mà không có bị các cái chỉ định mà phải sử dụng progesterone thì mới được. Còn hiện tại chúng ta đang đề cập đến những người phụ nữ, những người thai phụ mà họ bị dọa sẩy, họ bị sẩy thai, họ phải hỗ trợ hoàn thể, vân vân, họ phải sử dụng progesterone trong cái quý 1 của thai kỳ thì họ được thêm một cái lợi ích, đó là cái dự phòng tăng huyết áp trong thai kỳ và cái dự phòng tiền sản giật. Và hiện nay thì có một cái câu hỏi rất lớn và các hội, các chuyên gia hiện nay đang nghiên cứu và đang theo đuổi, đó là làm thế nào để tích hợp hoặc là có một cái công cụ sàng lọc, vừa sàng lọc tiền sản giật mà vừa sàng lọc sinh non tự phát, để trong cái quy trình của chúng ta nó thuận tiện. Xin cảm ơn quý vị đại biểu. Xin cảm ơn tiến sĩ Quang Thanh, bài trình bày rất là hay, nhưng mà cũng là có rất nhiều về lý thuyết, và cuối cùng thì cũng thấy rằng là sử dụng progesterone là vai trò cực kỳ quan trọng để mà dự phòng tiền sản non và nhiều vấn đề khác nữa. Tiếp theo xin trân trọng hiệu và kính mời giáo sư Vesokovu. Đánh giá kiểu hình, kiểu rạch dựa vào siêu âm hiện đại và WIS. Hello, it is my pleasure, and I'm very happy to come back here, and to meet you. And today, I'd like to share with you the fetal phenotype genotype study by up-to-date sonography and WES. This is my TOI disclosure. And by now, you probably think that cytogenetics is the out of date, and that is the time has come for the molecular genetics. And most of you think that the cytogenetics has a bunch of pitfalls, and the molecular genetics has sparked and excellent technology and covered pitfalls of cytogenetics, right? And in addition, recently AI technology is being used considerably in molecular genetics. Now, however, the phenotype is very, very important, and I would like to say that phenotype-genotype relations are very important. Now, I would like to share with you the several cases, and here at 13 weeks of gestation, and nuclear translucency was 30 millimeter, and micronesia, low severe, and no ventriculomegaly. However, 3 weeks later, the ventriculomegaly is very obvious, and this baby has no, the G1 was normal, and the side chromosomal array showed the maternal UPD, the chromosome number 3. But what is the UPD? Usually, the mother and father, they have the 2 chromosomes, and the baby has the one from mother and the other is from father. However, sometimes the trisomy occurs,
right? So, however, the natural things is very wonderful, and sometimes it is spontaneously the trisomy was rescued, and it is called trisomy rescue, and it is going to be the 2 chromosomes. It looks normal, however, sometimes those 2 are only from mother or father. So it is called a uniparental disomy, UPD, and affected child despite 2 normal looking chromosomes. However, sometimes it is pathogenic. And this one, there was a ROBO1 gene variant, and it was a homo. Homo means the 2 of them. And because from the mother and father, the mother has 1 variant, but it never caused the pathogenic findings. However, if it is 2, it is a pathogenic. So that this baby has the 1 variant from mother, but because of the uniparental disomy, this baby has a ROBO1 variant homo, the 2 of them. Therefore, this is very pathogenic. Now the next one, I look at the 13 weeks again, and this is nucleotranslucency 13 millimeter, and the G1 was the normal and CMA was negative, and then, however, at 18 weeks of gestation, the brain looks very abnormal, and also here you can see the very abnormal limb contracture and finger contracture like that. And then we examine the breast, and then this is the very pathogenic, the variant was found. The next one, at 14 weeks of gestation, loss at the ear, and micronausea, and the no brain abnormality at this stage, 14 weeks. And the G1 was normal, CMA was negative. However, 4 weeks later, again, this baby also has a finger contracture at 18 weeks of gestation, and then the brain, it looks normal. However, the white subarachnoid space, the out of the brain, the space is very spacious, and this is those are MRI, and because the BPD is quite normal. So it means that the brain development is arrested. And then this baby has ward 3, 5, the cranial ectodermal dysplasia was found. And the next one, the 13 weeks, the nuchal is very thick, and loss at the micronausea, and then also the doors are negative. However, this is the normal looking of the hands. However, 7 weeks later, at 20 weeks of gestation, contracture. Okay, so we have the strong suspicion of the genetic cause, and this was HRAS variant, and this is the Costello syndrome. Now, the last one is at 12 weeks of gestation, nucleotranslucency was 1.6 millimeter. However, maybe you can have the suspicion of the ventricle memory, the very early ventricle memory. And then, 16 weeks, it is very conspicuous. And 17 weeks, look at this. This baby's face is a little bit strange. Because here, this is the eyeballs maybe, but it is a little bit lower than the normal place. And at 18 weeks of gestation, you can see that this is the heart abnormality, and also the ventricle memory is still there. And here you can see the very abnormal looking of the face with the eye abnormalities. And then this was the de novo CDH2, the carbon 2 mutation,
And this is the AOH, adjacent to the corpus callosum, and cardiac and ocular and genital syndrome. Now, oh sorry, the one more case. Here, the nucleus was 1.4 millimeter, and here you can see there's something here. And at 12 weeks of gestation, this is, the very cute baby, but there's something here, and that is continued to the intracranial structure. However, this one disappeared during the course. And at 20 weeks of gestation, there's no more, the out of the cyst outside. And then, however, and the G1 and the CMA was negative. However, the 20 weeks of gestation, here you can see, this is a very asymmetrical structure, and it is called as the double sylvius. And this baby has the ECHS1 variant. This is the from mother. One variant is from mother, the other is from father. It is called compound heterozygous inheritance. And the next pregnancy, they have the 25% chance to having the affected child. Now, the PI3K-AKT-mTOR pathway, it is a little bit, the complicated name, but this is also this as mTOR pathway. The mTOR is a mechanistic target of rapamycin, and this is strongly related to the brain development. And in a nutshell, the mTOR pathway serves as a central regulator of cell metabolism, cell growth, and cell cycle progression, and cell proliferation and survival. So, especially PIK3CA and P10 and the AKT1, AKT3, those are very, very famous, and you have to keep in mind, those genes. Thinking about the brain abnormalities. And also, I'd like to talk about germline variant and somatic variant. Usually, if you think that genetic abnormality, maybe this is a germline variant. Germline means, the sperm and egg there, and they meet each other in the one of the both the sperm or egg, they have the mutation, the variant, and then it is going to be the baby, and then the entire organism carry the mutation. Okay, so in each cell, from any place of the body, they have the mutation. However, somatic mutation is a different story. The sperm and egg, they have no mutation, no variant. However, after the fertilization of the egg, some kind of the mutation variant occurs in somewhere, and then only some part of the body has the mutation. This is called the somatic variant. And the somatic variants, sometimes that they are mosaicism. They are the mix, the normal and abnormal cells. And so far, the somatic variant of the brain region was confirmed by neurosurgeons when they rejected the brain lesions from the causes with intractable epilepsy, and found the somatic variant from the rejected brain tissue. And both timing and location of the somatic variant, when it occurs and where it occurs, is a very, very influenced the affected region and the size of the brain. And also, not only the timing, different variant load is the other factor of the focal cortical dysplasia.
and hemimegalencephaly. Okay, and this is there are two theories. The single hit or two hits. Like thinking about the tumor, maybe that if you study about the cancer, that about the first hit and second hit, right? And also in my place, there's the cases with a negative result of not only the cytogenetics, but also the microarray and also the exome sequencing from amniocentesis. And there might exist a fetal somatic variant mosaicism. And now I'd like to share the case. This case, at 19 weeks of gestation, big head. Because of the big head, this patient referred to me. And this is a very the cute face. And however, inside of the brain, like this. This is called the hemimegalencephaly. This part is very, this hemisphere is very large, and this is a small and asymmetrical structure. And the BPD was plus 4.3 standard deviation. And 1 week later, at 9 weeks of gestation, here we measure the volume of the hemispheres, and then the right side is 42.5 and the left side 23.9. And also we look at the brain inside, and many of the brain abnormalities are found, and we have the strong suspicion of the MCD. Maybe later on I will talk about the MCD, the malformations of the cortical development. And especially in this case, we have the strong suspicion of the mTOR-related MCD. And also here, this is the normal brain vessels as at the same gestation, but this case, overgrown vascularity. There are very, very rich vascularity in the brain. And also here you can see this is a very abnormal appearance of the right foot and left second toe by 2 years. And we did amniocentesis, and then maternal blood, paternal blood, and amniotic fluid all are negative. So there's nothing to do, right? However, because of the brain abnormality, they opted the termination of the pregnancy. And here you can see, as I showed you by ultrasound, the tumor overgrowth skin here on the right leg, and the second toe is a little bit longer, the abdomen is longer. And we did the autopsy, and inside of the brain, there's we can say that MCD, malformation of the cortical development. And then we did the exome sequencing from the brain tissue and the overgrowth skin, amniotic fluid, and cord blood and placental blood specimen. And then we found the PIK3CA variant mosaicism. And here you can see from the right brain 22.5%, from left 47.6%. However, amniotic fluid, cord blood 0%. Okay, so and also the boutique tumor, the 53.8%. So this is the somatic mutation. And also one more case. Here you can see, this is a video of the brain at 19 weeks of gestation, and most probably you notice that that this brain is very abnormal structure, right? So, and then there is maybe something here, and it might be the tumor or something else. And then look at this the brain. This is the right hemisphere, and this is the left hemisphere. Usually, the 19 weeks, no brain
the gyration. However, here the right hemisphere is a very rich gyration, and we did the same thing, method synthesis, but all are negative, and we did the autopsy and the very asymmetrical structure of the brain. And here, this is very abnormal, and the histology also very abnormal. And this is the right, the normal part. And then we took the tissue from the abnormal part and the normal part, and we did the exome sequencing. And then, surprisingly, OFD1 gene variant mosaicism was found from only the abnormal part, 21.7%. But the other one, the normal part, nothing, no mosaicism. So this is the somatic variant mosaicism. So maybe that we have to think about that if we do the amniocentesis and negative result, sometimes that we have to think about the somatic variant mosaicism. And now going back to the G1D and the chromosome microarray and exome sequencing, and sometimes the whole genome sequencing. And then I told you that most of you think that the microarray is much more than G1D, and the West and is much more than chromosome microarray. And recently, the AI is inside of the software for the interpretation of the exome sequencing. However, there are pitfalls of molecular genetics, and the clinical side, you doctors always expect the laboratory, yes or no. That means positive or negative. Which one? Positive, negative. It is but not so simple. Okay, so the data standardization of the clinical sequencing data is like this. Inside of the genetic laboratory, here the several procedure, and finally the clinical doctor can get results. However, there's a ACMG standards of the guideline, and the bioinformaticians gives you the exome sequencing result according to the guideline of the ACMG. And there are the 5 categories, the benign, likely benign, and VUS, variant of uncertain, significant, and likely pathogenic and pathogenic. But it is not so clear cut. There is like that. Those 5-point scales are connected in sequence, like a rainbow. And if there's one more clinical findings, VUS can be upgraded to the likely pathogenic, like economy seat to business seat with an airline mile. However, this is very, very strict, and only 1 mile less will not get you the business seat. So, and also, within the VUS, there are sequencing, the like cold VUS to the warm and hot VUS. The hot VUS is more likely pathogenic, but it's still, the inside within the VUS. Now, the genetic lab found suspect gene variant, but it is not pathogenic according to the classification of ACMG. So they asked the clinical doctors if there are any brain abnormality, and then the doctor says, oh, the fetus has a hyperechogenic parts in the brain. However, I'm not sure, and so I'm scheduling to send this patient to an expert. Oh, it might be the cerebral hemorrhage. Ah, I see. Oh, it might be, and I didn't mention it in the clinical record because I didn't have any confidence, and I don't know if this is abnormal or normal. And this kind of conversation, and then finally, they got the positive results sometimes. So the communication between the laboratory and clinical side
it's quite important to obtain the more precise genetic test. Now, here, this is the 33 weeks of gestation, the brain abnormality, and if I look at this brain, this is very abnormal. Not only the ventriculomegaly, the thin corpus callosum here, and this diarrhea, and very, very deep gyration here, and we have a strong suspicion of the tubulinopathy. And however, the filtering without the fetal brain abnormality phenotype result in the negative result. And if you put the phenotype of the brain abnormality, the very pathogenic variant of the TUBB3 gene is the answer of the laboratory. So if you never find the brain abnormality and you never write down the phenotype of the brain abnormality, you will have no variance. The answer is no. However, if you put the brain abnormality in your record, it is a positive. Okay, so negative turn to the positive result. So there's a pitfall in there. And also ACMG scoring system has put the high points on the no phenotypic inconsistency, right? So phenotype is very, very important. For example, here, 2022 August, we had the anomalous fetus as shown here. And in sequencing data, we had detected the compound heterozygous variant of the RAV34, but could not evaluate it as a pathogenic variant because of the lack of the information of the genetic disease or phenotype abnormality in OMIM. And it means this is not the subject for the evaluation. But because of this rare case, we, a Japanese team, asked the Karolinska Institute in Sweden to reanalyze the data and found unique evidence that RAV34 gene causes the skeletal ciliopathy syndrome. And we published that paper in 2023. Okay? And then, now, from this year, the February, the RAV34 gene was registered in OMIM and now eligible for pathogenicity evaluation based on the ACMG guideline. So the pitfall is pathogenicity can change due to the genome database updating. Okay, so lastly, I would like to share one case. Those couple is from mother and father. They are doctors, and they came to me because of the IUGR with a microcephaly. And here, 26 weeks. Exactly, that this is very premature brain, and we have the strong suspicion of the genetic cause of the MCD. And we did the molecular genetics. However, the negative results of even the exome sequencing. And then, however, we followed up every 2 weeks, and brain development was extremely slow. Oh my God! Here this is the superficial angle. This is very, very abnormal all the time. And at 28 weeks, 2 weeks later, we got the G1 result. And then, surprisingly, we found the premature chromatid separation in metaphase image, and the karyotype shows a mosaic variegated aneuploidy, the various trisomies here and there, here, depends on the cells, but there are many kinds of trisomies here and there. And this disease is called the PCS-MVA syndrome, and the incidence is 1 in 1 million. Okay? And then, if this is the PCS-MVA syndrome, the BAV1B gene is a responsible gene
However, exome sequence data was negative. Remember? So the BAP1B gene is associated with the separation of the chromosome, and we did reanalyze the exome sequence data and found the pattern of BAP1B gene variant. However, no variant in the mother. And from the previous references, that we found the variant in the 44 kilobase pair upstream in the intron. This is the intron, not the exon. Now, intron of the mother, we found the variant in here, and this variant is influencing the action of the BAP1B gene. So they have the 25% chance to having the affected child in the next pregnancy. So now the no variant turned to the pathogenic variant of the BAP1B gene, and this is a negative to positive because of the cytogenetics results, right? And the baby was born at 36 weeks of gestation this year, February 19th. And however, at 88 days, the Wilms tumor was found because this disease is a cancer-prone disease, and the cancer, the many kinds of the cancer is appearing one by one. And then, however, the parents at that time, the two doctors, they opted the best supportive care, the BSC. And then, at 187 days, the rhabdomyosarcoma was found at the right kidney. And because of the big Wilms tumor, he cannot drink anymore the milk, and so that he has a very suffered time. And finally, at 193 days, he completed his brief but precious journey, and he passed away. That is, so far, no reports or no description about the brain abnormalities, including MCD, in this disease. And also, it is reported that the cancers, one after another, are found postnatally, not before birth. So, the parents usually they have the cancer of their babies, and they opt the surgery or chemotherapy. However, my case, the parents opt the best supportive care because we did the neurosonography and we found the MCD, the brain abnormality, and then therefore we did the molecular genetics, and that was negative. And then, however, because of the cytogenetics results, we found the PCS and VA. And after that, we analysis of the exome sequencing, we found the BAP1B variant. So, if we did not do the cytogenetics, we would most likely not be able to reach PCS and VA syndrome, and the parent option may be different. So, as a takeaway, the genetic result is not automatically produced by the laboratory. You are part of it. And keep in mind the importance of phenotype. Thank you very much. Chúng ta nghe ba bài báo cáo và chúng ta có khoảng
để thảo luận. Cũng mong là quý vị đại biểu chúng ta tranh thủ thời gian ưu tiên các câu hỏi trực tiếp ở tại hội trường. Chúng ta có micro đặt. Xin mời quý vị đại biểu. Vâng, xin mời giáo sư Trần Thanh Cường, người suốt đời vì cái chẩn đoán triều sinh và sản bệnh lý. Thanh Cường có câu hỏi gì và muốn chia sẻ kinh nghiệm luôn. Và xin mời giáo sư Cường. Vâng, xin kính chào các quý vị đại biểu. Chào thầy Tiến, thầy Thanh, chào các báo cáo viên, đặc biệt là những báo cáo viên được gọi là gương mặt thân quen. Chúng ta gặp ở rất nhiều các hội nghị trong nước cũng như quốc tế. Ở đây thì trong 3 cái báo cáo thì tôi rất ấn tượng với cái báo cáo sử dụng aspirin liều thấp trong dự phòng tiền sản giật. Trước hết thì chúng ta ở đây ví dụ như thầy Tiến thì như chúng tôi cũng được tham dự vào cái dự phòng tiền sản giật bằng aspirin liều thấp từ rất lâu rồi, từ những năm đến 80 của thế kỷ trước, và những cái nghiên cứu đa trung tâm người ta khẳng định vai trò rất lớn của aspirin trong cái việc dự phòng tiền sản giật và liều thấp. Thế thì cái việc này người ta nói gần như là chân lý, nghĩa rằng thì là chúng ta đối với những thai phụ có nguy cơ tiền sản giật thì chúng ta không cần phải chứng minh rằng aspirin liều thấp có tác dụng dự phòng. Như vậy thì đây là một cái câu của cái nghiên cứu được làm lại ở rất nhiều trung tâm để đánh giá cái vai trò của aspirin trong dự phòng tiền sản giật. Thì ở đây tôi thấy cái nghiên cứu này nói về dự phòng được rất nhiều phần trăm, giảm được rất nhiều phần trăm. Tuy nhiên không nhắc đến rằng cái giảm đấy là tiền sản giật thể gì. Vì về mặt lâm sàng khi chúng ta xử trí tiền sản giật thì chúng ta xử trí theo thể tiền sản giật. Đối với thể nhẹ, rồi đối với cả thể nặng, đối với sản giật thì chúng ta xử trí hoàn toàn khác nhau. Vậy thì cái mà chúng ta sử dụng aspirin ở cái nghiên cứu này thì chúng ta giảm được cái tỷ lệ tiền sản giật ở thể gì? Bởi vì cái này rất có ý nghĩa về mặt lâm sàng đối với chúng tôi làm việc hiện nay. Việc thứ hai nữa là aspirin liều thấp thì có rất nhiều loại liều. Chúng ta đã được xem từ 75 tới aspirin là 100 bao nhiêu, 135, rất là nhiều. Thì tôi muốn hỏi là vậy thì có cơ chế gì khác mà ngày xưa chúng tôi được học về aspirin trong dự phòng tiền sản giật? Aspirin liều thấp có tác dụng gì về mặt cơ chế tác dụng để chúng ta dự phòng tiền sản giật? Một cái điều nữa là người ta đóng cái viên 80, viên 81, viên 75. Vậy chúng ta dùng liều 160mg thì cái viên 160mg hay là 2 viên 80mg? Thì đây là những cái mà tôi cũng rất muốn biết về trong cái việc mà liên quan đến tiền sản giật. Cái này thì hiện nay thì chúng tôi ví dụ như là ở Việt Nam mà không có cái sàng lọc, ví dụ như chúng ta dùng cái test ấy, mà cô Điên vừa mới nói, thì chúng ta đối với những phụ nữ có nguy cơ về mặt lâm sàng, ví dụ tiền sử có tiền sản giật, có huyết áp cao vân vân, thì chúng ta vẫn có khuyến cáo là sử dụng aspirin từ khi 9 tuần cho đến tận 34-35 tuần. Thì đấy ở Việt Nam chúng ta làm như thế. Thì cái việc mà chúng ta làm cái test này thì để chúng ta chỉ định sử dụng. Nhưng có một điều tôi cũng thấy rằng thế này, khi mà trong thực hành thì rất nhiều phụ nữ chỉ có triệu chứng lâm sàng mà chúng ta khám đấy là một cái thai trợ phát triển, nhưng té ra là hậu quả của cái giọng của một cái tăng huyết áp. Nhưng cái tăng huyết áp đấy lại không xảy ra liên tục mà nó tăng theo những cái thời điểm nhất định của cái trong ngày. Chính vì vậy cho nên cái việc chúng ta đo huyết áp một thời điểm, buổi sáng, buổi tối hay như thế nào đấy,
liệu chúng ta có tầm soát hết các cái việc mà cái người phụ nữ có tăng huyết áp bất thường hay không. Thì đây là một số những cái mà chúng tôi cũng mong muốn được biết để chúng tôi hiểu biết hơn. Thì đây là những cái câu hỏi, thật ra thì có lẽ thì mọi người sẽ nghĩ rằng đây là những câu hỏi có vẻ không được khoa học hay là không được gọi là gì academic, nhưng mà hàn lâm, bởi vì chúng tôi là người làm thực hành chăm sóc thai phụ hàng ngày ở một khoa sản bệnh lý thì chúng tôi thường gặp những cái đấy. Thì chúng tôi cũng mong muốn là giáo sư Paul chia sẻ một số các vấn đề đấy. Còn đối với cái progesterone thì chúng ta sử dụng tràn lan hiện nay rất nhiều, và có một người hỏi tôi rằng có một thứ progesterone sao, tại sao chúng ta dùng đến 3 đường uống, đường tiêm, đường đặt, và một người phụ nữ có thể cùng một lúc sử dụng cả 3 đường luôn. Thì không biết là cái progesterone nó tác dụng như thế nào. Một cái điều quan trọng nữa thì ở đây cái bài báo cáo có nói về progesterone đặt âm đạo, thì chúng ta biết là thầy thuốc chúng ta không thể ngày nào cũng đặt cho người ta được. Vậy thì cái viên đặt đấy nó vào vị trí nào của âm đạo, và người phụ nữ đặt ở trong tư thế nào thì cái viên đặt đấy có ý nghĩa, và cái việc đặt đấy có làm tăng nguy cơ nhiễm trùng tại chỗ không. Vì chúng tôi biết rằng thì là cái nhiễm trùng của tử cung âm đạo cho đến nay ở Việt Nam chúng ta không quản lý được, và đó chính là một cái hậu quả cực kỳ trầm trọng xảy ra, dọa sinh non, ối vỡ sớm, tất tần tật, và cái tỷ lệ nhiễm trùng đấy chúng ta chưa quản lý được. Thì đây cũng là những cái câu hỏi nó hơi giải người, thì cũng rất mong các cái giáo sư, các báo cáo viên chia sẻ để cho tất cả mọi người biết. Xin cảm ơn. I hope I remember all four, perhaps I remember three. So the first is in relation to what types of preeclampsia. Okay, I'll wait. I think you're putting on your headphones. So, I don't know whether you're familiar with ISSHP, the International Studies of Psychosocial Disorders of Pregnancy. Are you familiar with ISSHP? Yes? You're familiar with the fact that this is the group that has defined what preeclampsia is, yes? So ISSHP 2021 guidelines state very clearly that we no longer differentiate preeclampsia into mild and severe preeclampsia. That's fact number one. I think it is important for us to remember that we do not differentiate preeclampsia between mild and severe. The importance of this is that because when you have a case of mild preeclampsia, she's sitting on your ward and suddenly within seconds she has a seizure. You will basically forget the fact that, you know, we should be paying attention to this woman. So every preeclampsia case matters, and we do not differentiate preeclampsia into severe versus mild. This is based on the consensus of really the best researchers and clinicians for hypertensive disorders of pregnancy. But bear in mind, I think it is important to acknowledge that if you have preeclampsia presenting very early in the pregnancy, and that she ends up having a preterm delivery, in your mind, in your heart, you feel that this is a severe case of preeclampsia, is it not? Yes? So, this is why we have decided to use gestational age at delivery as a way of differentiating whether the condition is worrisome. Maybe I should not use the word severe. And we have demonstrated that we are able to predict and prevent early onset preeclampsia with delivery before 34 weeks. Would you say that that's a worrying type of preeclampsia? So we have differentiated preeclampsia according to when preeclampsia occurs and when delivery is necessary. So this is why we have demonstrated our results as such. We're able to prevent early onset preeclampsia with delivery before 34 weeks. We are able to prevent preterm preeclampsia with delivery before 37 weeks. So I hope you remember that even though she does not have a seizure, having had preeclampsia before 34 weeks with
the need of delivery. I think this is absolutely important for you to remember. It's a worrying type of preeclampsia. I think that's the first question. And yes, there will be more work looking into the different phenotypes of preeclampsia, be it with renal impairment, with liver impairment, etc. But that is work to be done in the years to come. But I suppose in a research perspective, when you're implementing a population program for screening and prevention of a condition, we have to be pragmatic and choose one pragmatic outcome, not multiples. You can tell me that you want to differentiate preeclampsia according to 10 types, but how are you going to do research to demonstrate the efficacy of some sort of prevention program? Anyway, second question, I hope I remember. I only remember the third question. Okay, second question, dosage, if I remember correctly. So we are recommending any doses above about 150 milligrams. In your setting, if you have 75 milligrams, you give 2 tablets. In my setting, 80 milligrams, we give 2 tablets. In some settings, you have 150 milligrams as a single tablet. Give it, fantastic. But what is important is that if you were to have 100 milligrams only, if you split the tablet into 2, you give one half tablet on day 1, and then repeat the other half tablet for day 2, then day 2 tablet will be destroyed. Because this is a hot country, and the moment the active ingredient of aspirin is exposed to water, then the aspirin is inactivated. So I'm afraid you need to break it in half. You need to give it immediately and then throw the other half away. Aspirin is cheap, and therefore I think it's not too much of a problem. But if you have, I know in countries like Malaysia, you have 300 milligrams. Then you break it in half, you give it, and you throw the other half away. I'm afraid this is quite difficult, and I hope, over time, the 100 milligrams tablet will be available for adult use. 150 milligrams tablet is for pediatric use. So I think much work needs to be done. However, aspirin is so cheap, and therefore drug companies are perhaps not interested to change the indication of the 150 milligrams tablet for adults. And then I was trying to think, mechanism of how aspirin prevents preeclampsia. So we've demonstrated that preeclampsia, first of all, could be related to placental aging. I think the concept of placental aging is not new. Well, there's an expiry date of the pregnancy. You say 40 weeks, you must deliver by 41 weeks, and there's a process of placental aging, and sadly for women at risk of impaired placentation or placental complications, there is faster placental aging, and through our metabolomics work, we've demonstrated slowing down of this placental aging. But actually, Long's work is beyond the trial. He's about to publish his results, and I don't want to share his results, but briefly, he's demonstrated that aspirin can increase placental growth factor. It can reduce SFIT1 and improve intranuclear PI. So aspirin also has some effect on improving placental condition, and therefore, with more of our research being done, we are trying to decipher the role of aspirin in preventing preeclampsia. These are very important questions. I don't think they are silly at all, and I'm happy that they've been asked, and that I can express myself and give more answers beyond 25 minutes. So the fourth question, however, I cannot remember, I'm afraid. But I hope I've answered your 3 questions well. Thank you. Vâng, thì tôi cũng bởi vì tôi là giảng viên của trường đại học Hà Nội, và khi mà chúng tôi giảng về chuyên đề tiền sản giật đối với xử trí tiền sản giật hiện nay, và theo cái khuyến cáo mới nhất năm 2023 của Hiệp hội gây mê hồi sức của Cộng hòa Pháp, họ đưa ra cái khuyến cáo về xử trí tiền sản giật mà chúng tôi hiện nay ứng dụng. Thì cái việc phân loại thẻ tiền sản giật chúng ở Việt Nam chúng tôi vẫn sử dụng, và đó là cái tiêu chí để chúng ta quản lý xử trí tiền sản giật. Bởi vì ngoài cái việc chúng ta quan sát cái biến chứng của tiền sản giật, chúng ta đều thừa nhận rằng tiền sản giật là một bệnh lý toàn thân do thai và có diễn biến cực kỳ bất thường,
nó có thể chuyển từ việc nọ sang việc kia rất nhanh chóng, cũng giống như cô ấy nói. Chúng ta bảo tiền dần dần nhẹ nhưng một lúc nó co giật, đấy không sai. Chúng ta bảo tiền dần dần nhẹ nhưng nó đau bong bong cũng không sai. Giờ chúng ta nói tiền dần dần nhẹ ấy vậy mà nó thành hội chứng heo không hề sai. Nhưng cái đó là cái mà những cái tiêu chí về mặt lâm sàng, nếu như chúng ta bỏ nó thì hiện nay không hiểu ở bên Hồng Kông hay là bên chỗ và giáo sư Phu thì xử lý như nào. Cho nên đối với chúng tôi thì cái việc phân loại tiền giản giật, thẻ tiền giản giật để chúng ta xử lý trong thực hành chúng ta không thể bỏ được, và chúng ta còn thêm vào đó chúng ta còn điều trị và những cái điều trị triệu chứng ví dụ như là điều trị huyết áp vân vân, thì đấy là những cái mà tôi nghĩ thì có lẽ cái này không thể tranh luận ở đây được vì cái này nó liên quan đến việc thực hành. Một cái câu hỏi đặt ra đối với tôi về aspirin liều thấp, nếu như nói như giáo sư Phu lưu ra Phu ấy, tôi lấy cái viên 500mg tôi chặt ra thành 5 mảnh thì mỗi một mảnh là 100mg, có sử dụng trong dự phòng tiền giản giật được không? Tôi vì nói là dự phòng bằng liều thấp. Vậy cái viên 500mg chúng ta dùng gọi là thuốc cảm, ta bẻ thành 5 miếng, mỗi một miếng 100mg, vậy chúng ta có sử dụng trong để dự phòng tiền giản giật không? Xin lỗi lại vâng, còn đây là cái đề tài này rất là hay mà có thể trong thời gian chưa thì để chúng ta có thể trao đổi thêm, nhưng mà riêng cái như thế này, aspirin thì nó đã được khẳng định rất là lâu rồi trong sản khoa, thì chúng ta dùng để phòng cái tiền sản giật, rồi ngay cả trong lĩnh vực thụ tinh trong ống nghiệm ấy, mà chúng tôi ấy, thì khi chuẩn bị cái niêm mạc tử cung bao giờ cũng dùng aspirin liều thấp cho người phụ nữ, chỉ không dùng cho những trường hợp có chống chỉ định đối với aspirin. Thế còn dùng liều thì chúng ta dùng liều thấp như ở bên Mỹ thì dùng liều từ 80mg hoặc là 100mg, tùy nó có thể đóng viên hoặc đóng gói. Thế còn như là thầy Cường nói là liều mà viên 500mg thì có vẻ đó là năm để mà dùng được hay không, thì theo quan điểm của tôi, nếu như đấy là aspirin thì bẻ nắm ra thì là nó vẫn thế, nhưng mà liệu anh có dùng cái cân tiểu ly để mà cân cho nó chính xác là 100mg hay không? Chứ còn nếu như đúng thì nghĩ là chắc là cũng là làm được, vì rằng chỉ có một số rất ít những viên thuốc mà khi phải uống là phải nuốt cả cái vỏ ngoài đấy, chứ còn nếu như anh làm vỡ ra thì nó lại tác dụng của khác rồi, nó bị tác dụng của môi trường gì thì không được phép. Nhưng nếu như bẻ ra mà nó không thay đổi gì cả thì mình hoàn toàn là có thể dùng được. Nhưng mà có cái nữa là mọi người cũng nên nói thêm nữa là vậy thì aspirin thì mình dùng nếu như để đề phòng tiền sản giật thì dùng đến giai đoạn nào của thai kỳ thì thôi mình ngừng, tại vì dù sao đi nữa nó có tác dụng về cái chảy máu. Thì hiện trước đây á, thì người ta dùng đến thậm chí là thai 34 tuần, chứ còn vừa rồi á, thì hội sản phụ khoa cũng như Bộ Y tế có đưa ra khuyến cáo có thể dùng đến tuần thứ 36 của thai kỳ. Thì theo tôi thì có thể chúng ta nếu mạnh dạn thì dùng đến tuần 36, mà không đề phòng có thể dùng đến tuần 34 cũng được. Và thường người ta kết thúc khi dùng là ở chỗ là khi nào mà cái thai đưa thai ra ngoài mà có thể sống được độc lập thì có thể chúng ta nên dùng đến cái giai đoạn đấy. Và bây giờ hầu hết các cái bệnh viện sản phụ khoa chúng ta có thai 34 tuần chúng ta nuôi được tốt rồi thì có thể dùng đến 34 tuần là ok. Còn có câu hỏi của giáo sư Cường cũng rất là hay, nhưng mà lại giáo sư cũng chưa trả lời là giáo sư Thanh, xin lỗi, thầy Thanh cũng là chưa trả lời là tại sao progesterone lại dùng nhiều đường thế, nào uống này, đặt này, tiêm, đúng không ạ? Thì theo tôi ấy, thì có thể mình vẫn dùng được, tại vì khi một cái quan trọng nhất là nếu như liều progesterone mà cao quá thì nó ảnh hưởng đến mẹ không? Nó có tác hại cho mẹ không? Tác hại cho thai không? Nếu không có tác hại thì có thể mình dùng được nhiều đường, tại vì có thể đường uống hấp thu chưa tốt thì có thể dùng đường tiêm, có thể dùng đường nặng,
và tôi đã có những cái bệnh nhân dùng được đặt âm đạo thì dị như thế này thế nọ, nhưng mà ngay cả trong phòng nghiệm mà cho đặt vào đường trực tràng thì thấy nó vẫn ổn định, vẫn phát triển được thai và người mẹ vẫn rất là dễ chịu thì có thể dùng được. Để mà như kiểu là nếu như anh uống vào anh đôn thì có thể anh cho tiêm cho gì, nhưng tất cả những đường mình sử dụng biết là hợp pháp, cũng giống như trong cuộc sống qua ấy. Ví dụ như progesterone loại dầu đấy thì dùng được không? Dùng được, tiêm bắp tiêm được, nhưng không được tiêm tĩnh mạch thôi, chẳng hạn như thế. Cái này sản xuất cho uống thì chúng ta có thể cho bệnh nhân uống. Cái này dùng để tiêm bắp thịt sâu, chúng ta cho tiêm bắp thịt sâu. Cái này có thể để mà đặt âm đạo hoặc đặt trực tràng cũng được, thì có thể chúng ta sử dụng để mà nó làm cho đảm bảo được cái nồng độ progesterone ở trong máu. Thì tôi nghĩ là vẫn có thể dùng được. Nhưng nếu như chỉ dùng một đường là đã tốt rồi, đã ổn rồi thì không nên dùng về đường khác nữa. Chứ còn trong một số các trường hợp mà thấy rằng nếu dùng một đường thấy sợ thiếu, sợ không ổn thì có thể chúng ta có thể cho dùng thêm bổ sung đường khác. Và câu hỏi của giáo sư Cường thì cũng là chưa được trả lời theo cái quan điểm của tôi là như vậy. Vâng ạ. Vâng, xin phép ạ. Xin phép thầy Tiến. Tức là chúng ta riêng về lĩnh vực aspirin thì chúng ta phải tranh luận rất là khắt khe. Tôi hỏi tại sao người ta lại phải bỏ công ra nhập những cái dây chuyền để sản xuất những cái viên 80, viên 100, 101. Vì sao người ta không dùng một cái viên to tướng trong người ta chia đều, nó có vạch người ta cắt, hay người ta không dùng một cái chế phẩm gì đấy nó dễ dàng cắt. Thầy nói là dùng cân tiểu ly, tôi nói không, tôi phải nói thẳng với cả các thầy các cô, nếu như cái lý thuyết tôi được học từ rất lâu rồi mà thay đổi thì tôi xin lỗi. Nhưng chúng ta đều biết aspirin từ khi phát hiện cho đến bây giờ người ta chưa hiểu hết chức năng của nó, và aspirin sẽ có tác dụng mà theo mật độ thuốc trong viên thuốc người ta đóng, chứ không phải hàm lượng của viên thuốc. Cho nên ở một cái hàm lượng 500mg nó có tác dụng hạ sốt giảm đau chống viêm, nhưng ở những cái hàm lượng nhỏ hơn thì nó có tác dụng ức chế những kết dính tiểu cầu, làm cân bằng hệ thống của thromboxane 2 và prostacyclin, là hai cái chất được sinh ra trong quá trình bệnh sinh của tiền sản giật. Chính vì cái lý do đấy người ta mới sử dụng aspirin ở những cái nồng độ có mật độ thấp để cải thiện cái tỷ lệ đấy, và cũng là để trong cái việc mà như cô nói rằng thì là để lão hóa với rau. Nếu như cái lý thuyết đấy chưa thay đổi thì hiện nay chúng tôi vẫn sử dụng cái lý thuyết đấy để giảng cho sinh viên, để giảng cho bác sĩ chuyên khoa về vai trò của aspirin, và đặc biệt aspirin liều thấp trong dự phòng tiền sản giật. Xin trân trọng. Và rất cảm ơn giáo sư Cường, tại vì về cái này bao giờ cũng là nghiên cứu rất là sâu, và nếu như chúng ta có là nghiên cứu ngay cả có một cuốn sách rất dày chỉ viết về hai thứ thôi, estrogen và progesterone, về cái nồng độ của estrogen và progesterone khi ở trong máu khác hoàn toàn khác nhau. Vì thế là nếu như mà hai thằng đều nghèo cả, hợp tác với nhau rất tốt, nhưng khi nồng độ progesterone và estrogen lên rất cao rồi, hai thằng là đối kháng với nhau. Đấy, rồi tác đồng hiệp đồng này, rồi tác động đối kháng này, rồi tác động cộng sinh vân vân, như là ý của thầy Cường nói thì là cũng là có lý. Nhưng mà cứ ngồi để mà bàn bãi về lý cái mèo thì nhiều khi mãi thì cũng là không xong được. Nhưng mà cái này cũng cần phải có những cái nghiên cứu sâu hơn. Tôi xin cảm ơn giáo sư Cường đã đặt vấn đề ra. Xin mời tiếp tục. Luôn. Dạ, bác sĩ Thanh Đạt nhiều. Xin chào quý đồng nghiệp, xin chào anh chủ tọa đàm. Tôi có hai câu hỏi với lại giáo sư Thu và giáo sư Thu. And again, thanks for your brilliant talks as always. The first question for Professor Poon. I do agree with you that training for assistant team during taking history procedure is
is very important in the pre-cancer prediction strategy. So could you please share your experience because concerning to the history of preeclampsia in the mother, we have many newly paired women, pregnant women, and without experience a bad story of preeclampsia, how can we train for our nurses to take finding good information from mothers of this young pregnant woman, because in our country the medical records is not correctly documented, and I don't know if in other setting do you have any experience to share. The second question to Professor Pu, I wonder if you have how can you manage your very interesting cases, case by case. How can you discuss and improve the clinical findings to leverage team by case meeting or a weekly meeting. Please share your management. Thank you. So I go first. History taking. This is very challenging. It is very challenging. And at the beginning of the forecast trial, indeed, for some cases we didn't take a good history and we had to redo the risk analysis. I think the most important thing is obviously provide training, and so that your nursing colleagues and midwifery colleagues appreciate the fact that it is possible to get an accurate history and the impact of that and the need of changing your report. And so what we tend to do now is to really list out all conditions, written, and show the woman, do you have any of these? And then sometimes, obviously, in Hong Kong, you need to write in the local Chinese language, which can be different from the mainland Chinese language. So I think it may be quite reasonable for you to write out, but not the actual condition name. What the woman understands. So I think you need to really ask her, do you have diabetes, do you have hypertension, etc. And then, I suppose in your setting it's not so difficult because your women are younger, they haven't really got other medical or conditions, so hopefully it is a shorter history taken for you, weighing her, measuring her height, etc. So visually, I find it much easier to communicate with women, and that's why we've created our leaflets with like infographics rather than words. And as opposed to medical conditions, you need to write it out in your local language. So that you ask, do you have this condition? Do you have this condition? And that's it. Very simple. And then smoking, etc. You have to write it out so that she can understand your questions. So I think that's easy enough. Thank you. Okay, the second question for me, and actually, that you are asking that the communication between the laboratory and clinical side, right? Not between doctor and patients. Exactly. No, using microphone because the translator there. Okay, so the communication between the lab side and the clinical side. And sonography. Actually, that I am doing the neurosonography and the sonography for the patients, and also, I am the CEO of the laboratory. And we are in the same building. And actually, I established the laboratory, the genetic laboratory, especially, the specializing the prenatal diagnosis. That is called the Rich Medical the laboratory, and inside the same building. And at that time, when I established the laboratory, the Richard Choi, he helped a lot.
And however, anyway, we are always communicating each other. And I have, maybe, that in my brain, that there is a kind of the pattern recognition system, like AI. And if I look at this, it might be the CEP290 gene, or this is a TUBA1A gene, or something like that. And then I asked the laboratory that I have my opinion that might be that the brain is because of the TUBA1A gene variant. Of course, that it is right or wrong. The answer is coming out later. But anyway, that I asked them, that my suspicion, and then they said that negative result. Oh my God, And then, however, that we found, for the looking at, I am looking at longitudinally, the follow-up scan that I showed you, several cases. At 13 weeks, only the nucleotranslucency, the loss of ear, and microgranulation. However, at 18 weeks of gestation, there's some more, the contractual curves or something more. And then we asked the laboratory that, please do the exome sequencing. Like that. Therefore, that we always communicating. And also before the counseling the patients, we always have the genetic counseling meeting. And genetic counseling meeting, the genetic counselor and the special geneticist, who is always attending the counseling, and ourselves and my staff, and also lab staff. We are doing the meeting every week, and for the genetic counseling for each patient. This patient, the father is like this character. Or the mother is always crying, or that she cannot understand, what we are saying, or something like that. And the parent's character, and the fact from the laboratory, and also that I showed always the findings of the sonography. Okay, so therefore the counseling person, the counselor and geneticist, they understand what is going on the fetus, and what kind of character the parent is, and the results of the laboratory. So we look at all of them in total, and then we are doing the genetic counseling. So the very important thing is sonography is sonography. Genetic result is a genetic result. Not like that. That you have to think all in total. So we are looking at the one patient, one baby, right? So one baby has this sonogram and this genetic result. However, the patient is only one, this patient. So you never think that only the sonogram findings, this is maybe the malformation of the cortical development. I learned that from Dr. Hu. And these genetic things, even there is a VUS, for example, I can tell the patient or not. You have to discuss about that with the laboratory. Is this the hot VUS or cool VUS? We have to think all the time. And of course, as I told you, the result is not yes or no, the positive or negative. Right? Sometimes gray, very gray. So that we have to think about that before talking about that to the parents. Is this the answer for your question? Amazing answer. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Sau nhé. Trên hội thảo sáng nay với phiên toàn thể thì đến đây cũng là vì cho rằng là và xin thay mặt cho chủ tọa đàm xin trân trọng cảm ơn giáo sư Liona Kun,
giáo sư Vitsuko và tiến sĩ Lê Quang Thanh đã có 3 bài báo cáo trình bày rất là hay, rất có giá trị. Vậy thì những nội dung gì mà chúng ta cần để đưa về gọi là vấn đề Santa Cruz đấy thì nó có những ý này. Thứ nhất là trong cái chúng ta nên sử dụng aspirin liều thấp cho các thai phụ để mà đề phòng biến chứng tiền sản giật và sản giật. Tuy nhiên chúng ta nên dùng cái loại mà người sản xuất cái loại aspirin liều thấp là thường như là 75 đến 80 mg, 100 mg cho các cái thai phụ. Tại vì cái này thì nó là đề phòng về tiền sản giật rất tốt, và phải nói rằng ở Việt Nam của chúng ta cũng đã sử dụng cái này cũng từ lâu rồi, và nhờ có sử dụng aspirin như vậy mà làm cho cái tỷ lệ sản giật, cái tiền sản giật nó được giảm đi rất là đáng ghi nhận. Và đã dùng loại liều thấp thì chúng ta cũng chỉ nên sử dụng loại này thôi, chứ không nên dùng cái loại mà cái liều cao nhưng mà giáo sư Cơ nói liều nó bẻ ra cái dùng được không, thì chúng ta cũng nên tránh. Và tất nhiên là như giáo sư Cường cũng muốn rằng là để mà đề phòng tiền sản giật nhẹ thì thế này, hay là đề phòng những trường hợp ví dụ như hội chứng heo hay là nó sản giật thực sự thì có các cách đề phòng khác nhau hay không? Theo tôi là chỉ mỗi aspirin là cũng đã ghi nhận rồi, cũng giống như kiểu là chúng ta ở trong gia đình không thể mà nói là đảo ở phòng cái bọn cướp ngày thì sao, phòng cái bọn ăn trộm đêm như nào, phòng cái bọn mà nó vào nó ăn trộm ngày sao. Cái phương pháp duy nhất là đóng kín cửa, chốt chặt, then cài, thế là có thể là cái loại gì mình cũng phòng được nhé. Điều thứ hai nữa là đối với những trường hợp mà như dạng đẩy thai và cái vai trò của progesterone ở trong thai kỳ là rất là tốt, và ta dùng loại progesterone vi hạt đấy, và ngay cả chúng ta có đề phòng thì dùng cái progesterone cho các cái thai phụ. Và trước đây chúng ta nào là phải có những cái triệu chứng nào huyết áp cao, protein niệu rồi phù rồi mới nói là tiền sản giật hay sản giật, nhưng thực ra của chúng ta về mặt lý thuyết cũng như quan tâm thì những cái dấu hiệu nguy cơ tiền sản giật nó có rất sớm, và những cái dấu hiệu nguy cơ đe dọa đến thai nhi thì nó cũng rất sớm. Do mà muốn để đề phòng cái này thì chúng ta sử dụng progesterone là cực kỳ có giá trị, progesterone loại vi hạt chúng ta đặt rồi có thể là làm những cái xét nghiệm như PPVA thì là IGF, mà nếu như lẽ ra thì khi có thai kỳ thì tăng lên rất là nhanh, nhưng mà thấy nó tụt nó giảm các thứ, đấy là những dấu hiệu mà báo động cho chúng ta để chúng ta cần làm những thăm dò sâu hơn nữa và điều trị thật tích cực. Thì trong sử dụng progesterone cho người bệnh thì chúng ta nên chọn một loại nào phù hợp nhất cho người bệnh chúng ta dùng. Còn trong trường hợp mà thấy cần thiết thì có thể chúng ta phối hợp các loại progesterone, chứ đừng có bệnh nhân nào cũng để 3-4 loại cả, nào là hãng gì dây nhắc chúng ta lại cho gì Duphaston thì có anh nhắc lại dùng cái gì Progesterone thì có loại này cho đặt Cyclogen, hoàn toàn không cần thiết phải như vậy, nhưng nên chỉ chọn một loại nào phù hợp cho người bệnh là được. Còn trong trường hợp mà sợ rằng thiếu sợ thế này thế nọ thì chúng ta nên phối hợp. Nhưng loại thuốc nào người ta sử dụng để làm đường, để dùng đường nào thì chúng ta phải nên tôn trọng, nên quan tâm, chứ không phải là bệnh nhân gọi đến mình hỏi là bác sĩ ơi, em tiêm progesterone nhưng em muốn có tác dụng cho nhanh, em tiêm tĩnh mạch có được không? Được. Thì là chết tối đấy, phải không ạ? Do là sử dụng để mà dùng loại nào, dùng đường nào thì chúng ta dùng đường đấy. Thì còn về cái bài báo cáo của giáo sư thì cũng là rất hay, và trước đây chúng ta cứ quan niệm siêu âm thấy cái gì bất ngờ, thấy cái gì bất thường đưa đi làm nào gen làm gì, nhưng ở đây những cái máy siêu âm mà rất là tốt, đẳng cấp cao thì có thể còn kiểm tra lại về kiểu hình, kiểu gen của một thai nhi cái gì. Do là theo tôi thì ở các cái bệnh viện chúng ta kể cả các phòng mạch tư, nếu có những máy siêu âm nào mà rất tốt, gọi là đỉnh cao ấy, thì chúng ta nên sử dụng, tại vì công nghệ vô cùng quan trọng. Nếu chúng ta có những máy siêu âm rất tốt và cái phần mềm có giá trị nữa thì ngay trong khi chúng ta làm thì phát hiện ra những cái bất thường dễ hơn, và những cái phần mềm tốt có khi nó còn gợi ý cho mình cái này bất thường phải xem hết não đấy, cái này bất thường là dạ dày đấy, cái này bất thường là dễ là thận cái gì đấy, thì tuyệt vời.
Và những cái chẩn đoán bất thường của thai nhi chúng ta nên nhớ một cái hết sức quan trọng, đấy là gì? Chúng ta chẩn đoán như thế, chúng ta nghi ngờ như vậy, nhưng muốn để quyết định cái gì ấy, cần phải có một cái hội đồng chẩn đoán trước sinh. Cái đấy rất quan trọng. Và hội đồng chẩn đoán trước sinh dựa vào ý kiến của anh siêu âm, của anh thần kinh, của anh di truyền, vân vân, của anh tạo hình, để mà xem thử cái thai nhi này nếu như phát triển ra liệu mình có khắc phục được không, nó có hòa nhập được cộng đồng hay không, hay nếu như cái thai này mà khi phát triển ra thành người thì nó không hòa nhập được đâu, nó một gánh nặng rất tệ hại cho gia đình, và gần như bản thân nó cũng không tự độc lập được. Thì để dựa vào những cơ sở đấy mà mình tư vấn cho cặp vợ chồng, tư vấn cho người thai phụ đấy, để người ta quyết định cuối cùng vẫn là thuộc về gia đình, vẫn là thuộc về người phụ nữ mang thai, chứ mình không được, đừng mà ngộ nhận là mình được quyết định cái là nhiều khi dở hơi đấy. Hơi là ở cái chỗ gì chúng ta cả thứ nó đẻ ra này hoàn toàn bình thường là mình cũng mất uy tín đi. Và hơn nữa cái này cũng là rất bất thường rồi, mà đình chỉ cái thai này ra thì nó cũng rất là có lý là rất chuẩn đấy. Nhưng mà nhớ trong cái đình chỉ thai nghén đấy mà là cái thai này là khá to rồi, chết mẹ tử vong, không ai có thể nói trước được, thì lúc đấy chúng ta không biết ăn nói như thế nào. Do đó về chẩn đoán trước sinh là chúng ta nên thứ nhất là dựa vào hội đồng và tất cả những cái dữ liệu đấy để tư vấn cho người bệnh, và cuối cùng là cái người bệnh đấy là có quyền quyết định. Và cái nội dung của sáng nay là rất hay. Một lần nữa xin thay mặt ban tổ chức cảm ơn ba nhà khoa học đã báo cáo rất hay, và đã nghỉ để thao luận vào tiếp theo. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn buổi tọa đàm, và bây giờ mời chúng ta sẽ có thời gian khoảng 5 phút, 15 phút, và phim tiếp theo sẽ bắt đầu vào khoảng 10 giờ 45. Xin nhắc lại là phim tiếp theo của chúng ta sẽ bắt đầu khoảng 10 giờ 45. Kính mong mấy đại biểu quay lại hội trường đúng giờ. Xin cảm ơn. various aspects of the vaginal examination to do the documentation now. So I think it is really time for us to move away from this very subjective, blinded evaluation of labor progress to a more objective evaluation process. So labor progress, objective assessment is what we are getting at, and in addition to what we can do using ultrasound in evaluating labor progress, there are other benefits of the use of ultrasound in labor. It can precisely identify fetal position. When you put the transducer on the abdomen, you can tell whether it's OA, whether it's OP. You know that whether the fetus is actually spine up, spine down. So you can actually precisely determine this. Actually, on top of that, you can also evaluate the caput, the swelling on the head. Not just a guess, is it +1, +2? Fetal station. Well, I'm sure you agree with me when you do a vaginal examination. Where is the spine? Is this +1 or is it a spine? And now we can use ultrasound to precisely evaluate fetal head station. And now we can also use it to predict outcome of instrumental delivery, as well as predicting outcome of induction of labor. So I hope I can convince you and take you through how we do it. Transparent scan is the approach. We're not asking you to do a transvaginal scan. And it's very simple. We need to make sure the woman has an empty bladder. We need to put plenty of gel on the transducer, and then you can put a cover, or you don't need to pay for anything more, just a normal glove. I actually put a glove in my setting and smooth out the glove. And then you part the labia, and then you put the transducer in the midline, minimal soft tissue interference, and then apply adequate pressure to avoid pressure on the clitoris. So this is what we're doing, is that you prepare the transducer, empty bladder, and you do the scan transparently. And then on the other hand, of course, abdominal scan is also very important. And then you can also evaluate heart rate, presence or absence.
You can evaluate fetal line, whether it's longitudinal, oblique, or transverse presentation, I have already referred to. And then transperineal scan will give you head station. And actually, through transperineal scan, you can also evaluate cervical dilatation. I don't know whether you can see that. Actually, I can show you the cervical dilatation by transperineal scan, and at the same time, we can appreciate caput, the swelling, as well as molding, overlapping. No guessing anymore. How many times you have been guessing about whether it's an OA, OP position? How many times you've been thinking about is this anterior fontanelle or posterior fontanelle? And I would say to you that when you have severe molding, you can mistake posterior fontanelle as anterior fontanelle, because when you have anterior fontanelle, which is the diamond shape, and you've got all the bones overlapping, and you basically take it as a posterior fontanelle. So I really hope I can convince you that ultrasound is the way forward. And here we do a head-to-head comparison between the physical examination and an ultrasound examination to determine fetal line. I'm guessing. Okay, I'm not asking you to stop practicing clinically. Of course, you need to do your palpation, then you will do your ultrasound scan. So that will also strengthen your clinical skills. Because sometimes, okay, you're in a hurry, you don't have access to ultrasound, you still need to have your clinical skills, but at the same time, I can palpate and do the scan and confirm my clinical examination. Presentation you can do for both, and then the position of the fetus, of course, you can clinically use your fingers to palpate for sutures, and now ultrasound. If you have eyeballs shouting at you, I'm OP, OP, very simple, yes? And if it's OA, then you need to trace the spine. Head station, there are tools. There are two tools that you can use to evaluate how low the head is or how high the head is. Even cervical dilatation, we've converted that into an ultrasound measurement. Caput, I'm sure you were convinced already, you can see the swelling, and also then you can look at the overlapping. And we're trying to figure out whether we should measure the overlapping of the sutures. So the first measurement I want to show you is extremely simple. It's one way of evaluating fetal head station, how low the head is. It's called the angle progression. And now in our practice, we use parasagittal angle progression because the symphysis pubis is a cartilage. And therefore on ultrasound, if I were to train midwives and nurses to do this, they may have difficulties. So I would prefer to use a parasagittal bone, slightly off midline, so I can clearly demonstrate the echogenic line of the pubic bone, and then you bring out the angle ruler, and so you draw the axial line here, and the second line basically touches the topmost edge of the fetal skull. This is the angle progression, and then this will be able to guide you whether this head is high or low. And we have created a corresponding table of angle progression against digital examination of fetal head station. So how to find it? This is essentially putting the transducer, concomitant transducer, in the midline of the perineum and parting the labia and put decent pressure, not too excessive. You'll be able to find the parasagittal pubic bone, which is over here. And then once you get the full head, you can freeze the image, and then you can then measure the angle. And this video also shows you the caput, the swelling. It's quite excessive, isn't it? And no guessing, no guessing. So the one thing I want to remind you are two things. One is the degree that matters. It seems that 120 degrees is the key. So what we have demonstrated is that once angle progression exceeds 120 degrees, the chance of a successful vaginal labor is very high. So in my practice, what I can do is that I'm on the labor ward, I have a bradycardia, I need to run to the cesarean section. On the other hand, there's another bradycardia, and she needs an instrumental delivery. So I can quickly go to the one waiting for vaginal delivery. I will do an angle progression, it's exceeding 120 degrees. I don't see that, well, it's not OP, and therefore I will hand over this case to my junior doctor. He or she can do an instrumental delivery while I go and assist a crash cesarean section. So this also helps me and helps you in terms of triaging, prioritizing your management, 120 degrees. Another thing that I want you to remember is that angle progression highly correlates with the head station according to digital examination. 0 is spine, yes? And then you can see that correlation here. And also this tool is highly reproducible. The intra-observer variability is about under 3%, and inter-observer variability is even better at about 1%. And you don't need to have
a very experienced ultrasound person to learn. You can teach a novice from the beginning, and we're teaching our midwives and nurses as to how they can measure these very simple 2D ultrasound parameters for labor monitoring. The second measurement I want to introduce you to is the head to perineum distance. So just now, angle progression, you put the transducer in a sagittal manner, then you now rotate to 90 degrees as a transverse plane. Then you basically put pressure firmly until you cannot put pressure anymore. You sweep up towards the fetal head, and you find the shortest distance between the perineum and the fetal head. And this is the head to perineum distance that you need to measure. And you're wondering, why do I need two tools for assessing for assessing head station? So it seems that the angle progression is not as useful when the labor is in the first stage, very early, because the head is very high, and then any degrees above 90 degrees will be perhaps not as predictive, whilst head to perineum distance is a much better tool for earlier stages of labor. So I think the two tools are absolutely complementary to each other. So this is a video to show you how you can find it. So essentially, you put the transducer sagittally, rotate 90 degrees, and you sweep up towards the fetal head, as you can see. You find the shortest distance between the perineum and the fetal skull. You freeze the image and you measure that. And you can also appreciate the close relationship between the cervix and the fetal head. So I think what we need to do is basically identify where the cervix is and then sweep up towards the fetal head. And you can then take the measurement between the perineum and the skull. So the second number you need to remember is 4.5 centimeters. So evidence has suggested that 4.5 centimeters is the cutoff whereby we can predict reliably whether the vaginal delivery would occur. And then you need to remember that in the active phase of labor, the number will be 3.5. There's more discussions about that as well. But then what I would say is in early stages of labor, if I have a head to perineum distance less than 4.5 centimeters, this is very reassuring. And then so I think you can use two tools that will give you an idea as to how low the head is. So the third measurement is sonographic cervical dilatation. I already referred to that earlier in the video. Yes, basically, while you want to assess the head to perineum distance, you can also assess the cervical dilatation by transperineal scan. So transducer, sagittal, rotate 90 degrees, and then you basically imagine where the cervix is, and then you basically take the measurement front and back, anterior-posterior diameter. But let me show you another trick that could be easy. So this is a sagittal view. You can see the fetal head. You basically put this in the middle, and you rotate on this 90 degrees. You can then find the cervical dilatation very easily. You freeze the image, you measure that, and you sweep up towards the fetal head. That will allow you to measure the head to perineum distance. It looks very simple, but the key is what? If you're interested in something, put it in the middle, then you rotate 90 degrees, that will give you the cervical dilatation. And you sweep towards the head, then that you will be able to measure both cervical dilatation as well as the head to perineum distance. So essentially, just to show you, sonopaulogram is what we're trying to develop now. And I'm not the first person to have come up with this idea. 10 years ago, Hassan has already developed this and tested this in a feasibility study. And I don't want to dwell on that paper because I want to share with you our results. And earlier, I've already told you that I have generated a table comparing angle progression against what you're used to, the digital evaluation of fetal head station. So it gives my colleagues the confidence when they measure the angle progression, they can then correlate with the fetal head station as per vaginal examination. I've also done the same thing with head to perineum distance. This was a multi-center feasibility study implementing the sonopaulogram. We did this in a prospective study in 3 units across Hong Kong and Spain, and we recruited women undergoing term induction labor. And then at the beginning, before induction labor, we did a transperineal as well as a transabdominal scan. You need to know the fetal size, fetal well-being with Dopplers, because if there's macrosomia, you may go directly to cesarean section, and then you proceed with the evaluation of fetal spine, the occiput positions. Transperineal scan, you look at the cervical length, angle progression, head to perineum distance, and cervical dilatation. And intrapartum scans were done instead of vaginal examination. And so whenever a woman's meant to have a vaginal examination, basically we converted that into a scan.
Because what you do, you basically feel for the spine. You look at the occiput, we can do that on ultrasound. Angle progression, head to cranial distance, that can be done. And you can correlate with the fetal head station according to this table. We document this. This is published. And also the cervical dilatation, we'll also document that through ultrasound. However, there are safety measures. If they really struggle with some of these parameters, they can do vaginal examination instead. And we also wanted to see the level of pain through the use of ultrasound instead of vaginal examination. And here are the results. We recruited 100 cases and then 20 required cesarean section. Altogether, 223 intrapartum ultrasound scans were done with a median of 2 per participant beyond the initial scan. 151 vaginal examinations were done. We did not cause any harm to the mother or the baby. Also, the pain score was evident that ultrasound did not generate any discomfort. Vaginal examination, our women were tough. They were complaining of a score of 3 out of 10. So I think this is also perhaps going to be the case in Vietnam. Very tough women. I've seen them not needing epidural. And what we have demonstrated here is that we plotted the 3 ultrasound parameters against progress. And then we've demonstrated that cesarean section and epidural anesthesia were significantly associated with slower rate of change in angle progression, head to cranial distance, and cervical dilatation. On the right, this is a graph belonging to angle progression, and the red line is cesarean section group, and the blue line is the vaginal delivery group. It's very clear. With the vaginal delivery group, angle progression was progressing as expected, whereas the cesarean section group did not progress at all. And then oppositely, you can see the head to cranial distance. So the shorter the distance, the higher the chance of vaginal delivery. You can see the vaginal delivery group with very nice progression. Actually, with the cesarean section group, there was also some progression as well. But then it seems that right from the beginning, these 2 groups were very differentiated from early stage of labor. And lastly, the cervical dilatation, you can see the differentiation on the vaginal delivery group with progression. And then it seems that we are less likely to succeed with the evaluation of cervical dilatation beyond 7 centimeters. So I think this is reasonable. Beyond 7 centimeters, we are anticipating the use of vaginal examination instead of ultrasound. And the cesarean section group, as you can see, also did not progress. So this is a real case I want to share with you. A 33-year-old woman undergoing induction of labor at 41 weeks. And then 4 p.m., we did her first scan, and the progression 119 degrees, head to cranial distance 4.7 centimeters, and then cervical dilatation on ultrasound was 1.5 centimeters. We were able to induce her with artificial rupture membranes, and then we started Cento, and a few hours later, actually progress wasn't fantastic according to head to cranial distance, but angle progression showed beyond 120 degrees, and actually even cervical dilatation was clearly visible. It's 4.8 centimeters, so we persevered. And 3 hours later, minimal change with angle progression. However, head to cranial distance was a little bit better, and cervical dilatation more or less the same, and we started Centosinol at this phase. We did not do a vaginal examination. Okay, we were very confident with our clinical evaluation through scan, and therefore we documented that, and we started Centosinol. And then 3 hours later, she progressed to 143 degrees with angle progression, head to cranial distance 3.7 centimeters. We could not visualize the cervix on ultrasound, and therefore we suspected she was fully, and she did progress to fully. And for this, she delivered vaginally. An hour later, we avoided 3 vaginal examinations. I think this is a very nice case for us to demonstrate. And this is the sonopologram tool that we use during our feasibility study. It's important for you to define head position, what the occiput is, and then we can draw according to this clock, and also we documented fetal size, fetal darkness, etc. And through labor evaluation, we plotted all the measurements, etc. And then now we are creating our own sonopologram, and on the left is what we have for our midwives, and on the right is also introducing the ultrasound tools. So essentially we are teaching all our midwives to do the scan. So the last part is a head-to-head comparison between doctors and midwives. We don't need to have a very experienced ultrasound person to do these scans because they are very simple 2D imaging. And then it's a very nice study done in Spain. And then essentially for every single case, the doctor did the scan, the midwife did the scan. They were blinded to each other's measurements. And the first on the left is a head-to-head comparison of angle progression between doctors and midwives. Fantastic. Difference is only 2.5 degrees.
and the ICC was excellent at 0.88. Interestingly, heteroperitoneal distance was not so good in terms of ICC, but the difference was tiny, 0.04 centimeters, and then the cervical dilatation, the difference between doctors and midwives was 0.16 centimeters. Very good results, very encouraging, and so I will encourage you. Of course, it is going to be a major change in our clinical practice, and it will require a randomized trial to demonstrate the benefits of this approach to management and monitoring. So this is our checklist. Thank you for your attention, and happy to take some questions. Thank you. Thank you for your presentation. Tiếp theo chương trình, kính mời bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Tâm Hải trình bày chuyên đề là xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ theo chứng cứ. Kính thưa quý thầy cô và các anh chị đồng nghiệp, thì hôm nay tôi xin phép được trình bày những cái thay đổi chứng cứ trong cái thực hành xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ. Cái phần trình bày của tôi sẽ có bao gồm 4 phần. Thứ nhất là hồ sơ được lại cái đại cương về cái giai đoạn 3 chuyển dạ. Thứ hai là những cái thay đổi chứng cứ về thuốc, và thứ ba là những cái thay đổi chứng cứ về kỹ thuật. Từ đó mình có thể là kết luận được cái gì trong cái y học chứng cứ trong cái giai đoạn này. Như chúng ta được biết thì cái tử vong mẹ thì nó có thay đổi về mặt nguyên nhân. Thì ngày nay thì cái tử vong do những cái bệnh lý mãn tính cũng như là thuyên tắc huyết khối thì nó xuất hiện nhiều, nó gây ra những cái trường hợp là thuyên tắc phổi gây tử vong là nhiều. Nhưng đóng góp chung trên cái nền chung của cái nguyên nhân của tử vong mẹ thì cái băng huyết vẫn là cái nguyên nhân hàng đầu nhất, nó chiếm tới 27%. Thì nó giảm nhiều. Trước đây thì cái thống kê của UNICEF năm 2016 thì băng huyết đến trên tới 45%. Thì cái sự giảm cái nguyên nhân băng huyết gây tử vong mẹ thì có thể là do những cái mà chúng ta có những cái thành tựu trong việc chúng ta dự phòng của băng huyết. Thì đó nói lên một cái vấn đề rất là quan trọng, đó là chúng ta triển khai thành công cái việc là xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ. Từ khi triển khai xử trí tích cực 3 chuyển dạ ở thế giới năm 2011 và Việt Nam chúng ta chính thức triển khai năm 2014, thì cái xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ này nó giúp cho chúng ta giảm đi được tới 64% cái nguy cơ băng huyết sau sinh. Thì đây rõ ràng là một trong những cái thay đổi lớn trong thực hành, là rất khó trong sản khoa chúng ta rất ít thay đổi. Thì rõ ràng đây là một cái cuộc thay đổi lớn. Thì năm 2018 thì tôi thường đọc cái chứng cứ trong thực hành sản phụ khoa của ông tác giả Vidodoreta này là ở New York, Hoa Kỳ, gần như tất cả những cái bệnh viện ở Hoa Kỳ dựa vào cái chứng cứ này để người ta xây dựng lên phác đồ và quy trình kỹ thuật điều trị cho từng cái bệnh viện của họ là dựa vào cuốn sách này. Thì cái cuốn sách tái bản lần thứ 3 năm 2018 đến cuốn sách tái bản lần thứ 4 năm 2023 nó có sự thay đổi gì về chứng cứ trong giai đoạn xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ. Tôi xin giới thiệu lại ở Việt Nam chúng ta triển khai cũng như trong cái phiên bản tái bản lần thứ 3 thì xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ bao gồm có 3 cái thành tố chính. Thứ nhất là chúng ta sử dụng thuốc gò tử cung, thời đó đưa thẳng là oxytocin tiêm bắp. Cái thứ hai là chúng ta kẹp rốn sớm, và cái thứ ba là chúng ta kéo dây rốn kiểm soát. Thì như vậy những cái kỹ thuật và những cái thuốc ở trong cái xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ này nó có thay đổi cái gì? Thì đầu tiên tôi xin nói về cái đường dùng oxytocin. Thì một trong những quan ngại của việc sử dụng oxytocin mà trước đây đến giờ vẫn chưa thay đổi, đó là chúng ta sử dụng oxytocin tiêm bắp. Bởi vì tránh một trong những cái quan ngại là tác dụng phụ liên quan đến huyết động học, đặc biệt là tụt huyết áp mà không kiểm soát được ở trong những cái trường hợp là sản phụ sau sanh thì nó rất là nguy hiểm. Tuy nhiên cũng trong một cái khuyến cáo trải nghiệm 56 trải nghiệm người bệnh tốt trong cuộc chuyển dạ thì họ đã đưa lên một khuyến cáo tất cả những sản phụ đi vào giai đoạn 2 nên có một đường truyền tĩnh mạch để tránh những cái tổn thất do băng huyết đề ra. Như vậy chúng ta những cái nơi mà thực hiện tốt vừa có đường truyền tĩnh mạch vừa là phải tiêm bắp vô cùng để tăng công nguyện cho điều dưỡng và bất hợp lý trong cái việc mà chúng ta triển khai chăm sóc. Chính vì vậy người ta sẽ lật ngược lại liệu tiêm tĩnh mạch có sẵn ven, truyền tĩnh mạch có sẵn đường truyền có hiệu quả hay không.
Thì một tổng quan hệ thống được trình bày công bố năm 2020 trên 7 nghiên cứu với gần 8.000 sản phụ đi sanh, người ta so sánh cái vấn đề này giữa truyền tĩnh mạch, tiêm tĩnh mạch so với tiêm bắp hiệu quả như thế nào, tác dụng phụ ra làm sao, đặc biệt là các tác dụng phụ dựa trên cái huyết động học. Thì các anh chị thấy rõ ràng hiệu quả thì truyền tĩnh mạch và tiêm tĩnh mạch có hiệu quả hơn so với tiêm bắp trong cái việc dự phòng băng huyết sâu xanh. Đối với những cái trường hợp mà băng huyết sâu xanh nhẹ trên 50% thì khi mà chúng ta sử dụng cái đường tĩnh mạch thì nó giảm đi được khoảng 22% nguy cơ băng huyết sâu xanh. Còn nếu lấy cái mốc là băng huyết sâu xanh nặng thì việc chúng ta sử dụng cái đường truyền tĩnh mạch thì nó giảm tới 35% nguy cơ băng huyết sâu xanh so với cái việc là chúng ta tiêm oxy tiêm bắp. Thì như vậy cái việc mà mình truyền tĩnh mạch thì so với tiêm bắp hiệu quả hơn thì mình có thể lý giải được, bởi vì cái thuốc nó sẽ vào cơ thể chúng ta nhanh hơn, hiệu quả tác động nó sẽ nhiều hơn. Nhưng cái mà chúng ta lo ngắng là cái tác dụng phụ thì nó có không? Thì thật sự các anh chị thấy về tất cả các tác dụng phụ, đến tất cả các tác dụng phụ thì truyền tĩnh mạch nó lại ít tác dụng phụ hơn so với tiêm bắp. Cái này có thể mình hiểu được, nghĩa là tiêm bắp thì người sản phụ sẽ bị đau, nên đôi khi người ta sẽ than phiền về cái việc đau đó cũng là một tác dụng phụ. Nhưng mà cái chúng ta quan tâm là cái huyết động học có bị thay đổi gì không thì hoàn toàn không có sự khác biệt về cái sự ảnh hưởng đến huyết động học của người phụ nữ khi mà sử dụng cái đường truyền tĩnh mạch hoặc là tiêm bắp trong cái việc xử trí tích cực theo bài chuyển dạ. Thì đây cũng là một cái chứng cứ khá là mạnh để chúng ta có thể quan tâm trong cái việc chúng ta set up những cái phác đồ, những cái xử trí ở tại cơ sở của chúng ta. Ở Mỹ thì họ dựa vào một cái nghiên cứu mạnh hơn, cũng chính là cái nhóm của ông Firenzo đó, họ làm một cái thử nghiệm lâm sàng rất là tốt, họ sánh luôn 3 cái nhóm để người ta xử trí tích cực đây là 3 diễn dạng. Một nhóm là sử dụng 10 đơn vị oxytocin tiêm bắp, một nhóm là sử dụng 10 đơn vị oxytocin và pha trong chai 500ml và người ta thả tối đa cái tốc độ chuyển, và một nhóm là người ta sử dụng 10 đơn vị oxytocin và tiêm bolus tĩnh mạch trong vòng 1 phút. Thì các anh chị thấy cái số lượng mẫu cũng rất là lớn. Cái nhóm mà tiêm bắp thì cũng có trên 2.000 mẫu, nhóm mà truyền tĩnh mạch cũng có trên 2.000 mẫu và khoảng 700 cái trường hợp là có tiêm bolus trực tiếp. Thì cũng tương tự như cái bài tổng quan vậy thôi, người ta đã thấy rằng những cái nhóm mà truyền tĩnh mạch nó giảm trên 50% nguy cơ băng huyết sâu xanh so với nhóm tiêm bắp, và đặc biệt hoàn toàn không có cái ảnh hưởng gì về huyết động học ở trong cái khi mà chúng ta phải truyền tĩnh mạch hay sử dụng tĩnh mạch. Ở bệnh viện Từ Dũ thì từ năm 2015 chúng tôi đã đưa cái việc truyền tĩnh mạch vào trong cái thực hành thường quy trong cái xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ. Thì chúng tôi sử dụng cái liều thì có cao hơn so với khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, bởi vì chúng tôi gần như là thường trực là có một cái chai truyền dịch ở giai đoạn 2 chuyển dạ cho tất cả các sản phụ sanh. Thì chúng tôi thực hiện một cái ICT so sánh giữa 10 đơn vị oxytocin tiêm bắp và 20 đơn vị oxytocin pha trong 500ml tĩnh mạch và chảy mỡ nhanh. Thì cái hiệu quả thì cũng giống như là chúng ta đã tìm được ở trong cái nghiên cứu trước. Thì cái lượng máu hút ở trong cái nhóm truyền tĩnh mạch nó giảm khoảng 15% so với nhóm tiêm bắp, và cái sự khác biệt này với những thống kê nói 15% nhưng mà thực ra tính trên cái số tuyệt đối là nó khoảng có 20ml thôi, nghĩa là nó không có ý nghĩa thống kê nhưng mà con số thôi, nhưng mà cái hiệu quả lâm sàng thì nó có, nhưng mà nó cũng chứng minh là tốt hơn. Và cái tỷ lệ phần trăm băng huyết ở nhóm truyền tĩnh mạch là khoảng 4%, là 1%, và cái nhóm tiêm bắp là 4%. Và cái sự khác biệt này thì không có nghĩa thống kê, tuy rằng nó khác biệt hơn gấp 4 lần nhưng lại không có nghĩa thống kê. Thì đây là những con số thì nói chung là chúng tôi đã triển khai cái việc truyền tĩnh mạch trong cái xử trí tích cực tai vọng 3 chuyển dạ và vẫn thấy hiệu quả và an toàn đến hiện nay. Thì đây cũng là một trong những cái quan điểm, những cái chứng cứ thay đổi đầu tiên về cái việc sử dụng thuốc. Cái thay đổi thứ hai tôi muốn nói đến là chúng ta có rất nhiều cái thuốc lò tử cung, thì tôi cũng đưa về những cái chứng cứ thì cái thuốc nào nó sẽ phù hợp ở những đối tượng nào. Thì năm 2018 Gallup ông đưa là một cái tổng quan hệ thống rất là hay, và khi mà tôi đi được nghe chính tác giả Gallup báo cáo cái tổng quan này ở Brazil trong cái Figo năm 2018 thì tôi rất là thích và xin cái bài này thì ở trên
không lốt phi, không có lốt lậu được các bạn. Là phải xin tác giả mới cho được. Thì ông sẽ so sánh oxytocin, ergotamine, carbetocin, misoprostol và những cái thuốc kết hợp những cái đó lại, thì những thuốc nào có hiệu quả nhất ở trong cái sự trí tích thực cho ba chuyển dạ. Thì cái này ông tổng hợp lên cái gần 140 nghiên cứu, cái gần 100.000 sản phụ vi sinh, thì cái số liệu này là big data cực kỳ lớn. Thì cái phân tích này thật sự mình không thể nào để biết được là tác giả sẽ phân tích như thế nào, nhưng mình chỉ biết được cái để đánh giá kết quả là người ta sẽ đánh giá cái hiệu quả dưới đường cong, cái AUC, cái khoảng cách dưới đường cong càng lớn thì cái thuốc đó nó càng tốt trong cái việc sử dụng băng huyết sao xanh. Thì các anh chị thấy để phòng ngừa mà băng huyết sao xanh nhẹ trên 50%, cái thuốc tốt nhất là mình kết hợp giữa ergotamine và oxytocin. Ở nước ngoài thì nó có một cái thuốc sẵn syndromycin thì vậy, để kết hợp vừa ergotamine và cái oxytocin thì cái thuốc này là tốt nhất. Thứ hai là carbetocin, và thứ ba là cái kết hợp đồng thời giữa oxytocin và cái misoprostol trong sự siết tích thực cho ba chuyển dạ, là ba cái nhóm mà là cái thuốc mà cái phác đồ mình sử dụng để làm sao mình xử trí tốt nhất trong cái xử trí ở cái lượng máu mốc 500 cái mốc. Còn máu mốc nặng thì thuốc tốt nhất lại là carbetocin. Thứ nhì là cái sự kết hợp giữa ergotamine và oxytocin, và thứ ba cũng là cái sự kết hợp của misoprostol. Thì khi phân tích sâu vào những cái nhóm subgroup, đối với những cái trường hợp mà sanh ngã âm đạo không thì carbetocin là thuốc số 1. Rồi thứ hai là mới tới kết hợp giữa ergotamine và oxytocin, thứ ba là kết hợp giữa oxytocin và misoprostol. Tương tự như vậy, những cái trường hợp mà thai kỳ có nguy cơ cao băng huyết sau sinh thì cái thuốc tốt nhất vẫn là carbetocin, rồi mới tới cái misoprostol và ergotamine và oxytocin, và oxytocin và misoprostol. Đưa cái bằng chứng này làm gì? Đưa cái những bằng chứng này thì tôi đã đấu tranh thành công với bảo hiểm y tế. Các anh chị biết sử dụng thuốc mà trong sự trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ thì tại bảo hiểm họ cứ nói tại sao không xài oxytocin mà cứ xài duratocin, để rồi họ sẽ xuất toán. Bởi vì cái chênh lệch giá giữa duratocin là 400.000 một lọ, cái oxytocin có 8.000 thôi. Tại sao sử dụng? Thì tôi dựa những chứng cứ này từ vụ đưa ra những cái list những bệnh nhân nào thật sự có yếu tố nguy cơ băng huyết thì những cái đối tượng đó chúng tôi được quyền sử dụng duratocin, carbetocin được quyền sử dụng carbetocin, và chính thức là bảo hiểm phải đồng ý với chúng tôi thì đó dựa trên khoa học, và từ đó họ không xuất toán cái lĩnh vực này nữa ở trong cái hoạt động thuần quy của bệnh viện. Thì đó cũng là một cái thay đổi, từ cái chứng cứ chúng ta có thể thay đổi đến cái phác đồ điều trị trong lâm sàng của chúng ta. Cái thay đổi thứ ba về thuốc và tôi muốn nói ở đây đó là tranexamic acid. Các chị đã nhớ năm 2018 WHO chính thức khuyến cáo đưa tranexamic acid là một thuốc để điều trị băng huyết sao xanh. Nó dựa vào một cái phân tích ở châu Phi, và cái thuốc này đưa Lào sẽ giảm được tỷ lệ tử vong do băng huyết sao xanh ở châu Phi, và họ sẽ đưa cái tranexamic acid vào để điều trị. Như vậy từ khi họ đưa vào điều trị như vậy là cái dự phòng thì có hiệu quả hay không? Thì trước đó đã có rất nhiều cái nghiên cứu sử dụng tranexamic acid để dự phòng chích 1 gram trước khi sanh hoặc trước khi mổ để coi có dự phòng được băng huyết sao xanh hay không. Thì một cái tổng quan trên 12 nghiên cứu với trên 3.000 cái phụ nữ đi sanh, người ta đã có trả lời cho chúng ta về cái vấn đề này. Thì thật sự tranexamic acid khi chích 1 gram trước sanh hoặc trước mổ nó đều giảm được 50, gần 50, 48 ở trên là sau sanh ngã âm đạo thì giảm được 58%, và sau sinh mổ lấy thai thì giảm được 48% cái nguy cơ băng huyết sau sanh. Thì từ cái chứng cứ này thì thực tế là họ cũng đưa vào một cái khuyến cáo mới để dự phòng băng huyết sau sanh, nhưng mà trên cái phần cuối tôi sẽ nói. Đó thì thật sự là nó sẽ giảm được cái nguy cơ băng huyết khi chúng ta sử dụng tranexamic acid ở nguy cơ băng huyết nhẹ và nặng. Khi nặng thì cái băng huyết sau sanh thì ở sanh ngã âm đạo không có mối tương quan, và ngã âm đạo sinh mổ thì có mối tương quan, bởi vì cái tần suất xuất hiện băng huyết sau sanh nặng sau ngã âm đạo nó thấp nên nó rất ít đẩy lên được cái có mối tương quan. Thì đó là cái vấn đề mà sử dụng tranexamic acid. Như vậy có 3 cái thay đổi chứng cứ về thuốc mà có thể quan tâm trong cái sự trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ. Còn về những kỹ thuật trong việc chúng ta thực hiện cái sự trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ có thay đổi gì hay không,
thì một trong những cái thay đổi lớn nhất mà các anh chị cũng biết đó, là nhiều cái đơn vị và cũng chính thức Việt Nam chúng ta chính thức Việt Nam chúng ta cũng đã triển khai đó là chúng ta thời điểm kẹp rốn. Trước đây chúng ta là kẹp rốn sớm, sau này chúng ta chuyển qua kẹp rốn chậm, thì nó sẽ dựa trên hai cái nghiên cứu, trên hai nhóm đối tượng, một là non tháng, hai là cái đối tượng đủ tháng. Thì đối với những cái trẻ non tháng, khi mà chúng ta kẹp rốn, như thế nào là kẹp rốn chậm? Ở Việt Nam chúng ta triển khai là kẹp đến khi dây rốn ngừng đập, nhưng mà quốc tế họ nói chậm là không, sau khi sanh xong đợi từ 30 đến 60 giây kẹp, thì nó rõ ràng hơn so với cái việc là đợi cho đến ngày rốn ngừng đập, thì nó sẽ thực ra một cái định tính, một cái khoảng thời gian mà đôi khi chúng ta không xác định được. Thì so với ở trẻ non tháng thì rõ ràng khi chúng ta kẹp rốn muộn thì nó sẽ giảm nguy cơ thiếu máu ở trẻ sơ sinh, giảm nguy cơ thiếu máu thiếu sắt, giảm nguy cơ xuất huyết não, giảm nguy cơ viêm ruột hoại tử ở cái trẻ sơ sinh non tháng. Tại vì non tháng là những nguy cơ này nó sẽ thường trực và nó sẽ tăng cái nồng độ bilirubin ở trẻ sơ sinh non tháng. Cái thứ hai là đối với những cái trẻ đủ tháng thì cái rượu chậm với mới thì nó có cái gì hoặc khác biệt hay không, thì cái tổng quan này nó hay hơn một chỗ là nó có luôn cái theo dõi 6 tháng sau sanh. Thì so với những cái trường hợp mà trẻ kẹp rốn sớm á, kẹp rốn chậm, nó sẽ tăng được 2 gram trên deciliter máu nồng độ tập trung hemoglobin. Đây là một con số rất là lớn, là một con số rất là đáng chúng ta chú ý. Giảm được cái thiếu máu thiếu sắt của trẻ 6 tháng sau sanh. Chỉ có một cái bất lợi duy nhất là chúng ta phải tăng cái tỷ lệ vàng da, và cái số trẻ vàng da cần phải điều trị chiếu đèn thì nó sẽ gia tăng ở trong cái nồng độ những cái bà mẹ mà phải được kẹp dây rốn sớm. Nhưng dựa cái lợi ích là chúng ta đạt được về những cái ổn định về huyết động học và cũng như bệnh lý, so với cái bất lợi là một cái vàng da mà có thể kiểm soát được tốt cái vàng da này, thì chính thức người ta vẫn ưu tiên thay đổi cái thời điểm kẹp rốn. Thì và Bộ Y tế chúng ta cũng đã thay đổi cái này rồi, và Bộ Y tế chúng ta không thay đổi dựa trên xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ, mà lại thay đổi dựa vào một cái quyết định triển khai chăm sóc thiết yếu bà mẹ và trẻ sơ sinh, thì nó cũng không có đồng nhất. Nói thẳng là chúng ta lúc đầu ban hành phác đồ, sau đó chúng ta lại ban hành một cái quy trình chăm sóc, thì về mặt lý thuyết thì nó sẽ không đồng nhất về cách quản lý, nhưng mà thôi cái chuyện này là vượt tầm của chúng ta thì chúng ta cũng không nói vào làm gì. Cái thứ ba là cái thay đổi. Chính vì cái việc mà họ nghĩ rằng nó sẽ có lợi về máu, nên tôi đi ở một số bệnh viện tư và cũng một số tỉnh thì có một cái động tác là đôi khi là mình vuốt cái dây rốn, từ cái vuốt hướng từ bánh nhau về máu, đẩy máu về trẻ sơ sinh rồi chúng ta mới kẹp. Thì làm như vậy có lợi gì hay không? Thật sự trước khi đọc cái bài này tôi thấy các nơi làm thì tôi cũng thấy bất ngờ lắm, mà thật sự nhiều khi mình không biết nên mình không hiểu. Thì bây giờ thật sự làm như vậy có lợi hay không? Nó cũng có hai cái nghiên cứu nó ở trẻ cái cực non so sánh về cái vấn đề này. Thì thực sự ta làm như vậy thì hoàn toàn không có lợi về mặt lâm sàng của đứa trẻ ở tất cả hai nhóm so sánh. Và đặc biệt ở những cái trẻ mà sanh ngã âm đạo, khi chúng ta vuốt ngược lại thì nó lại gia tăng tỷ lệ bệnh tật tử vong. Tuy nhiên cái tỷ lệ bệnh tật trong ở trẻ cực kỳ non tháng này có thể rất nhiều cái nguyên nhân nó ảnh hưởng đến, chứ không phải là chỉ do cái việc chúng ta vuốt cái dây rốn này thôi. Nên chính thức cái việc vuốt ngược dây rốn từ cái bánh nhau đến trẻ sơ sinh để lấy máu thì nó thực sự cũng không khuyến cáo. Một cái nữa mà chúng ta kéo dây rốn có kiểm soát, trước đây là việc mà chúng ta sử dụng cái kéo ở trong sanh ngã âm đạo thì cái việc mà bóc nhau bằng tay phải có chỉ định. Nhưng mà trong mổ lấy thai thì gần như có một số cái trung tâm người ta sẽ set up quy trình kỹ thuật mổ là bắt nhau bằng tay thường quy. Như vậy việc chúng ta mổ lấy thai bóc nhau bằng tay thường quy so với việc chúng ta cũng xử trí kéo dây rốn có kiểm soát ở những cái đối tượng mổ lấy thai này giống như xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ trong cái sanh ngã âm đạo thì thực sự có lợi gì hay không? Thì có một cái tổng quan thì họ chứng minh được cái lợi. Khi chúng ta xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ trong mổ lấy thai, nó giảm được nguy cơ băng huyết, nó giảm được nguy cơ viêm nội mạc tử cung sau mổ. Thì đây cũng là một cái điều lưu ý mà chúng ta cũng phải nên set up trong quy trình kỹ thuật mổ lấy thai. Ở Mỹ là họ từ cái này họ set up trong quy trình mổ là xử trí luôn giống như là cái sanh ngã âm đạo. Thì thực sự là đây cũng là một cái mà chúng ta cân nhắc để thay đổi trong cái quy trình hoạt động của chúng ta.
Và một trong những cái mà tôi cân nhắc nhiều lắm mới đưa ra đây, thật sự so đáy tử cung không có hiệu quả trong chuyện băng huyết sơ sanh. Thì thôi ở đây thôi tôi nói khoa học, còn mình chỉ trình bày những cái về mặt khoa học, còn cái giảng dạy của các thầy cô bên trường thì và các quy định của Bộ Y tế thì mình sẽ không bảo tới. Thì có một tổng quan dựa vào 2 thiết kế nghiên cứu với 200 người đi sanh đó, thì người ta đã không thấy được cái lợi giữa cái nhóm mà có so đáy tử cung sau khi xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ và cái nhóm không cần so đáy tử cung sau khi chúng ta xử trí giai đoạn 3, thì cái băng huyết ở 2 cái nhóm này nó tương đương nhau. Và chính thức Anh Quốc họ đã phân tích và họ đã khẳng định là so đáy tử cung sau khi phải xử trí tích cực giai đoạn 3 chuyển dạ là không giúp để chúng ta dự phòng băng huyết sơ sanh. Thì nói tóm lại, dựa vào cái dòng thời gian khoảng 5 năm thay đổi chứng cứ từ 2018 cho đến ban hành cái chứng cứ mới trong năm 2023, thì các anh chị sẽ thấy được có những cái thay đổi gì. Đầu tiên mình chỉ nói về sanh ngã âm đạo, thì trong cái cuốn phiên bản tái bản lần mới á, thì người ta sẽ nói luôn cái này có ích trong cái việc mổ lấy thai dựa trên những cái bằng chứng mà tôi đã trình bày rồi. Thứ hai, cái oxytocin trước đây là tiêm bắp, bây giờ ở Mỹ nha các anh chị là họ chính thức là sử dụng đường tĩnh mạch. Cái thứ ba là họ cân nhắc bổ sung thêm tranexamic acid vào cái luân đồ sử dụng cái dụng trong ai chuyển dạ và sử dụng kẹp nó muộn. Nhưng mà các anh chị phải biết là nguyên tắc nãy giờ tôi chỉ trình bày đến các anh chị đó chỉ là chứng cứ. Nguyên tắc thực hiện y học chứng cứ và lâm sàng nó có 3 cái vòng tròn. Cái này tôi tôi đưa cái hình tròn của quản trị lâm sàng. Có 3 cái vòng tròn để y học chứng cứ. Đó là chứng cứ là cái phần tôi trình bày. Cái thứ hai là cái đòi hỏi của người bệnh. Và cái thứ ba là cái điều kiện tại cơ sở của mình thực hành nó như thế nào. Mình phải tổng hòa được 3 cái đó để mình phải xây dựng lên một cái protocol chuyên biệt cho cái việc dự phòng băng huyết sau sanh ở từng cơ sở. Và khi chúng ta xây dựng xong, chúng ta phải đảm bảo là chúng ta đào tạo để cho mọi người cùng làm và giám sát mọi người cùng làm theo đúng những cái gì mình xây dựng, thì như vậy sẽ giúp cho chúng ta hạn chế được những cái bệnh tật và tử vong do băng huyết sau sanh gây ra. Thì tại của em ở đây là chấm dứt, xin trân trọng cảm ơn. Xin cảm ơn phần trình bày của bác sĩ Phạm Thanh Hải. Thì kính thưa quý đại biểu, tiếp theo chương trình thì chúng ta đến cái chuyên đề là cập nhật chẩn đoán trước sinh thực hiện nguy cơ cao, natal diagnosis of pregnancy. Professor Richard, please. Good morning, everyone. I'm sorry that my topic is a little bit different from the last 2 speakers. So for the next 20 minutes, I'm going to share with you some of the latest developments related with high-risk pregnancy. So first, I'm going to share with you what has been happening in Hong Kong first, and then to highlight why there's a need for us to develop whole genome sequencing and low-pass whole genome sequencing. So this is the algorithm we do in Hong Kong. So for all pregnant women under our public health setting, they will do a dating ultrasound scan, followed by a first trimester Down syndrome screening with the glucose translucency measurement. And if they are high risk, they will go for CBS or amniocentesis, depends on the stage. But we, at the moment, have another option that if they are high risk, they do not want to go for invasive procedure. Actually, they can do and then do the NIPT. Okay, so they have 2 options, right? But overall, we need is a diagnostic test. Okay, so for diagnostic test, the most common one we will do for qRT-PCR for common trisomy, and traditionally we also do the karyotyping. I'm sure we are aware that now we have chromosomal microarray as well as other tests. So the topic today is what is the update? How should we consider? Okay, and you can see that actually even in Hong Kong it takes time. In the early days we implement down screening, but then you see rapidly in 2019 we implement both the NIPT and the chromosomal microarray for all the patients, public patients in Hong Kong, free of charge. There's no need for the patient to pay a single dollar on this.
Okay, so the most important questions, as we have been discussed yesterday in the workshop, is that what else should we take care of, right? We have a very good NIPT, but we still have a group of disease, particularly in this morning's plenary lecture, with very good ultrasound, we are able to pick up more of these structural abnormalities even in the first trimester. So once we pick them up, you can see that it could be many different types of disease, okay? Because we know that we can have a point mutation, like Noonan syndrome, that you can do center sequencing or target measurement. With the microarray, we know that we have small regions of deletion or duplication in our genome. They could be as small as 50 base pair, okay, or big as those we see as DiGeorge syndrome or others. And Dr. Poo have mentioned that we still need karyotype. Why is that? Because we have balance translocation. They are particularly important for patients that are from the IVF setting with recurrent miscarriage. Okay, so what that means is that if we want to have a new development, do we have a test that we're able to take over all this cost effective? But for us and the patient to ask is that if this is just a high risk for trisomy 21, should we do a whole exome or whole genome to identify? No, and we can do a qPCR. 5 hours, right? Less than $100 US, compared to a whole exome test here is about $1,000 US. So the question focuses today is, what should we do? Okay, so first let's revisit what have we learned. Over the last 15 years, we have been doing chromosomal microarray, right? Why is that? It's because we understand that there are many pathogenic copy number variants, depends on the indications, simple as high glucose translucency or plus structure abnormality. Or even more common, you may also see with the ultrasound, we can see couplet and palate in the first and second trimester, right? Particularly in the second trimester for both scan. And we can see that the diagnostic yield is very good, right? The percentage reflect here is already, they are cytogenetic negative. Then you do a microarray, you can see that increase from 5% to over 20%. But is it good enough? What I show the graph here is that if any woman, no matter it's by NIPT or structural abnormality, they already go for an invasive procedure. Okay, an invasive procedure that may be related to a 0.2 or 0.5 percentage of miscarriage. Do we just offer what we need, or we should offer a better test? Okay, so still I take the Down syndrome as an example, right? If a woman is high risk for Down syndrome, okay, then you go invasive test. You may order qPCR or karyotype. Okay, how about for those negative cases? If it's negative, do they still have a risk for other disease? So the graph, the green graph here shows you is that actually the incidence of microdeletions is around 1 in 1,000. Okay, so if a woman already done an invasive test, if we go for microarray, actually you will be seeing about 1.6% of them, they have pathogenic copy number variant. This is what we mean by additional diagnostic yield. Okay, so with that, this is the algorithm, as I mentioned to you in Hong Kong. What we are trying to discuss or focus today is, we have all these different diagnostic tests. Okay, how should we choose? What's the consideration? Or are they good enough? What else is missing? Is there a better test that helps us to cover all of them? No matter in terms of diagnostic yield, turnaround time, as well as interpretation. Okay, so where we found, as I mentioned before, we have different spectrum of genetic disorder. And most of the genetic disorder we can reference is from pediatric cases. Okay, so you can see that this is a distribution and type of genetic disorder, data from the London Developmental Clinic. The red bar shows you a lot of them are aneuploidy, so they could be taken care of by cytogenetic. That's why in the 70s we have been practiced cytogenetic. But with the chromosomal microarray, we can see that there's another 30% of them. They are more related with
copy number variants or rearrangement. And then there's still another 30%, they are monogenic disorder. So the message is the same, right? When we have a ultrasound abnormalities, which way should we go? Should we go for chromosome analysis or we go for the WEX? We know that they are different. They are not able to take care of both of them because the resolution is different. As I mentioned here, you can see that for copy number variant, we are talking about, at the moment it's 100 kilobase pair resolution and forward. But for point mutation, we're talking about 1 or 2 base pair, okay? But as you can follow, if you look at the position statement in most of the society, whether in the pediatrics or in the prenatal, we always advocate that now we should move on genome sequencing. Why is that? It's because we can see that a pregnant woman, if they have a major single abnormality or multi-organ abnormality, or if they have a family history of prior undiagnosed disease, we do able to give a better diagnosis. But what's meant by better diagnosis? Let's look at this tape, this one of the systematic review as an example. The key features we look at is what is the indications, right? You can see that this graph is going to show you is that these are the cases they've already been done by chromosomal microarray or karyotyping, but they're negative. But then they go for exon sequencing in this case. And you can see that for fetal hydrox, okay, compared to those with musculoskeletal abnormality, you can see that the diagnostic yield is very different. So that gives you an indication. You have to follow, right, the phenotype, the ultrasound phenotype first, before you decide what you're going to do. But overall, you can see that what the message here is that it's for sure for any of the conditions that we are taking care or talking about ultrasound high-risk abnormality. They could be both related with copy number changes as well as single gene point mutations, okay? So the key message from what we have learned over the years is that both copy number variant and single nucleotide variant are important. If we are able to simultaneously detect both of them, that should, in theory, give us the best diagnostic yield. Does it work? So this is, again, what we have in Hong Kong. Remember, I shared with you, we already implement the down screening, we already implement the chromosomal microarray free of charge. But still, we still have cases with ultrasound abnormalities, negative result, okay? So we are asking, right, we have ultrasound abnormality, standard point of care is still negative, right? Because karyotyping in high-risk pregnancy about 8 to 10%, microarray, multiple abnormality, another 15%. So you add the two together, it's about 25%. So it's about another 60 or 70% of cases with ultrasound abnormalities, but it's a negative result. Okay, so we are asking, can we do better? Because I just shared with you, we can do exon sequencing, or even maybe we can do whole genome sequencing. So we can detect both single nucleotide variant missed by the microarray. So we ask, can we do that? But how can we choose what we can select? This was the question we have been asking this morning. That's why we come up with the word FMPRG. So what does it mean? Actually, FMRP means that actually we are composed of a group of expertise, 15 expertise, fetal medicine specialists, pathologists, radiologists, geneticists, and laboratory director. So what we do is that we try to select the cases and then vote for them. Okay, so in the first year, we have selected 32 cases. They are related with different kind, either a single system or with different system of abnormalities. And they all already in our healthcare system. They have done karyotype and CMA. They are negative. And you can see that we don't accept all the cases because some of the cases, they may be more related with soft marker. They are not highly related with genetic disorder. But for those cases we selected, within the 29 cases, we want half of them on
whole exome, half then on whole genome sequencing, you can see that the diagnostic yield is an increase of 37.9%. Okay, so it means that there are still a lot of cases that they have a genetics, but we miss it because our technology or the test that they are not good enough. But this is an expensive test. This one for the whole genome sequencing, although it's sponsored by the Hong Kong government, we charge at $7,000 for a trio. Okay, so parents and the fetus, we charge at $7,000. Okay. Thank you. My time here is 7 and you give me 5 minutes. Okay. So this is the second year, okay, the same thing. So we do the same selections. We have 37 cases. And you can see that our diagnostic yield is still maintained at 40%. So the key message here is that it's not just the technology, it's also your area of expertise to give the phenotype by ultrasound as well as how that related with the genetic or the pathology that help us to give a good diagnostic yield, right? So the key message here is that it's the era that many centers start to do whole genome sequencing because we are able to give a good diagnostic yield no matter from the publication that's in rats from our center or others, and also have a good turnaround time. The medium turnaround time is only 18 days. In our center, it's only 14 calendar days. So you're able to catch up to make a decision. Although I understand that in Vietnam, you have a very good time for you to make a decision. But in Hong Kong, everything has to be decided before week 24. Okay, so that gives you a limitation. So with that, what's the challenge? We have the best test, right? But it's too expensive. So we are asking, can we have something cheaper? Okay. So why we need something cheaper? Where's the gap? The first gap, I hope you are aware that when you do microarray, they are using a probe, so the density is not even. You can only see anything larger than 100 kilobase pair. And remember, in the genetic, we can have autosomal recessive disease. Okay, so look at gene A, we can have one allele, like a start, there's a point mutation, but you will not able to detect the disease. You don't want on microarray because when you do whole exome, usually they were not able to detect large copuloma variant. So in that regard, we are missing a technology that can detect smaller copuloma change, particularly for autosomal recessive condition. That's what I call ARCME. So in order to that's why we have a new test. Right? We do whole genomes, very good. So we do a low pass. That means we cut down the cost. We decrease the resolution, but we increase the throughput so that we can see smaller pathogenic copuloma variant, smaller than 100 kilobase pair, but they are important. Okay, so this is because of time. Just give you a favor. So what we compare is if we do chromosomal microarray with this low pass that give a higher resolution down to 50 kilobase pair as an example. You can see that we were able not only detect all the CMA, but we also able to have an additional 1.7% of pathogenic finding that were missed by the chromosomal microarray. Okay, and then the other thing we need chromosome analysis is because although the bending resolution is not always very good, but if you have a chromosome that they are inverted, can you see it by cytogenetics? No, right? That's why we also miss it. So we are asking, can we use whole genome sequencing to resolve it? The theory is very simple because when we have whole genome sequencing, when there's two chromosomes joined together, the sequence is different. We call chimeric. So no matter it's a translocation or inversion, so by our talented staff, Dr. Everstone, we built a bioinformatics pipeline. So we were able to detect inversions or violent translocation. Okay. So with that, actually we have come up with a new method we call low-pass Maypair genome sequencing. So we are able to tackle copuloma change as small as 10 kilobase pair. We're also able to detect violent translocation as what caltepin can do. And because we have some return, we have the SNP, we can also call non-paternity as absence of heterozygosity. So in other words, it has the advantage of both chromosomal microarray as well as a caltepin. Does it work? Right? So let's see, okay. In a clinical setting, as I mentioned to you, if we do chromosomal microarray, anything smaller than 100 kb we cannot see.
We also cannot see translocation and inversion. So we do a head-to-head comparison. These are all clinical cases we already been done. So by microarray, we have diagnostic yield of 7.5%. But this new method, you can see that we have increased to 9.4%. Okay, it's mainly because apart from what microarray can detect, we can detect translocations and also region of heterozygosis. That's paper already in press, and because of time, I'm just sharing with you the content. So the key message is that we need a new, better and cheaper technology. This one is cheaper because it's equal to the cost of microarray, or even cheaper if you have water. But you can see you can increase the diagnostic yield. This increase of diagnostic yield actually is a 30% increment. Okay, the reason of the increment is because we are able to see more. But at the meantime, remember when you do microarray, when you see a duplication, can you tell whether the duplication is together or in another chromosome? Or actually, the duplication is reversed. So the beauty of this technology is also able to improve the variant interpretations, right? What's meant by variant interpretation? Just give another example. So we apply for another cohort of patients with non-obstructive azoospermia. Okay, if you have a duplication, you're able to know that the duplication actually is disrupting the exon 8 of the NO3 gene. That we're able to clearly explain the pathogenicity. So if without that, like what Dr. Pu said, this will be a VUS, variance uncertain significant. But when you're able to interpret it and then disrupt the gene, actually this is a pathogenic one. So it gives you another level of resolution of the work. Okay. So with that, what we advocate now with the current algorithm, probably by this new method, we can replace the CMA and KLTMA as the first tier test. It's going to be cheaper, more effective with a higher diagnostic yield. So hopefully next time when I come, we're going to show you more how they have been implemented in your setting. Yeah, so this is the last slide, going to share with you the table of difference, because you all will going to keep the PowerPoint, so just for your reference. And last but not the least, as I mentioned by Professor Leon Pun, we all welcome you to come to our HSMFM meeting in Thailand next month. Thank you for your attention. Thank you, Professor Mr. for your great presentation. Tiếp theo chương trình xin trân trọng kính mời tiến sĩ bác sĩ Lê Quang Thành sẽ nói về cho chúng ta một cái bài về vượt qua những quan ngại về việc tiêm phòng cúm trong thai kỳ. Xin chào tiến sĩ Thành. Kính thưa chủ tọa đàm, kính thưa quý vị đại biểu, chắc cũng xin phép ít phút để chúng ta nói về một cái chủ đề mà có lẽ là rất là khác với lại ba cái chủ đề chúng ta mới nghe. Đó là cái tiêm phòng cúm ở trong thai kỳ. Có những cái trở ngại nào và chúng ta nên có những khuyến cáo nào nên thực hành ra sao trong khi mà đại dịch cúm và Covid-19 thì chúng ta thấy hiện nay vẫn còn tồn tại. Mà thời gian gần đây chúng ta thấy quý vị đại biểu chắc không để ý, đến tôi cho tới giờ này vẫn còn sổ mũi rất là lâu và chưa hết, vẫn còn ho, vẫn còn khàn tiếng. Chúng ta thấy cái nguy cơ đe dọa như hầu như chúng ta rất ít để ý. Còn đối với thai phụ thì câu chuyện hoàn toàn không phải như vậy. Và chúng ta thấy là ở trong ngành sản thì chúng ta thấy các cái thai phụ có một cái điểm đặc biệt, đó là cái sự thay đổi về hệ miễn dịch khi mà mang thai. Đặc biệt là khi hệ miễn dịch của người phụ nữ phải tăng cái dung nạp thai kỳ, cho nên cái chức năng kháng mà ví dụ như cụ thể qua đại dịch 19 chúng ta thấy khi xảy ra thì cái tác hại như thế nào đối với một thai kỳ và kể cả tính mạng của người thai phụ. Thì chính vì vậy do cái sự thay đổi về sinh lý đó, về hô hấp, về tuần hoàn, về miễn dịch, mà thai phụ là một cái đối tượng luôn luôn là được khuyến cáo, giống như trẻ nhỏ, giống như người lớn tuổi, giống như người mang cái bệnh mãn tính là chúng ta luôn luôn khuyến cáo là tiêm phòng. Và các cái bệnh nào mà có vaccine thì chúng ta đều khuyến cáo, chứ không riêng gì là Covid-19 hay là những cái bệnh mà chúng ta nghĩ là nặng nề. Tiêm phòng cúm là một trong những cái thực hành mà tôi nghĩ rằng nước chúng ta nên áp dụng, kể cả nhân viên y tế là một trong 5 đối tượng mà chúng ta khuyến cáo tiêm phòng cúm hàng năm. Kể cả cộng đồng chung chúng ta cũng khuyến cáo tiêm phòng cúm hàng năm. Ở Việt Nam mình thì chưa trở thành thói quen, chứ nếu anh chị em nào mà có từng học ở Pháp hay là ở các cái nước ở châu Âu hay là Hoa Kỳ đó, thì hàng năm cứ đến tháng 9 mùa thu là học tiêm phòng cúm, cứ đến tháng 9 là học tiêm phòng cúm. Mà có khi mình rất là ngạc nhiên là tại sao người ta tiêm phòng cúm mà cũng phải tiêm phòng hả? Nhưng mà người ta rất là đều đặn, và bây giờ chúng ta thấy qua cái đại dịch 19 chúng ta mới thấy rằng cúm không phải là đơn thuần như chúng ta nghĩ, nó hoàn toàn khác với cái cảm do thời tiết, mà cái cúm là có tác nhân của virus và nó gây nên cái hậu quả rất là nặng nề. Thì ở đây chúng ta thấy khi người thai phụ
mà họ bị nhiễm virus nói chung và nhiễm cúm ở đường hô hấp, những cái biểu hiện trên lâm sàng của họ có thể diễn tiến nặng và rất là nhanh. Cái nguy cơ mà họ nhập viện, rồi là các cái nguy cơ xảy ra cho bà mẹ và cho em bé, kể cả nguy cơ cho trẻ sơ sinh cũng rất là lớn. Và qua Covid-19 thì minh chứng điều này rất là rõ. Tôi nhớ cái thời kỳ Covid-19 ở tại bệnh viện Từ Dũ đó, có bệnh viện dã chiến ở ngay tại bệnh viện Từ Dũ dành cho những thai phụ và nhiễm Covid-19, thì có một ngày là tử vong 4 thai phụ. 4 thai phụ còn rất là trẻ tuổi tử vong do cái biến chứng ở trên đường hô hấp. Và một trong những cái biến chứng đó là chúng ta phải can thiệp về hô hấp, nhưng mà chúng ta vẫn không thể nào mà chúng ta xử lý được. Cho nên cúm khi mà có những cái biến chứng, đặc biệt là trên đường hô hấp, thì là cái nguy cơ đối với thai phụ rất là lớn. Cái lợi ích của vaccine là chúng ta nói đến cái lợi ích kép. Khi chúng ta tiêm ngừa vaccine ở trong thai kỳ thì cái người lợi đầu tiên là thai phụ. Cái người thai phụ họ sẽ được lợi là bởi vì cái vaccine ngừa cúm sẽ giúp họ tránh được cái cúm ở trong thai kỳ. Đồng thời có một cái lợi ích nữa là cho thai nhi và cho em bé sơ sinh. Khi mà chào đời em bé sơ sinh đã có được cái kháng thể từ người mẹ truyền sang em bé trong 6 tháng đầu đời của thai kỳ và có thể truyền qua sữa mẹ. Cho nên đó là cái lợi ích kép khi chúng ta nói đến cái chuyện là tiêm ngừa cúm trong thai kỳ thì không chỉ riêng có lợi cho thai phụ mà còn có lợi cả cho trẻ sơ sinh. Còn một cái lợi ích thứ ba nó thực ra ít ai đề cập đến. Một cái lợi ích thứ ba là khi cái người thai phụ mà họ tiêm ngừa cúm rồi á, thì chính bản thân họ cũng ngừa bớt được cho cộng đồng, cho những người tiếp xúc. Là ít khi nào chúng ta đề cập đến cái đó. Thì thành thử đây là chúng ta có rất nhiều các cơ chế để mà bảo vệ cho cả bà mẹ và em bé khi mà chúng ta tiêm ngừa cúm. Và các cái thử nghiệm lâm sàng thì cho ta thấy là tại sao các tổ chức cứ khuyến cáo ở Hoa Kỳ, ở WHO rồi châu Âu cứ khuyến cáo là tiêm ngừa cúm càng sớm càng tốt ở trong thai kỳ, là bởi vì nó giảm được những cái tai biến, những cái biến chứng, những cái tỷ lệ nhập viện, những cái nguy cơ cho bà mẹ và em bé, đặc biệt là những cái biến chứng nặng ở trong thai kỳ. Và nhất là chúng ta thấy ở đây là các số liệu cho thấy rằng là đều giảm được hết các cái tai biến và biến chứng cho bà mẹ và thai nhi. Không biết là ở bên Hồng Kông có cái thực hành cái khuyến cáo lâm sàng tiêm ngừa cúm hàng năm hay không, thì lát nữa các báo cáo viên Hồng Kông sẽ cho chúng ta biết thêm về cái thực tiễn ở bên đó. Ở đây là các hiệp hội ở trên thế giới đều khuyến cáo tiêm phòng cúm ở trong thai kỳ ở bất kỳ một cái thời điểm nào trong thai kỳ và càng sớm càng tốt. Hiệp hội sản phụ khoa Hoa Kỳ, rồi ACIP tức là cái hội đồng tư vấn về tiêm chủng ở trong CDC của Hoa Kỳ, rồi FIGO, rồi WHO, rồi là Anh Quốc đều là khuyến cáo. Cho nên các cái bằng chứng và về tính hiệu quả, về tính an toàn thì chúng ta không cần phải không cần phải bàn luận nữa. Mà cái chính là cái rào cản nào mà tại sao mà mỗi khi tiêm ngừa cúm cho thai phụ thì chúng ta không có tư vấn thường quy, thì đó mới là cái quan trọng. Đây là các cái rào cản. Sợ tác dụng phụ của vaccine, không tin vào hiệu quả bảo vệ, các cái loại vaccine cúm có giống nhau không, tiêm có an toàn không, nếu mà có bệnh nền thì có nên tiêm không, không biết tiêm vào lúc nào thì là an toàn, lúc nào là hiệu quả cao nhất, và cái chi phí. Thì về chi phí tôi nghĩ là không phải là vấn đề đối với lại vaccine ngừa cúm, bởi vì vaccine ngừa cúm khá là rẻ. Theo như bệnh viện Từ Dũ thì cũng chỉ xoay quanh khoảng 300.000, 200.000 gì đó. Nó không phải là một cái rào cản về chi phí, nhưng có lẽ là về cái tính an toàn, cái lo lắng thì đúng hơn. Thì các cái yếu tố chúng ta cần cân nhắc khi mà chúng ta tư vấn cho thai phụ, đặc biệt là cái thời điểm tiêm. Có rất nhiều đại biểu và có rất nhiều tranh luận là nên tiêm vào tam cá nguyệt nào, có nên tránh cái tam cá nguyệt thứ nhất hay không. Thì cái này tùy theo cá thể hóa từng trường hợp để chúng ta đưa ra cái khuyến cáo. Nhưng cái lời khuyên của các hiệp hội nói chung là khi tiếp cận với lại vaccine ngừa cúm thì chúng ta tiêm càng sớm thì càng tốt. Chúng ta không phải e ngại về cái thời điểm tiêm, về cái tính an toàn, nhưng mà chúng ta có thể cân nhắc là tùy vào cái đối tượng cụ thể có phù hợp, có đủ điều kiện để tiêm vào cái thời điểm đó hay không hay thôi, thì mới là cái quan trọng, chứ không phải là cái chống chỉ định. Về các cái loại vaccine cúm á, thì chúng ta biết là về công nghệ sản xuất vaccine á, có rất nhiều công nghệ. Ví dụ như trong đại dịch 19 á, thì chúng ta cũng thấy rằng là vaccine của AstraZeneca là khác, là công nghệ khác. Vaccine của Pfizer, của Moderna công nghệ khác. Ví dụ như người ta nhắc đến cái công nghệ ở mRNA chẳng hạn, là cái công nghệ khác. Thì ở đây chúng ta thấy là có hai cái loại vaccine, cái kỹ thuật mà chế tạo vaccine gần đây đó, là cái vaccine phân mảnh và cái vaccine tiểu đơn vị. Vaccine phân mảnh có nghĩa là người ta không lấy toàn bộ cái con virus
Người ta không lấy toàn bộ cái con virus mà người ta cắt mảnh cái con virus, người ta chỉ lấy cái đoạn virus nào, cái đoạn gen nào mà nó tạo tính sinh miễn dịch nhiều nhất người ta làm vaccine thôi. Cho nên không có khả năng gây bệnh, nhưng mà có khả năng tạo kháng thể thì là vaccine phân mảnh. Còn vaccine tiểu đơn vị lại còn chi tiết hơn nữa, lại còn kỹ thuật cao hơn nữa so với lại vaccine phân mảnh. Thì đối với lại vaccine tiểu đơn vị thì hiệu quả đạt được tương đương về tính sinh miễn dịch, nhưng mà cái tác dụng phụ lại càng ít hơn, là bởi vì cái vật liệu mà họ chế tạo ra vaccine nó chỉ là những cái tiểu đơn vị của thấp hơn, tức là chi tiết hơn đó, so với lại cái phân mảnh. Thì do đó chúng ta không phải lo lắng về cái việc là khả năng dung nạp hay là về cái tính an toàn của cái vaccine. Đây là các cái số liệu nghiên cứu, người ta so sánh về cái tính an toàn và tính hiệu quả giữa cái vaccine phân mảnh và cái vaccine tiểu đơn vị. Thì người ta thấy về hiệu quả thì tương đương, nhưng mà về tác dụng phụ, về tính an toàn thì cái kỹ nghệ, cái công nghệ mà vaccine tiểu đơn vị có nhiều cái ưu thế hơn. Nói tóm lại thì chúng ta thấy là nhiễm cúm đối với lại một người bình thường cũng đã là chúng ta thấy cũng là rất là khó khăn, cản trở một người khỏe mạnh. Đối với thai phụ thì lại là một cái đối tượng nguy cơ và tăng cái khả năng nhập viện cũng như là các cái biến cố về chu sinh về trong thai kỳ. Cho nên cái khuyến cáo mà tiêm vaccine cúm ở trong thai kỳ là một khuyến cáo quý vị nên thực hiện. Hiện nay khi mà khảo sát thì chúng ta thấy là chúng ta rất là mạnh dạn khuyến cáo VAT. Lúc nào VAT chúng ta thấy yên tâm lắm. Thế nhưng mà đến các cái loại vaccine khác thì thấy quý vị có vẻ là khá là thận trọng. Nhưng mà đối với vaccine cúm thì chúng ta có thể yên tâm. Và thai phụ là đối tượng nên tiêm, kể cả người bình thường chúng ta cũng nên tiêm. Và hiện nay thì các khuyến cáo của các hiệp hội ở trên thế giới đều khuyến cáo đồng loạt, cho nên chúng ta có đầy đủ cơ sở pháp lý, kể cả về tính an toàn và hiệu quả, không phải lo lắng gì cả, để chúng ta đưa ra các cái khuyến cáo và đặc biệt là sử dụng cái loại vaccine tiểu đơn vị. Hiện nay trên thị trường Việt Nam thì cái vaccine tiểu đơn vị đang lưu hành, và vaccine tiểu đơn vị nó chứng minh được là về cái tính an toàn, nó giảm cái tác dụng phụ và nó vẫn giữ được cái hiệu quả, và đó là một cái khuyến cáo tiêm ngừa ở trong thai kỳ. Xin cảm ơn quý đồng nghiệp. Cảm ơn ca sĩ Quang Thanh đã có một bài rất hay cho chúng ta làm sao chúng ta vượt qua cái rào cản trong việc mà sử dụng cái vaccine cho phụ nữ có thai. Thì chúng ta đã trải qua một session về thai kỳ nguy cơ cao với 2 bài báo cáo liên quan đến theo dõi chị dạ, hai bài báo cáo liên quan đến việc chúng ta quản lý thai kỳ như thế nào, một cái tầm soát dị tật và một cái nên chích ngừa trong thai kỳ. Thì chúng ta có 15 phút để thảo luận. Thì xin mời quý vị đại biểu, các quý vị đại biểu nào có câu hỏi thì chúng ta có thể tiến đến chính giữa hội trường, có sẵn cái micro để cho các anh chị có thể đặt câu hỏi. Xin mời ạ. Kính thưa chủ tọa đàm, xin giới thiệu là bác sĩ Phong tại bệnh viện Khánh Hòa. Thì xin hỏi mà giáo sư Leonard Bull về vấn đề cái siêu âm trong chuyển dạ và liên quan tới cái biểu đồ chuyển dạ của siêu âm. Trước hết thì em có một câu hỏi riêng vào này, tại vì trong quá trình đọc tài liệu em thấy có một cái khái niệm đó là về DVE, có nghĩa là Digital Vaginal Examination, hay là khám âm đạo kỹ thuật số. Thì cái trong quá trình đọc em người ta mới lấy cái này so sánh với chuyện siêu âm trong chuyển dạ thì em không hiểu. Em cho biết thì xin hỏi nếu như chủ tọa đàm hay là giáo sư đã lời về cái kỹ thuật này là như thế nào, nếu mình có kinh nghiệm thì xin chia sẻ. Cái thứ hai, trong cái phần trình bày của giáo sư Leonard Bull thì có nhiều cái chỉ số trong việc đánh giá cái độ lọt của thai. Thì trong đó em thấy tâm đắc nhất 2 chỉ số là AOP là tốc tiến triển, và cái đo của các đầu tỷ chậu là HPD. Thì theo em được biết là tại tỉnh em cũng có tiến hành một cái nghiên cứu nhỏ, tuy nhiên trong quá trình nghiên cứu thì cái máy siêu âm đã hư rồi, em làm tiếp nữa được đến 100 mấy chục mẫu thôi. Thì cái việc đo HPD nó rất là dễ, đo cái thế liệt, còn cái AOV đo rất là khó. Với lúc cái đầu xuống nó bị uốn khuôn, nó thành cái chồng sọ, đo cái lấy đường tim tuyến nó khó. Cái kinh nghiệm của bạn và cái độ nhạy giữa cái AOV với cái HPD này trong việc đánh giá độ lọt thì cái nào nó lợi điểm hơn và tính khả thi như thế nào thì xin chia sẻ kinh nghiệm là cái thứ hai. Cái thứ ba đó là em cũng được biết một vài nơi, nhất là châu Âu, người ta có cái máy mình là cái máy siêu âm to, máy siêu âm đề bàn, còn hiện tại người ta có cái sản phẩm
mà cái máy siêu âm chỉ có một cái màn hình chút cái iPad của mình á, cái đầu dò thì gắn vô làm nó dễ. Không biết ở bên chỗ bà có chưa, và hiện tại thị trường cái sản phẩm này tới đâu rồi, và các chủ tọa đoàn không biết Việt Nam có manh nha khi nào có cái này thì nó dễ chịu hơn trong việc ứng dụng cái kỹ thuật này. Cái tiếp theo đó là cái việc cái kỹ thuật đo và cái HPD mình đo khi mà mình như mình đo khi mà có chuyện cái giai đoạn cận sổ hoặc là giai đoạn giai đoạn như vậy thì mình đo trong cơn gò tử cung hay là ngoài cơn gò, hay là giai đoạn 2 trong lúc bệnh nhân rặn hay là bệnh nhân không rặn là cái thứ nhất. Thứ hai là những trường hợp bằng sinh môn bây giờ mình để cái đầu dò ép cái lực như thế nào để vừa cái phần sinh môn mỏng mình vấn đề đặt đầu dò vào được rồi. Những tầng sinh môn dày nếu mình ép mạnh quá thì hay là để đầu dò nhẹ thôi thì cái chỉ số HPD nó sẽ thay đổi, và như vậy nó ảnh hưởng gì đến cái việc tiêu lượng của mình hay không. Đó là những cái câu hỏi liên quan tới cái chuyện siêu âm trong chuyển dạ. Và cũng một câu hỏi nữa đó là theo bà chuyên gia của thế giới thì cái biểu đồ chuyển dạ trong siêu âm hiện tại mình thấy năm 2023 thì ICOG có viết một cái bài của tháng 5 Mỹ đã viết cái bài này về tiên lượng, thì hy vọng là trong thời gian tới tương lai thì WHO sẽ sử dụng cái này để mà các bác sĩ mình giảm bớt cái thăm khám âm đạo làm cho khó chịu người phụ nữ. Thì theo tiên đoán của bà thì trong tương lai cái này có thể ứng dụng rộng rãi với cộng đồng được không? Dạ em xin thấy. Thank you. I think again I hope I remember all the questions. So comparing sorry, now I realize I'm listening to my own. So the correlation between digital examination measures cervical dilatation is highly correlated with the sonographic cervical dilatation. So, but even more precise. So I think you don't need to worry about that. However, the only concern is when labor is more advanced, when the head is very well applied on the cervix, and maybe harder to differentiate the cervix from the head. So with that, you proceed with the vaginal examination. I don't think ultrasound is here to replace our digital examination when necessary. But what I'm trying to say is perhaps in early labor, you can really objectively evaluate labor progress with the use of ultrasound. And angle progression and heterocranial distance is interesting for you to say that is harder to do angle progression. I find angle progression very easy to do, even with molding, because all you need to do, well, I don't have a scan with me, but then you need to fix the parasagittal pubic bone. Once you fix that, put it in the middle, and you see the fetal head. You basically twist your transducer to find the what we call the outermost fetal skull. Once you kind of get that image to one line and the curve, you freeze and you measure the angle progression. And that reproducibility is very high, as I mentioned before. So I don't know why the molding is confusing, but I think what you need to focus on is not the molding, but the outer edge of the fetal skull. So pubic bone, fetal skull, look at the outermost edge of the fetal skull, you freeze the image. So fix one place and then do the twisting. It's almost like evaluating the TCD, transcerebral diameter. You know how you fix it at the CSP and then you twist, you get to the TCD. I know you want to say something, let me finish, otherwise I'll forget all my answers. And then you mentioned about heterocranial distance when you have an obese woman. And this is why I think if you saw the results of the study between the midwives and the doctors, actually the ICC was much worse for HPD. I also have this issue, and I talked to Agabo many times. He's like an advocate for HPD. I feel like the two tools are complementary. I like angle progression because of the two bony landmarks, parasagittal pubic bone and then fetal skull. I'm measuring two bony landmarks, but much clearer. And heterocranial distance, you have to press until you cannot press anymore. And obviously, in an obese woman, then still there will be some fat. And I find it less reproducible. I completely agree with that. And therefore, while I think I cannot completely say no to heterocranial distance, because maybe you think that this is technically much easier to do. If you're training your midwives, heterocranial distance much easier to do, just pressure.
and then outer perineum, and then the fetal skull, shortest distance. Whereas with AOP, you need to find 2 bony landmarks, maybe more challenging for midwives. Nonetheless, the midwives did very well compared against us. They did very well with the comparison study. So I prefer angle progression because of 2 bony landmarks. Forget about the molding. You just have to find the outer edge of the fetal skull, and then you measure with a ruler, angle ruler. And then head-to-pen distance, I still have doubt, especially in an obese woman. I completely agree with you. How much can you press? It says you press until you cannot press anymore. But still, if a woman is chubby, fat, then obese. So you still have a lot of tissues there. Handheld devices, yes, completely agree that there will be a shift. I'm working with GE, and they have new handheld devices, and hopefully with the iPad and the transducer, and I think to make your life easier, I don't want to use the traditional angle ruler. When we started our research, maybe 10 years ago, the machine did not have an angle ruler on the ultrasound machine, and we used to bring out the angle ruler, the physical one, the plastic half circle. I don't want you to do that. I hope even for handheld devices, they will have an angle ruler within the handheld devices. I'm not saying you must use GE. There will be other handheld devices that are suitable. And because I think for handheld devices, portable devices, the most challenging aspect is Doppler, and we don't use Doppler here. So I think if it's a tool to measure the distance, measure the angle, then I think bedside scan and handheld devices will be very suitable to make your life much easier. Just like maternal, it's just like echo, isn't it? Cardiologists are ready with their V-scan now, so they don't need to drag out the whole machine with them. So I hope that will really help us push forward with our plans to replace some vaginal examination with ultrasound. Thank you. Giáo sư cũng đã trả lời được cái câu hỏi của anh Phong rồi. Thì kinh nghiệm thì mình nên lượng cái này trong cái mục đích nào trong cái việc theo dõi chuyển dạ, bởi vì khi chúng ta đã nói là cái điều kiện của cái cơ sở của mình được, nếu mà thay thế hoàn toàn để vẽ lên cái sonography như là cô trình bày thì thứ nhất là mình chưa có cơ sở pháp lý, cái thứ hai là mình có phục vụ được cái điều kiện đó hay không, thì mình sẽ, nên là cô đã trình bày chứng cứ, thì cái việc là mình ứng dụng cái chứng cứ ở trong cái cơ sở mình như thế nào thì là cái quan trọng nhất trong cái cơ sở mình quyết định. Và ở Từ Dũ thì triển khai được cái này với mục đích là cân nhắc những cái ca mà chuẩn bị giám sạch, là coi thử cái ca đó là có lọt hay chưa, để cân nhắc để quyết định đó, và được gặp sự tranh cãi cực lớn giữa các bác sĩ lâm sàng và bác sĩ siêu âm. Nó có rất là dữ dội. Cái kinh nghiệm của Từ Dũ tôi triển khai cái đề án này cho các anh chị biết, nghĩa là siêu âm thì nói vậy, nhưng mà mấy ông khám lâm sàng bằng tay á, là mấy ông kinh rất là dữ dội, thì nên mình nên cái đó, và nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái máy thời đó là nó không có đo được cái góc đó, là coi như là mình không triển khai được. Nên nãy anh Phong nói rất cái máy nó hư cái nó không biết sao triển khai đó, là không phải máy nào cũng có cái phần mềm để mình đo góc tiến triển và cái khoảng cách giữa đầu và cái bên, nên mình thực sự là cần cái đó. Và nếu ở những cái nơi mà chưa có đủ điều kiện để theo dõi trong từng bước chuyển dạ giống như một cái bactorap của mình đó, thì mình nên cân nhắc mình ứng dụng nó vào những cái thời điểm nào mình cần quyết định. Xin mời tiến sĩ Thành có ý kiến gì? Tôi xin phép sẽ nói bằng tiếng Việt là xin nhờ Hương dịch với giáo sư Yuna Kun, tại vì hiện tại thì tôi cũng đang rất là đẩy cho nữ sinh tại chỗ chúng tôi để quan sát những cái hình ảnh như thế này, và tôi nghĩ rằng tôi hoàn toàn đồng ý với lại giáo sư Yuna Kun về cái góc tiến triển, bởi vì trên góc tiến triển AOP nó có thể giúp cho chúng ta in real time we can observe when we ask the patient to push to be sure about the engagement into the pelvis, and
khi chúng ta nói cho phụ nữ, cho cái người đang thử để răng xanh đó và răng thử, thì cái góc tiến triển là một trong những cái mà nếu như chúng ta không đo một cách trực tiếp để objective nó để làm rõ nó ra, minh bạch nó ra với cái góc đo, thì chúng ta vẫn hoàn toàn có thể quan sát được cái sự di chuyển như vậy trong khung chậu trên cái mặt phẳng sagittal và chi răng. Tôi nghĩ rằng cái góc tiến triển là một trong những cái mà chúng ta sẽ ứng dụng trong tương lai, và bác sĩ một khi giúp xanh, tôi rất là tự tin khi nhìn thấy một cái góc tiến triển lớn hơn 140, 120 là cái đó mà giáo sư đã nói, nhưng nếu 140 thì rất tự tin rằng là cái chuyện đó nó sẽ thành công, cái chuyện giúp xanh nó sẽ thành công. Và đặc biệt hơn nữa là chúng ta kiểm tra lại chắc chắn về cái kiểu thế, chúng ta sẽ không bao giờ có cái chuyện là đặt nhầm thấp trước góc sau để rồi cuối cùng càng kéo càng nữa, hoặc là đặt forceps thì kéo ra là chỉnh cùng. Một cái câu hỏi dành cho giáo sư Jonathan đó là thực ra thì trong thực hành của chúng ta hiện nay, việc đánh giá màu sắc nước ối là vẫn là một cái thực hành tạm gọi là mang tính legal, và cái mà duy nhất làm cho tôi vẫn còn hơi bị hạn chế trong cái việc là ứng dụng siêu âm trong chuyển dạ, đó là thực ra với siêu âm trong chuyển dạ chúng ta không thay thế được cái việc đánh giá màu sắc nước ối. Vậy thì quan điểm của giáo sư như thế nào trong việc phổ quát hóa cái sonogram mà không có hình ảnh màu sắc nước ối? Bởi vì nếu không thì chúng ta bắt buộc sẽ vẫn phải khám mắt tay. Là sao? Thank you. I actually forgot to mention, to respond to another question from earlier, is about pushing. I completely agree with you. It's fantastic biofeedback when you get a woman to push and we demonstrate on the scan that the effectiveness of pushing. You see the head progression. That's really very powerful. It encourages the woman to push even more effectively. So I think this is another way of utilizing ultrasound in labor management. So with the color, I think this is very difficult. Different machines have different, I think nowadays you see so much more with high quality machines, and it's true, I don't even use color Doppler sometimes to Doppler the menozomal artery. I can visualize the pulsation, I can do the Doppler. But then I suppose you can't really differentiate whether this is with meconium or not. But then vernix is very difficult. When you have the vernix, very mature fetus, it's very cloudy. But then can you say that is meconium? I think this is very difficult. I think it is a clinical evaluation, and that if you have suspicion to ruptured membranes, to evaluate the quality of the amniotic fluid, then you need to do it. So I don't think ultrasound is here to replace us. We still need to have our clinical judgment and decision making based on all the information that you acquire from what you see, the patient itself, and labor progress, meaning contractions, the quality of the contractions, CTG findings, and obviously I would prefer what we call admission scan, because in the old days we talked about admission CTG. I think we should do admission scan. Fetal size, no guessing, estimation. Obviously, as we acknowledge that there's a 10 to 15% discrepancy between ultrasound evaluation of fetal size, fetal Dopplers. We know that a low MCAPI is associated with a high risk of cesarean section, and then you can then determine the position, the attitude, whether the extended neck, etc., cord around the neck. All these things can be visualized on the scan, and I know there's a lot of allergy against scanning, but it sounds like this is not a problem in Vietnam. Fantastic. In the UK, I would say that OB/GYN doctors are not very supportive of scanning. So I think admission scan would be very helpful. And then step by step, you start thinking whether you can use ultrasound in evaluating labor progress. But you have to integrate clinical evaluation as well as ultrasound findings to make a clinical decision. Thank you. Dạ, câu hỏi thứ hai cho giáo sư Choi. Chúng ta có một cái
chúng ta có một cái thấy một cái sự gọi là cover của bảo hiểm y tế rất là tốt tại nền y tế Hồng Kông khi có những cái chỉ định. Tuy nhiên đối với lại genetic testing ở Việt Nam thì việc này gần như có thể nói đây là một cái hoàn toàn do gia đình chi trả. Vậy thì tôi muốn hỏi rằng cái việc mà giáo sư có bao giờ gặp phải những cái tình huống là với chỉ định trên lâm sàng khi này chúng ta không nghĩ rằng cần phải đẩy đến mức độ về exome sequencing nữa, nhưng gia đình sẽ muốn tự chi trả cho chuyện đó và chúng ta sẽ đồng ý hay là nói về chuyện từ chối như thế nào trong những trường hợp mà gia đình vẫn tự làm về những cái chỉ định như vậy. Một cái tình huống mà có thể nói là rất phổ biến tại Việt Nam thì những cái kiện tụng trong y khoa sẽ phải đối đầu như thế nào? Thank you for the question. So let me repeat the question, make sure I understand. The first question is actually all the patients, they are self-financed here, and also even they are self-financed. I mean, a lot of expectant parents, they want to go for the best. They always ask, can I have a normal rate? And that's why they order the exome. So there's a concern about whether we should use exome for any cases. Okay. So first of all, maybe there's some misunderstanding. In Hong Kong, all the tests is sponsored by the government. Okay, those are listed. Okay, of course, like for the exome sequencing, is not selected by us, then it's self-financed. Okay, so the situation is quite similar. We don't encourage every woman to go for exome, but we encourage every woman, if they have invasive procedure, they should at least do chromosomal microarray, because all the professional statements, all the data have been shown that there are possibility of a presence of pathogenic copy of malaria. The most important one is the George syndrome. In the old days, always in pediatrics, because we missed them. But now we can see in prenatal. Why we have concern about everyone go for exomes is mainly because even in our practice, right, every year we will have a few cases. Actually, we see there's a BRCA1 mutation. Okay. We also see patients with Lynch syndrome, right? Because these two are common, I'm sure it's here. So if the group that you practice, they're really knowledgeable, then that's okay. If not, that is very difficult to counsel it. The main reason is that no phenotype. No matter how good you ask Dr. Pu to come, there's no phenotype. Okay? So if you confine to people only known pathogenic, highly 100% penetrant, that's okay. So actually, to take back the question is that the consent process is the most important. When you offer a test for the patient, you have to share with the patient what you are going to report. Okay, so for the public health system, okay, we only report phenotype, genotype related finding. For the private one, we have additional column. Do you want to know secondary finding, like those BRCA1, BRCA2, or do you want to know based on American College of Medical Genomic guideline carrier status? Okay, so that's how we try to make a balance. Because the level of understanding of our clinical colleagues as well as the patient is important. If not, they will have over expectation. Then at the end, it's misunderstanding between the two parties. There is the risk. So just a comment, actually. I don't have a good recommendation for you, but just share what we're doing in Hong Kong. Yeah. You can do it. So have you get whatever? Maybe just a couple of coming back with abnormal baby, abnormal child after birth, with report with some abnormal or suspected findings that they self-finance before, and how do you manage with this kind of medical investigation? Thank you. So the question is that because we have done the sequencing
data, right? And now we do have other group, they are doing rare and diagnosis disease. So it does happen even in Hong Kong. So after we do everything, we don't have an answer. The couple decided to deliver, okay? But the good thing is that after they deliver, we see more phenotype. So at that time, we analyze the data for them as well. So we do have case, similar on that scenario. But because the whole informed consent is perfectly organized, and then our clinical genetic colleagues from the pediatrics also understand that. That's why we order that analysis. So so far in all the cases, there's no misunderstanding. Yeah, but I'm sure it will happen one day. But as I mentioned, the only way to safeguard is the consent issue, and then the level of knowledge of our particularly clinical geneticists. That's the way to help. Kính thưa quý đại biểu, thì chúng tôi biết là quý đại biểu cũng còn rất nhiều câu hỏi. Ngay cả bản thân tôi cũng rất thích cái chủ đề của bác sĩ Linh Hải và tiến sĩ Quang Thành. Tuy nhiên là cái chương trình của chúng ta có giới hạn. Nếu quý đại biểu mà còn câu hỏi thì gửi với ban tổ chức, chúng tôi sẽ liên hệ và có duyên rồi phản hồi cho quý đại biểu. Để kết thúc phiên thì kính mời bác sĩ Linh Hải có những cái tổng kết những cái chính. Đến BMG năm 2022 thì người ta liệt kê tất cả các cái phương thức hiện nay mà chúng ta cho rằng là có giá trị trong việc dự phòng sinh non. Thì cái phân tích gộp này nó bao gồm 61 thử nghiệm lâm sàng với hơn 17.000 thai phụ. Thì người ta chỉ cần thấy rằng là chỉ có progesterone đặt âm đạo mới có giá trị trong việc dự phòng sinh non. Còn tất cả các cái phương thức khác, ví dụ như là progesterone tổng hợp hay là khâu vòng của tử cung, hay là đặt pessary, hay là nghỉ ngơi tuyệt đối, hay là kháng sinh vân vân, hiện nay vẫn chưa đủ bằng chứng để cho thấy rằng nó có thể làm giảm được cái nguy cơ sinh non. Và progesterone âm đạo có thể làm giảm 50% nguy cơ sinh non trước 34 tuần và 34% nguy cơ tử vong chu sinh. Và một cái phân tích gộp gần đây được đăng lên tờ Lancet, thì đấy là một cái phân tích gộp dựa vào các cái thông tin cá nhân đơn thuần, thì nó có giá trị cao hơn cái việc phân tích gộp truyền thống. Thì người ta thấy được rằng là đối với những cái trường hợp mà chúng ta sử dụng đối với song thai, thì dù chúng ta sử dụng progesterone âm đạo tự nhiên hay là progesterone tổng hợp thì nó đều không có giá trong việc dự phòng sinh non ở song thai. Tuy nhiên đối với đơn thai thì những cái trường hợp mà có cổ tử cung ngắn hoặc là có tiền sử sinh non, tức là có nguy cơ cao xuất hiện sinh non, thì progesterone đặt âm đạo nó chỉ có giá trị làm giảm được 22% nguy cơ sinh non trước 34 tuần. Ngoài ra nó không làm giảm bất cứ cái nguy cơ sinh non ở trước 37 tuần hay trước 28 tuần, hay nó cũng không làm giảm các cái biến chứng của thai kỳ cũng như là cái tỷ lệ tử vong sau sinh. Như vậy chúng ta thấy được rằng là hiện nay có một sự hạn chế về cả cái việc chúng ta làm sàng lọc và cũng như là dự phòng đối với sinh non. Và một cái thử nghiệm lâm sàng rất là mới được đăng trên HSMFM năm 2021, thì người ta phân loại hai nhóm đấy là những cái nghiên cứu ở trên nhóm thai kỳ nguy cơ thấp, có nghĩa rằng là người ta không có cái tiền sử sinh non trước đây hoặc là không có các cái phẫu thuật ở trên cổ tử cung. Thì người ta phân thành hai nhóm. Nhóm thứ nhất đó là sàng lọc bằng đo chiều dài cổ tử cung và sử dụng progesterone, và nhóm thứ hai là không làm sàng lọc gì cả. Thì ở trên một cái thử nghiệm lâm sàng rất là lớn như thế này, và chúng ta thấy rằng là cái việc sàng lọc và dự phòng hiện nay nó thực sự chưa mang lại hiệu quả đối với nhóm thai kỳ nguy cơ thấp, tức là không có tiền sử sinh non trước đây. Chúng ta thấy được rằng là cái nguy cơ ở hai nhóm là tương đương nhau. Như vậy có lẽ chúng ta hiện nay cần có một cái phương thức để sàng lọc và dự phòng. Thứ nhất phải hiệu quả, và thứ hai có thể phải sớm hơn, tại vì chúng ta sử dụng progesterone sau khi chúng ta đo chiều dài cổ tử cung, tức là sau 20 tuần. Như vậy là có thể muộn, và chúng ta có thể cân nhắc một cái phương thức nào đó, chúng ta có thể bắt đầu cái việc dự phòng từ quý 1 chẳng hạn. Thì có lẽ sáng nay chúng ta đã nghe bài trình bày của giáo sư Leonard Poon về cái việc sàng lọc và dự phòng cái sản phẩm. Thì ở đây cũng sẽ có một số slide cùng lắp với cái bài của giáo sư. Thì hiện nay chúng ta đã biết được rằng là aspirin có một cái vai trò rất là lớn trong cái việc dự phòng tiền sản phẩm, và aspirin là một thuốc rất là thông dụng.
và hiện nay là một trong những số thuốc được sử dụng nhiều nhất trên thế giới với hơn 40.000 tấn được sử dụng mỗi năm. Và cái thử nghiệm aspirin của HSMFM đã cho thấy rằng đó là aspirin có thể làm giảm được cái nguy cơ tiền sản giật mà cần phải kết thúc chuyển dạ trước 37 tuần đến 60% hoặc là 70%. Cái nguy cơ tiền sản giật trước 34 tuần là 80% và nguy cơ tiền sản giật trước 32 tuần là 90%. Và một cái nghiên cứu của chúng tôi tại châu Á trên hơn 43.000 thai phụ bao gồm 18 bệnh viện lớn từ 10 nước châu Á và trong đó có Việt Nam, đó là bệnh viện Phụ sản Hà Nội. Thì chúng tôi thấy được rằng là aspirin ở nhóm thai phụ nguy cơ cao đối với tiền sản giật làm giảm được 55% những cái trường hợp sinh non tự nhiên trước 34 tuần. Tương tự nó làm giảm được cũng 55% những cái trường hợp sinh non do có chỉ định về y khoa, tức là đi kèm với các cái biến chứng khác trước 34 tuần. Và một cái thử nghiệm lâm sàng được đăng trên The Lancet, người ta sử dụng aspirin cho toàn bộ những cái trường hợp mà sinh non, thai con so và đơn thai. Thì người ta thấy được rằng tức là người ta sử dụng aspirin liều là 81 mg bắt đầu từ trước 14 tuần và kết thúc tại thời điểm 36 tuần, tức là rất là giống với cái việc chúng ta sử dụng aspirin cho tiền sản giật. Thì người ta thấy được rằng đó là aspirin làm giảm được nguy cơ sinh non đến 10%, làm giảm tức là từ 37 tuần, làm giảm được cái nguy cơ sinh non sớm từ 34 tuần là 25%. Ngoài ra nó làm giảm được nguy cơ tử vong chu sinh và sảy thai. Thì quay trở lại tại sao aspirin có thể làm giảm được cái nguy cơ sinh non, thì một cái hypothesis, tức là một cái lý thuyết được đưa ra ở HSMFM, thì người ta nhận thấy được rằng là trong cái thử nghiệm aspirin thì hầu hết những cái trường hợp mà sử dụng aspirin thì đều có cái thời điểm kết thúc chuyển dạ là sau 32 tuần. Một cái chấm đó là cái thời điểm kết thúc chuyển dạ đi kèm với tiền sản giật. Riêng đối với nhóm dạ dược thì chúng ta thấy được rằng là hầu hết những cái trường hợp này phân bố đều từ 24 tuần cho đến cái thai kỳ. Trong khi cái nhóm sử dụng aspirin thì hầu hết là sinh sau 32 tuần. Đó là lý do tại sao người ta đặt ra một cái giả thiết là có thể aspirin làm nó có tác dụng đến sinh non. Và hiện nay thì chúng tôi đang làm một nghiên cứu, chúng tôi đánh giá cái tác động của aspirin lên cái sự chuyển hóa, các cái chất chuyển hóa trong cơ thể và chúng tôi tính được cái gọi là tuổi thai chuyển hóa của bệnh nhân. Thì chúng tôi thấy được rằng là việc sử dụng aspirin ở quý 1 cho nhóm thai kỳ nguy cơ cao đối với tiền sản giật thì nó sẽ làm chậm lại cái tuổi thai chuyển hóa của bệnh nhân tại thời điểm quý 2 là khoảng 3 tuần và ở quý 3 là 4 tuần. Khi mà chúng ta nói aspirin nó làm chậm lại cái tuổi thai chuyển hóa của bệnh nhân thì chúng ta có thể hiểu rằng là aspirin nó làm chậm lại cái quá trình già hóa của bệnh nhân. Và quá trình già hóa của bệnh nhân thì là cái chất khởi điểm, tức là cái khởi điểm cho một cái cuộc chuyển dạ hoặc là xuất hiện một cái biến chứng trong thai kỳ. Và vì vậy bây giờ chúng có là aspirin là một cái phương thức rất là tiềm năng, và cái vấn đề đó là chúng ta phải sử dụng aspirin trước 16 tuần. Hiện nay nếu mà chúng ta đo chiều dài cổ tử cung thì phải ít nhất là 18 tuần hoặc là 16 tuần. Thì nếu mà như vậy thì có lẽ cái việc sử dụng aspirin đã quá trễ. Vì vậy có lẽ chúng ta cần tìm một cái phương thức nào đó để chúng ta có thể sàng lọc sinh non từ sớm, từ trong quý 1 để có thể chúng ta sử dụng, chúng ta xác định được đúng cái nhóm nguy cơ cao, từ đó chúng ta can thiệp dự phòng bằng aspirin. Thì cái nghiên cứu của chúng tôi cũng thấy được rằng đó là ở những cái thai phụ có cái nguy cơ là sinh non tự nhiên thì cái độ đàn hồi của cổ tử cung ở quý 1 thấp hơn so với những trường hợp thai phụ sẽ có sinh đủ tháng. Thì đây là một cái nghiên cứu rất là sơ khởi, nó chưa phải là một cái nghiên cứu để cho chúng ta ứng dụng vào thực hành lâm sàng, nhưng mà đó là một cái điểm mà chúng ta có thể suy nghĩ để có thể làm những cái nghiên cứu lớn hơn để đánh giá thực tế thì liệu cái việc đo cổ tử cung, đo độ đàn hồi của cổ tử cung nó có giá trị thực sự trong việc tiên đoán sinh non hay không ở trong quý 1, hay chúng ta có thể tìm ra những cái phương thức ví dụ như combine test đối với tiền sản giật ở ngay trong quý 1
để chúng ta có thể phân loại thai phụ nguy cơ cao đối với sinh non ngay từ trong quý 1 và từ đó chúng ta có thể can thiệp sớm hơn, có thể là progesterone hoặc là aspirin. Thì tổng kết lại bài của tôi có 3 ý. Thứ nhất, hiện nay để vào thực hiện lâm sàng thì chúng ta vẫn đo tiêu giải của tử cung và vẫn sử dụng progesterone âm đạo. Thì đây là cách mà sàng lọc và dự phòng hiện tại và cũng chưa có một cái phương thức nào tốt hơn. Cái thứ hai đó là có lẽ chúng ta đang ở trong thời điểm chúng ta cần phải có một cái phương thức sàng lọc và dự phòng hiệu quả hơn, và có thể aspirin là một cái phương thức dự phòng rất là tiềm năng cho sinh non. Xin chân thành cảm ơn. Dựa trên các đồng phục gần đây, xin kính mời thạc sĩ. Hello. Kính thưa quý chủ tọa, kính thưa quý thầy cô và quý đồng nghiệp, trước hết Sơn xin thay mặt nhóm nghiên cứu xin gửi lời đến cảm ơn đến ban tổ chức đã tạo điều kiện cho nhóm nghiên cứu được trình bày một chủ đề mặc dù một nguyên lý nó không phổ biến, tuy nhiên cái tỷ lệ tự xuất nó khá cao đối với thai nhi, đó là chẩn đoán trước sinh và xử lý sẵn qua mạch máu tiền đạo dựa trên các đồng thuận gần đây. Thì chúng ta biết rằng là mạch máu tiền đạo được định nghĩa là một máu là xuất phát từ dây rốn và không được thật quá thân bao phủ, sau đấy nó nằm bám trên mang nhau và vị trí của cái mạch máu này nó sẽ nằm sát trên cổ tử cung. Chúng ta có thể khảo sát được bằng siêu âm với cái tỷ lệ mắc bệnh nó không phổ biến từ 1.200 đến 1.500, thì với cái tỷ lệ sinh số tại Việt Nam khoảng 17,7 phần ngàn. Như vậy thì ước tính mỗi năm Việt Nam sẽ có 1,77 triệu trẻ được sinh ra, và cái tỷ lệ mạch máu tiền đạo có thể gặp đến là 1.500 trường hợp trong một năm. Vậy thì cứ mỗi tỉnh thành sẽ có khoảng 24 ca, trung bình là 24 ca một năm. Và nếu chúng ta có thể phát hiện sớm trường hợp mạch máu tiền đạo trong cái theo dõi thai kỳ thì chúng ta có thể nâng được cái khả năng sống của em bé từ 4,4% lên 97%. Như vậy mỗi năm sẽ có khoảng 1.450 trẻ sinh ra và có khả năng sống được. Thì mạch máu tiền đạo nó không phải là một nguyên lý mới mà đã được Rosten mô tả vào năm 1801, và đến năm 1987 thì khi đấy siêu âm nó bắt đầu phổ biến, thì cái trường hợp đầu tiên về mạch máu tiền đạo đã được mô tả trong y văn bằng siêu âm. Tuy nhiên trên thực tế lâm sàng thì chúng ta có thể chẩn đoán được cái mạch máu tiền đạo khi có biến chứng với cái 8 chứng cổ điển, đó là cái trường hợp xuất huyết âm đạo nhưng mà không có cơn gò tử cung. Thứ hai nữa đó là có trường hợp suy thai khi mà ối vỡ ra. Thì đây là một cái trường hợp nó rất là đặc biệt trên một cái bệnh nhân song thai ở trong thời kỳ Covid và không được theo dõi một cách kỹ lưỡng. Chính vì vậy khi em bé vào viện thì đây là một trường hợp song thai và một em bé đã tử và không có cơn gò, hoàn toàn không có cơn gò trên trường hợp ối và sẹo tại bệnh viện chúng tôi. Sau đấy thì phát hiện thai đầu tiên tử và thai thứ hai là cũng tử luôn. Sau đó hồi cứu thì thấy rằng các cái mạch máu nó nằm, nó bám và nó rách khi cái cổ tử cung nó mở ra do ối vỡ. Vậy thì về mạch máu tiền đạo, tại sao lại có mạch máu tiền đạo? Về mặt cơ chế bệnh sinh thì nó sẽ chia làm 3 nhóm, trong đó cái nhóm mà chúng ta hay gặp nhất đó là cái trường hợp dây rốn nó bám vào mang nhau và sau đó có cả cái mạch máu từ mang nhau này nó đến phần bệnh nhau. Trường hợp thứ hai đó là bệnh nhau phù hoặc bệnh nhau hai thùy, và cả cái mạch máu nó xuất phát sự kết nối mạch máu giữa bệnh nhau phù và bệnh nhau chính nó sẽ bám vào cổ tử cung. Chỉ có 1% là các cái trường hợp mà không nằm trong cái nhóm phổ biến, đó chính là các trường hợp mạch máu tiền đạo nó dựa trên các cái trường hợp là bệnh nhau tiền đạo sau đó có sự thoái triển do cái tử cung càng ngày nó càng cao lên và nó kéo cái bệnh nhau lên, trong khi đó cái mạch máu nó không bị di chuyển theo và trường hợp này chỉ chiếm 1%. Như vậy từ cái cơ chế bệnh sinh như vậy người ta sẽ phân nhóm thành 3 type. Type 1 tức là type mà dây rốn bám màng và có mạch máu tiền đạo. Type 2 đó là trường hợp bệnh nhau có bệnh nhau phù hay còn gọi bệnh nhau hai thùy, và trường hợp thứ ba đấy là nó không thuộc hai trường hợp đầu. Nếu chúng ta quay trở lại và tìm kiếm các cái khuyến cáo, các cái guideline của các hiệp hội sản phụ khoa và hội chẩn đoán hình ảnh liên quan tới quản lý và xử trí mạch máu tiền đạo, thì chúng ta có thể nhận thấy rằng từ năm 2010
ACOG và cái hội chẩn đoán hình ảnh Viện Quang Hoa Kỳ đã có những cái khuyến cáo về cái khảo sát về tính chất, số lượng, vị trí bám của cái virus. Tuy nhiên là mãi đến năm 2013 thì cái việc khảo sát virus được khuyến nghị là một cái kỹ thuật bắt buộc nên thực hiện trong khi chúng ta khảo sát quý 2 và quý 3. Và cũng từ năm 2013 thì Hiệp hội về chẩn đoán hình ảnh siêu âm của Australia đã có một cái khuyến cáo cụ thể, đó là về cách quản lý xử trí mạch máu tiền đạo. Và cho đến những năm sau 2015, 16, 17 thì các cái hiệp hội tiếp tục có các cái khuyến cáo mạnh mẽ, có một chủ đề riêng dành cho cái bệnh lý về mạch máu tiền đạo. Tuy nhiên bên cạnh đó thì cũng có những cái trường phái nó khác, ví dụ như là ASIO, Hiệp hội siêu âm sản phụ khoa quốc tế, từ năm 2013 có đề cập đến cái vấn đề khảo sát mạch máu của virus. Tuy nhiên là sau 2 lần update các cái guideline thì cái vấn đề mạch máu tiền đạo vẫn không phải là một chủ đề riêng biệt. Chính vì vậy cái việc mà chúng ta thực hành trong lâm sàng sẽ có nhiều cái bối rối, bởi vì có rất là nhiều cái khuyến cáo và chúng ta không thể biết được cái khuyến cáo nào là nó có hữu ích trên lâm sàng. Mỗi quốc gia thì nó sẽ có một khuyến cáo khác nhau. Và may mắn thì đến năm 2024, tháng 3 2024 đã có một cái đồng thuận quốc tế về chẩn đoán và quản lý mạch máu tiền đạo cho các cái trường hợp đơn thai. Đây là một cái đồng thuận được thực hiện theo cái quy trình Delphi và thông qua 4 vòng thảo luận, 3 vòng bỏ phiếu, và nó tập hợp được 57 chuyên gia của 13 quốc gia cũng như là 5 lục địa. Xin nói thêm một chút về cái quy trình Delphi, vì chúng ta dạo này thì nghe nhiều rất cái sự đồng thuận về quy trình Delphi, ví dụ như là thai chậm tăng trưởng dựa vào cái quy trình Delphi. Thì thực ra là cái Delphi là tên của một cái vùng đất, hay còn cái vùng đất đấy thì nó thuộc về Hy Lạp, có cái đền thờ Apollo, và đấy là cái chỗ mà do được tiên tri Pythia, người mà đưa ra cả cái quyết định tiên tri cho cái thời cổ đại ấy, là và sống ở đấy. Thì hai nhà khoa học là Olaf Hammer và Norman Decker năm 1950 đã lấy tên của cái vùng đất thánh Delphi đấy để làm ra một cái quy trình, đặt tên cho một cái quy trình để đưa ra các cái đồng thuận dựa trên những cái vấn đề mà đang còn tranh cãi và chưa có một cái sự thống nhất. Trong cái quy trình Delphi này thì sẽ có một cái người điều phối và tập hợp rất nhiều chuyên gia, và thông qua bỏ phiếu nhiều vòng. Điểm thú vị đó là sau một lần bỏ phiếu thì các cái chuyên gia có thể thay đổi lại ý kiến sau khi mà có cái kết quả bỏ phiếu. Và cái quy trình Delphi nó có một cái ưu điểm nữa là các cái chuyên gia họ bỏ phiếu một cách ẩn danh, như vậy cái tác động từ các cái người mà có vai trò lớn trong khoa học thì sẽ không có tác động đến cho những người bỏ phiếu còn lại. Và các điểm chính trong đồng thuận này nó bao gồm 4 cái: thứ nhất là định nghĩa, thứ hai là sàng lọc, thứ ba là quản lý bệnh nhân, thứ tư là thời điểm sinh và phương pháp sinh. Thứ nhất là về định nghĩa thì chúng ta thấy rằng trên cái biểu đồ về đồng thuận này nó sẽ không có cái đồng thuận chính xác. Cái khoảng cách giữa cái mạch máu tiền đạo và trong cổ tử cung bao nhiêu cm thì được gọi là mạch máu tiền đạo. Và chúng ta thấy rằng là cái việc đồng thuận đưa ra đó là không nên giới hạn dừng lại là 2 cm, cái khoảng cách giữa cái mạch máu xuất phát từ dây rốn và cái cổ tử cung. Về sàng lọc thì đồng thuận đã đưa ra là chúng ta nên sàng lọc thường quy cho tất cả các thai kỳ, và cái thời điểm nên sàng lọc đó là vào siêu âm hình thai quý 2. Ở đây chúng ta sẽ xác định được cái vị trí dây rốn cặp vào với nhau, và chúng ta sẽ khảo sát Doppler theo cái hướng là cắt ngang bụng hoặc là dọc bụng, kèm với là Doppler màu. Đây là cắt ngang và là cắt dọc theo cái đường bụng. Chúng ta phải thực hiện sàng lọc tăng cường bằng cái siêu âm qua đường âm đạo đối với những trường hợp nhóm tiền đạo hoặc là nhóm ống thấp ở quý 2, hoặc là những trường hợp đa thai, hoặc là những trường hợp ở nhóm phù, và hoặc là những trường hợp nhiễm bẩm màng. Ví dụ đây là một cái trường hợp nhiễm bẩm màng, và ở đây thì chúng ta sẽ thấy có cái mạch máu tiền đạo nằm ở vị trí này sau khi sinh ra. Thì đây là chính là cái mạch máu tiền đạo nó nằm phía trên cái cổ tử cung. Về quy trình về lưu đồ sàng lọc thì lưu đồ sàng lọc được Jasmine Debala đã công bố vào năm 2007. Tuy nhiên một cái nghiên cứu khá là quy mô thực hiện trong 6 năm và được công bố bởi Nawadison và cộng sự vào năm 2024 cho thấy là cái việc chúng ta sàng lọc quý 2 theo một cái lưu đồ chuẩn thì nó sẽ không có bỏ sót trường hợp nào bị mạch máu tiền đạo,
trong nghiên cứu này nghiên cứu đến gần 25.000 trường hợp siêu âm thai quý 2 và kết hợp sàng lọc mạch máu tiền đạo, nghi ngờ 64 ca, sau đó thực hiện siêu âm qua đường âm đạo là chẩn đoán là có 19 ca bị mạch máu tiền đạo, và sau sinh thì khẳng định là 19 ca này đều là mạch máu tiền đạo. Như vậy độ nhạy ở quý 2 nó lên đến 100% và độ đặc hiệu nó cũng gần như 100%. Vậy thì cách thức sàng lọc đó là chúng ta nếu với những trường hợp mà giai đoạn bám bình thường và bơ dưới của bệnh nhau nằm cách xa cổ tử cung thì chúng ta phải thực hiện một cái quét scan siêu âm ở đoạn dưới theo chiều ngang và chiều dọc kết hợp Doppler màu để xem thử chính xác là cái mạch máu này nó có cắt cổ tử cung hay không. Những trường hợp mà giai đoạn bẩm màng, giai đoạn nhiều thùy, giai đoạn nhau động thấp hoặc là những trường hợp đa thai hoặc thụ tinh ứng nghiệm thì chúng ta thực hiện khảo sát mạch máu xem thử có mạch máu tiền đạo không. Khi mà chúng ta thực hiện cái siêu âm đường âm đạo bất kỳ bởi một lý do nào khác, và chúng ta phải tăng cường cái siêu âm màu Doppler màu trong những cái trường hợp mà chúng ta có nghi ngờ, hoặc là chúng ta siêu âm bằng 2D nhưng mà nó chưa rõ ràng. Cái lưu đồ năm 2024 này nó chỉ có khác biệt với cái lưu đồ năm 2007, đó là với lưu đồ 2007 thì những trường hợp mà dây rốn bám bình thường và cái mẹ bị bệnh nhau nằm cách xa của tử cung thì người ta cho rằng là không có nguy cơ. Tuy nhiên lưu đồ 2004 đã được kết luận là nên thực hiện sàng lọc tất cả các trường hợp dù cho dây rốn nằm bình thường đi được. Vậy thì qua một thời gian chúng tôi thực hiện các cái sàng lọc mạch máu tiền đạo thì chúng ta sẽ có 4 cái điều mà muốn chia sẻ với quý đồng nghiệp để chúng ta tăng cường khả năng phát hiện các mạch máu tiền đạo và giảm bỏ sót các trường hợp. Thứ nhất là chúng ta cần phải thực hiện siêu âm khi mà nước tiểu có nước tiểu một ít trong bàng quang. Như trường hợp đấy chúng ta thấy rằng ở đây là một giai đoạn bẩm màng như vừa trình bày ở trước, và ở phía dưới thì nó không có cái nước tiểu trong bàng quang, chính vì cái cửa siêu âm ở đây chúng ta không quan sát được. Thứ hai nữa là chúng ta phải tìm kiếm cả cái vị trí mạch máu bất thường nó nằm ở vị trí trên bề mặt ở lỗ trong cổ tử cung, bởi vì không phải là khi nào chúng ta cũng bắt được cái hình ảnh mạch máu. Như vậy ở trong trường hợp này là một cái nghiên cứu đã được công bố bởi Thanassa vào năm 2004, và người ta thấy được cái hình ảnh mạch máu nằm ở ngay lỗ trong cổ tử cung ở quý 2 và quý 3. Sau đấy không có các cái mạch máu nó đặc thù của một cái trường hợp mạch máu tiền đạo, nhưng người ta cũng quyết định mổ, và sau khi mổ thì người ta xác định đây là các cái mạch máu bị mạch máu tiền đạo. Chúng tôi cũng có một cái trường hợp nó tương tự như vậy, và ở đây là một cái siêu âm quý 3, chúng tôi thấy ra có mạch máu nằm ở vị trí này nhưng mà không có tìm thấy cả cái mạch máu điển hình của mạch máu tiền đạo. Ở đây là cái cổ tử cung, và sau khi mổ ra thì nó thực sự là nó có cả cái mạch máu tiền đạo như vậy. Thì điểm thứ ba đó là chúng ta phải chỉnh cho được cái thanh sáng để chúng ta phân biệt được cái vị trí ở đâu là cái dây rốn, ở đâu là vị trí của tử cung, ở đâu là đâu. Và chúng ta phải dùng cái tay chúng ta ấn phía trên xương mu, mục tiêu là chúng ta sẽ đẩy cái đầu nó lên một xíu để tạo ra khoảng cách giữa cái đầu và cổ tử cung. Như vậy các anh chị thấy đây là một trường hợp mà khi chúng tôi đẩy cái đầu lên thì chúng ta sẽ thấy được cái hình ảnh của dây rốn nó bám ở ngay phía trên cổ tử cung, và chúng tôi dùng Doppler màu, phổ màu thì thấy rất là rõ. Và cái điểm thứ tư đó là chúng tôi phải sử dụng Doppler xung, bởi vì trong những trường hợp có thể là khi cái đầu em bé nó di chuyển thì nó sẽ có một cái dòng chảy nó đi qua cái vị trí giữa cái phần đầu và cổ tử cung, nó sẽ tạo ra dòng chảy. Tuy nhiên chúng ta sử dụng Doppler xung thì chúng ta khẳng định đó là cái mạch máu với dòng chảy thấp. Về quản lý thai kỳ thì trước đây thì những trường hợp khoảng 30-32 tuần đã cho nhập viện. Tuy nhiên cái đồng thuận này để cho thấy là chúng ta có thể theo dõi ngoại trú nếu như mà bệnh nhân không có triệu chứng dọa sinh non, không có nguy cơ dọa sinh non, và bệnh nhân cũng mong muốn là được theo dõi ngoại trú. Tất nhiên những trường hợp mà trong máu đào gân co tử cung đều cái đầu hoặc là dị đối thì bắt buộc là phải nhập viện để theo dõi. Vào thời điểm sinh thì cái thời điểm sinh cho đến thời điểm hiện tại thì khuyến cáo đó là nên sinh khi mà không có các cái triệu chứng bắt buộc phải sinh sớm, thì thời điểm chúng ta chọn lựa là từ 35 tuần 0 ngày đến 37 tuần 0 ngày. Phương pháp sinh là phải mổ đẻ. Việc trưởng thành phổi có thể đặt ra ở thời điểm từ 28 tuần tới 34 tuần. Về điều trị mạch máu tiền đạo thì tìm kiếm trong y văn nó sẽ có những cái công bố và nó phụ thuộc vào cái việc điều trị mạch máu tiền đạo theo trường hợp có kế hoạch đặt trước, hoặc là trên cái bệnh lý thai kỳ do sinh non do đá ối cộng mạch máu tiền đạo, hoặc là điều trị cấp cứu. Và cái nghiên cứu thuần tộc lớn nhất ở cho đến thời điểm hiện tại là được công bố năm 2024 bởi HSMFM
Thế thì tất cả các cái nghiên cứu đã được công bố, ngoài trừ trường hợp phải phẫu thuật laser cấp cứu thì cái thời điểm mà người ta thực hiện điều trị mạch máu tiền đạo đó là từ thời điểm 32 tuần. Thì tại sao thì người ta chọn 32 tuần? Thì bởi vì là thứ nhất là có cái sự biến mất của mạch máu tiền đạo nó từ thoái triển. Chúng ta biết rằng là các cái nghiên cứu công bố cái khả năng thoái triển của mạch máu tiền đạo lên tới 40%. Như vậy các yếu tố liên quan có thể tăng cái khả năng mạch máu tiền đạo thoái triển. Thứ nhất là cái tuổi thai lúc chẩn đoán mạch máu tiền đạo còn nhỏ, thứ hai nữa là mạch máu tiền đạo nó không phủ lên lỗ trong cổ tử cung, thứ ba là mạch máu tiền đạo không thuộc trường hợp do tiền đạo thoái triển. Đây là một trường hợp mạch máu tiền đạo do Clark công bố để chứng tỏ được cái sự thoái triển mạch máu ở thời điểm 20 tuần. Chúng ta thấy rõ mạch máu tiền đạo 27 tuần cũng thấy. Tuy nhiên đến thời điểm 32 tuần thì vẫn còn, nhưng mà đến lúc 35-36 tuần thì nó biến mất hoàn toàn. Cái này sinh thường, sau đó em bé rất là tốt. Cái phương lựa chọn cho đến thời điểm hiện tại đối với điều trị mạch máu tiền đạo đó là sử dụng laser để đốt các cái mạch máu. Nó nằm ở phía trên cổ tử cung và cái chỉ định là nó sẽ sử dụng cho các cái trường hợp mà mạch máu tiền đạo type 2 và type 3. Riêng type 1 thì trong chỉ định hoàn toàn. Những cái thách thức trong quản lý về mạch máu tiền đạo là gì? Thứ nhất là chúng ta biết rằng trong người mạch máu tiền đạo nó sẽ có 3 type. Thì type 3 là ít gặp, nhưng mà cái type 3 thì nó không có các cái yếu tố nguy cơ, ví dụ như là bệnh nhau phù, bệnh nhau nhiều thùy, hoặc là giai đoạn mộng màng. Vậy thì cái việc mà chúng ta có cần thiết phải thực hiện siêu âm qua đường âm đạo 100% hay không để chúng ta khảo sát cái loại trừ cái mạch máu tiền đạo type 3. Thứ hai nữa là những trường hợp mạch máu tiền đạo có kết hợp với các bức xương hình thái nó gây đá ối. Như vậy cái việc điều trị có nên thực hiện sớm hay không? Và trong cái song thai đối với mạch máu tiền đạo thì cho đến thời điểm hiện tại chưa có các cái thử nghiệm lâm sàng điều trị. Đối với mạch máu tiền đạo type 1, tức là trường hợp mà giai đoạn mộng màng thì sẽ không có chỉ định điều trị bằng laser. Nếu ối từ thời điểm 32 tuần thì nó sẽ có thay đổi về tính chất, nó đục hơn. Thành ra cái việc mà khi mà thực hiện cái thủ thuật laser để đốt các cái mạch máu nó khá là khó khăn. Thông thường người ta sẽ truyền thêm natri clorua vào để làm thay đổi cái tính chất của nước ối. Và bên cạnh đó thì các cái trang thiết bị cần phải có đào tạo các cái team để có khả năng xử lý và đốt các cái mạch máu tiền đạo cũng khá là khó khăn, và đồng thời là cái chi phí phẫu thuật cũng tăng cao lên. Như ở Mỹ thì một cái chi phí phẫu thuật như các anh chị thấy nó lên tới 41.000 đô trong điều trị cái đốt mạch máu tiền đạo. Vậy thì các cái điểm cần nhớ mà nhóm chúng tôi đưa ra lời khuyên thứ nhất đấy là theo cái đồng thuận như vậy chúng ta sẽ thấy rằng cái việc sàng lọc mạch máu tiền đạo thì nên thực hiện thường quy bằng siêu âm qua đường bụng từ quý 2 khi mà chúng ta khảo sát cái siêu âm hình thái. Thứ hai nữa là chúng ta phải thực hiện cái sàng lọc tăng cường qua đường âm đạo khi mà bệnh nhân có các yếu tố nguy cơ, hoặc là chúng ta siêu âm qua đường bụng mà nghi ngờ có mạch máu tiền đạo. Thứ ba nữa là siêu âm qua đường âm đạo kết hợp với là Doppler là cái công cụ chẩn đoán để loại trừ chắc chắn không bị mạch máu tiền đạo. Và thứ tư là chúng ta phải có cái kế hoạch để quản lý các trường hợp máu tiền đạo cho bệnh nhân nhập viện khi mà bệnh nhân có yếu tố nguy cơ cao. Chúng ta phải chọn thời điểm chấm dứt thai kỳ thích hợp. Nếu không có các chỉ định phải buộc sinh sớm thì cái thời điểm chấm dứt thai kỳ là 35 tới 37 tuần. Và cái mạch máu tiền đạo thì có thể từ thoái triển đến tới 40% và có thể điều trị được bằng laser. Xin chân thành cảm ơn quý đồng nghiệp. Chúng ta vừa nghe một cái bài quảng cáo rất là thú vị về cái mạch máu tiền đạo, và chúng ta đã có thêm những cái thông tin mới năm 2024 mới đây tháng 4 về những cái đồng thuận Delphi. Thì qua đây cũng cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Phạm Minh Sơn đã cung cấp cho chúng ta những cái thông tin rất là hữu ích và mới. Cũng hy vọng tí xíu chúng ta sẽ có những câu hỏi thảo luận thêm. Sau đây thì tiếp tục chương trình thì xin mời bác sĩ Võ Thái Sơn với bài trình bày những trường bào thai từ chẩn đoán đến điều trị trước sinh. Xin kính mời. Lời đầu tiên xin cảm ơn ban tổ chức, xin cảm ơn chủ tọa đàm đã cho tôi cơ hội ở đây để chia sẻ về quý vị anh chị đồng nghiệp chủ đề về nhiễm trùng bào thai. Chúng ta biết thì trong thực hành thường quy của chúng ta thì những cái bất thường thai có thể gây ra những từ cái bất thường nhiễm sắc thể hay là đột biến gen. Đó là những cái mà chúng ta rất là hay gặp và chúng ta đã quan tâm đến nó rất là nhiều. Một cái nguyên nhân không nhỏ gây ra những cái bất thường về
dị tật thai, về những hậu quả về bệnh tật và tử vong cho thai, đó là nhiễm trùng bào thai. Chúng ta biết là những cái xét nghiệm sàng lọc ở chúng ta thì gần như là chưa có đồng bộ ở tổ chức, thì có những đơn vị thì triển khai sàng lọc, có đơn vị thì không triển khai sàng lọc cái huyết thanh học. Đấy, ngay cả có những cái trung tâm chẩn đoán trước sinh lớn mà khi mà chúng ta thực hiện cái trong bộ để chẩn đoán bất thường thai, những cái trường hợp ví dụ giống như là có giãn áo tất mà chúng ta cũng rất ít khi mà phân tích về những cái PCR của những cái tác nhân gây nhiễm trùng bào thai. Trong cái nội dung bài hôm nay thì tôi xin điểm vào với mọi người một chút, chủ yếu tập trung vào CMV là cái vấn đề mà rất là hay gặp. Nếu có thời gian thì xin trình bày thêm về toso, parvovirus và rubella. Và cũng rất là cảm ơn hai báo cáo trước đã hoàn thành rất là đúng thời gian và cho sự thêm thời gian để có cơ hội trình bày nhiều hơn. Về CMV thì xin trình bày về đặc điểm huyết thanh học, các dấu hiệu trên siêu âm, khi nào thì chúng ta cần phải chọc ối và tiên lượng cái kết cục của cái thai như thế nào và các hướng điều trị cho nhiễm trùng CMV. CMV là thành viên trong gia đình của họ herpes và là nguyên nhân phổ biến nhất gây nhiễm trùng bào thai, gần như nhiễm trùng bẩm sinh, tỷ lệ khoảng 0,2 đến 2,2% ở các trẻ sinh sống, và là nguyên nhân không phải từ phía di truyền gây điếc do điếc thần kinh cảm nhận, và là nguyên nhân lớn gây khuyết tật thần kinh. Thì có khoảng 10 đến 15% trẻ sơ sinh nhiễm CMV bẩm sinh thì sẽ có triệu chứng sau sinh, và sẽ có tới khoảng 25% trẻ sẽ có những cái tổn thương dài hạn. Về nhiễm trùng CMV thì chúng ta lưu ý là nó hơi đặc biệt hơn những cái con khác một chút. Chúng ta có hai cái dạng, một là nhiễm trùng nguyên phát, đó là mẹ mắc phải lần đầu tiên trong thai kỳ, thì cái nhóm này số lượng chiếm khoảng 1 phần đến 200 các bao bầu. Và cái nhóm thứ hai đó là nhiễm thứ phát. Đặc điểm của CMV này là nó có thể tái kích hoạt những cái nhiễm trùng trước đó hoặc là tái nhiễm với một cái trùng khác, thì cái nhóm này lại chiếm đến 21,5%. Sơn lưu ý mọi cái này bởi vì trong cái xuyên suốt bài nói thì có nhắc đến những cái khái niệm này rất là nhiều. Nhiễm nguyên phát thì chỉ có 1 đến 200, nhưng nhiễm thứ phát thì rất nhiều, lên đến 22%. Cái sự lây truyền virus cho thai nhi từ mẹ qua thai nhi thì sẽ thông qua cái bệnh rong, và cái lây truyền rong này rất tỷ lệ đến 30 đến 40% trong những cái trường hợp mà nhiễm nguyên phát, và sau trong nhiễm thứ phát thì nó chỉ có 1 đến 2% thôi. Đó, nhiễm nguyên phát tỷ lệ mẹ nhiễm trong thai kỳ chỉ 1 đến 2%, nhưng mà hậu quả là 30 đến 40% thai nhiễm. Còn nhiễm thứ phát thì tỷ lệ ở mẹ chiếm khoảng 21,5%, nhưng mà thai chỉ có 1 đến 2%, hai cái có vẻ hơi ngược nhau một chút. Nguy cơ nhiễm trùng bẩm sinh thì dường như thay đổi theo cái thời điểm nhiễm nguyên phát trong thai kỳ, tăng dần từ khoảng 30% ở quý 1 và đi đến 7% ở quý 2. Mặc dù là nguy cơ lây truyền virus thấp hơn trong giai đoạn sớm, nhưng mà tỷ lệ nhiễm trùng nặng thì lại cao hơn trong quý 1 so với quý 3, và hậu quả dài hạn cho thai nhi là nặng nề hơn. Và những cái bằng chứng với cái đồng thuần ở đây thì cho thấy là những cái tổn thương dài hạn thì chỉ xảy ra khi nhiễm trùng xảy ra ở quý 1 và quanh thời điểm thụ thai. Phần lớn những cái thai phụ nhiễm CMV lần đầu trong thai kỳ thì không có cái triệu chứng hoặc là có những cái triệu chứng nhẹ, và CMV thì có thể ngủ đông suốt đời và có thể kích hoạt ở bất cứ thời điểm nào, kể cả thời kỳ mang thai. Đây là cái bảng số liệu cho thấy cái chúng ta thấy là cái tỷ lệ lây truyền dòng tăng dần từ quý 1 đến quý 3, nhưng mà những cái tổn thương thai nhi thì ở quý 1 cao hơn quý 3 rất là nhiều, và những cái trường hợp có triệu chứng sau sinh thì ở quý 1 cũng cao hơn quý 3 rất là nhiều. Và về cái khía cạnh đầu tiên của trong khi mà chúng ta nói đến câu chuyện CMV, đó là sàng lọc huyết thanh học, và xin giới thiệu với mọi người đây là cái đồng thuần cái sáng kiến về nhiễm trùng bào thai của châu Âu 2024. Bởi vì trước đó thì những cái thực hành trong CMV nó không được nhất quán, và cái hướng dẫn này thì lại cho chúng ta những cái gọi là cái hướng dẫn rõ ràng hơn. Cái việc đầu tiên đó là người ta khuyến cáo về vệ sinh tay chân, vệ sinh cái chế độ ăn uống trong cái tốt nhất là trước có thai hoặc là sớm nhất khi có thai.
ở những cái người mà CMV cái huyết thanh đang âm tính, người ta khuyên là cần phải nâng cao kiến thức của thai phụ, những cái phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ, người ta nâng cao kiến thức của các bác sĩ, và trong cái sàng lọc huyết thanh học thì người ta bảo là khuyên là cần phải đồng bộ cái chính sách về phòng ngừa cái CMV nguyên phát trong thai kỳ. Và cái khuyến cáo rất là rõ ràng ở đây đó là cái xét nghiệm CMV trong quý 1, người ta khuyến cáo khá là rõ ràng là sàng lọc diện rộng càng sớm càng tốt, và thực hiện mỗi 4 tuần cho đến 14 đến 16 tuần thai kỳ ở những vùng dịch tễ hoặc là ở những cái vùng mà nhiễm CMV cao. Thì điều Việt Nam có phải là một cái nơi mà dịch tễ CMV cao không? Thì câu trả lời dành cho tất cả mọi người. Khuyến cáo sử dụng CMV, IgG và IgM để chẩn đoán nhiễm trùng nguyên phát. Và trong trường hợp mà IgG, IgM thì chúng ta cần phải sử dụng cái ái lực của IgG, IgG ability để loại trừ nhiễm trùng nguyên phát. Đây là những cái đặc điểm, những cái khuyến cáo chính trong cái sàng lọc huyết thanh học. Và trên đây là cái bảng thể hiện những cái tình huống lâm sàng khi mà chúng ta sàng lọc huyết thanh. Ở cái hình này thì chúng ta thấy những cái pha cấp và sau cấp tính và tái nhiễm với các đặc điểm IgG, IgM như bên dưới. Thì khi mà chúng ta làm sàng lọc IgG, IgM trong quý 1 càng sớm càng tốt, thì chúng ta có thể gặp trường hợp là cả hai cùng âm thì lặp lại 4 tuần cho đến 14 đến 16 tuần. Nếu trường hợp IgG dương và IgM âm thì chúng ta có thể khả năng nhiều là loại trừ những cái nhiễm nguyên phát gần đây. Nếu mà IgG âm, IgM dương thì chúng ta đồng thời làm là PCR máu và làm là huyết thanh sau 10 đến 15 ngày. Nếu mà PCR dương và sau đó IgG từ âm sang dương thì khẳng định nhiễm trùng nguyên phát. Còn mà PCR vẫn âm và IgG không thay đổi thì chúng ta loại trừ nhiễm trùng nguyên phát. Ở cái nhóm cả hai cái đều dương thì chúng ta sẽ làm cái avidity. Trong cái thực hành ở Việt Nam thì cái tính sẵn có của avidity cũng là một cái vấn đề mà cần phải chúng ta cũng phải bàn đến. Với avidity thấp thì khả năng nhiều đó là một cái nhiễm nguyên phát ở quý 1 hoặc là quanh thời kỳ thụ thai. Một cái avidity cao thì có thể khả năng loại trừ nhiễm nguyên phát. Còn những cái mà ở giữa lấp lửng thì chúng ta lặp lại cái avidity với một cái test khác hoặc là test tham chiếu, và nếu mà cao thì chúng ta loại trừ, còn nếu mà vẫn lấp lửng hoặc là thấp thì chúng ta không thể loại trừ được cái nhiễm nguyên phát. Cái lưu đô này, sự chỉ này cũng khá là rõ ràng cái gì ha. Vậy thì chẩn đoán tiêu chuẩn chẩn đoán về nhiễm CMV nguyên phát là gì? Đây là những cái tiêu chuẩn theo cái khuyến cáo của ISO 2020 về siêu âm nhiễm trùng bào thai. Thì chẩn đoán CMV nguyên phát trong thai kỳ được thực hiện với các tiêu chuẩn. Thứ nhất là IgG có kết quả dương với hai phụ mà trước đó kết quả âm. Hoặc là một cái tiêu chuẩn thứ hai đó là phát hiện thấy IgM dương và IgG ability là thấp. Và chúng ta nhớ là cái nhiễm nguyên phát thì chúng ta có thể sàng lọc, có thể phát hiện bằng huyết thanh học. Còn nhiễm thứ phát cũng chiếm một số lượng đáng kể thì chúng ta không thể loại trừ bằng các xét nghiệm huyết thanh. Đây cũng là một cái trăn trở, một cái nhức nhối trong cái thực hành của CMV hiện tại. Bởi vì như lúc nãy Sơn có nói đó là nhiễm nguyên phát chỉ có 1 đến 2%, nhưng mà thai thì rất nặng nề. Nhưng mà mẹ nhiễm thứ phát thì lại nhiều hơn rất nhiều, nhưng mà tỷ lệ thai nhiễm ít hơn. Mà tính tổng chung lại thì tỷ lệ thai nhiễm ở hai nhóm này nó khá là đáng kể, chứ không phải cứ nhiễm thứ phát là số thai nhiễm sẽ ít. Vậy tiếp theo đó là chẩn đoán thai nhiễm CMV thì chúng ta thực hiện bằng cái chọc ối sau 20 tuần hoặc ít nhất 8 tuần sau thời điểm chuyển đổi huyết thanh. Và
các yếu tố cho kết quả âm tính giả của chọc ối, đó là chúng ta chọc kết quả sớm trước 8 tuần hoặc là tuổi thai dưới 18 tuần. Và đây là những cái khuyến cáo về dự phòng, thử phát, chẩn đoán và nhiễm trùng bào thai. Đây cũng có những cái điểm cập nhật khá là mới. Thì khi mà chúng ta dùng huyết thanh học, chúng ta phát hiện được mẹ nhiễm nguyên phát trong quý 1 thì người ta khuyến cáo sử dụng ngay valaciclovir với liều 8 g trên ngày chia 4 lần. Đây là một cái đơn thuần khá là mới, bởi vì trước đấy là chúng ta đợi khi chọc ối thấy khẳng định PCR dương thì chúng ta điều trị. Còn bây giờ khi mà có bằng chứng mẹ nhiễm nguyên phát thì người ta đã khuyến sử dụng valaciclovir và khuyến cáo thực hiện PCR CMV từ tuần 17 cộng với ít nhất 8 tuần trước đó. Cái này là và thì không phải là hoặc. Và những thai phụ mà có kết quả PCR âm tính trong nước ối thì có thể yên tâm là nhiễm trùng thai nhi muộn thì ít gây biến chứng lâu dài. Chúng ta cũng không sợ cái chuyện âm tính giả đâu, bởi vì có thể âm tính do nồng độ virus lúc đó đang thấp, thì chúng ta cũng có thể trấn an những thai phụ là nếu kết quả trong ối của chúng ta âm tính thì cái khả năng về di chứng gia hạn, nhiễm trùng nặng, cái tổn thương gia hạn cực thấp. Về đặc điểm xương thì chúng ta có những tổn thương ở ngoài hệ thần kinh giống như là bất thường về nước ối, các dấu hiệu của phù thai, bệnh rau dày, các dấu hiệu của gan to, lách to, canxi hóa trong gan, tim to. Ở não thì chúng ta có thể trong cái bài báo trên tạp chí sản phụ khoa Hoa Kỳ thì tác giả là vợ của ông Evin đó, thì người ta chia làm dấu hiệu mức độ trung bình và dấu hiệu nặng. Dấu hiệu nặng thì giãn não thận mức độ nặng, những cái tăng âm mạnh xung quanh não thận hay là dấu hiệu halo đó, não úng thủy, đầu nhỏ, giãn bề lớn hố sau, thiểu sản tiểu não, phi nhồng, những cái tổn thương lộ não hay là nhẵn não, những cái nang ở quanh cơ não thận và bất thường tê trai. Những cái tổn thương mức độ trung bình đó là giãn não thận mức độ nhẹ hoặc trung bình, vôi hóa nội sọ rất độc, những cái dính lòng não thận hoặc là vôi hóa mạch máu thể vân. Thì dựa trên những cái đặc điểm siêu âm thì người ta đưa ra một cái bản tiên lượng thai khi mà chúng ta có là có nhiễm trùng bào thai, những cái dấu hiệu trên siêu âm và trên cái máu cuốn rốn. Thì những cái trường hợp tiên lượng nhẹ đó là siêu âm hoặc MRI không có gì bất thường, cái số lượng tiểu cầu máu cuốn rốn bình thường, tiên lượng tốt, điều trị theo dõi. Nhưng mà trong cái nhóm này thì cũng cần lưu ý với khi mà chúng ta tư vấn thì vẫn có nguy cơ điếc do thần kinh cảm nhận là đến 17%. Do đó phải chúng ta làm sang lọc thỉnh lực để phát hiện sau sinh cũng rất là quan trọng, ngay cả khi mà siêu âm và MRI trước sinh bình thường. Cái nhóm 5 đó là não úng thủy, đầu nhỏ, tàu bụng khoang, xuất huyết, bất thường quản lý vỏ não và giảm tiểu cầu thì tiên lượng xấu, có thể cân nhắc đến cái phương án là trần thai kỳ. Những dấu hiệu ở mức độ trung bình như là ruột tăng âm, giãn não thận mức độ nhẹ, canxi hóa đơn độc thì tiên lượng không chắc chắn, và đây là cái nhóm đối tượng của cái điều trị valaciclovir. Về cái cạnh dự phòng thử phát sau khi mà chúng ta có bằng chứng về nhiễm nguyên phát đó, thì đây là hai cái nghiên cứu mà để khẳng định cái chuyện là khi có bằng chứng bệnh nhiễm nguyên phát chúng ta dùng valaciclovir thì chúng ta sẽ làm giảm đến là giảm cả tỷ lệ chọc ối dương tính và giảm cái tỷ lệ nhiễm trùng bào thai lên đến khoảng 70%. Đây là một cái nghiên cứu quan sát đa trung tâm ở Ý với 200 ca được điều trị valaciclovir với 242 ca không được theo dõi. Người ta so sánh thì thấy giảm đến 61% các trường hợp dương tính của chọc ối, giảm 83% những cái trường hợp mà nhiễm trùng sơ sinh có triệu chứng lúc sinh, và giảm đến 64% những cái trường hợp chấm dứt thai kỳ do nhiễm CMV. Và cũng xin lược qua một chút về cái sau sinh, chẩn đoán trước sinh, điều trị trước sinh, và chúng ta cần phải nối tiếp sau đó là quản lý theo dõi và điều trị sau sinh. Thì sau sinh thì chúng ta cần cố gắng xét nghiệm sớm nhất trong 3 tuần đầu đời, các mẫu có thể là nước tiểu hoặc nước bọt, và người ta không thực hiện cái CMV IgM của mẫu máu mẹ. Và
người ta cũng lưu ý rằng trong các trường hợp nghi ngờ, đặc biệt là trước sinh có dấu hiệu nghi ngờ trên siêu mà không được chẩn đoán, hoặc là có bất thường đến hình ảnh não, hoặc là sàng lọc điếc sơ sinh, hoặc là thai chấn thương không cân xứng, các trường hợp sinh rất non hoặc là rất nhẹ cân, thì cần phải làm xét nghiệm CMV sau sinh để có thể chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời. Xin giới thiệu mọi người, đây là trường hợp thai 30 tuần nhiễm CMV. Chúng ta cũng có thể thấy những cái nang ở xương chậu khá là rõ, những cái phôi hoàng mạch máu thể vân như là cái hình bông lúa đó, và chúng ta thấy cái ruột tăng âm. Thì cái trường hợp này thì đã được lấy ối để khẳng định, và sau khi tư vấn về cái điều trị valacyclovir thì gia đình đã chấp nhận cái điều trị valacyclovir ngay trong thời kỳ bào thai. Và đây là hình ảnh em bé 5 tuổi với các đáp ứng về thần kinh thì khá là tốt, còn tiên lượng gia hạn thì cần phải theo dõi thêm. Đây là trường hợp thứ hai, cũng khá là khó cho chúng ta trong thực hành chẩn đoán trước sinh, đó là bởi vì ở những cái giai đoạn cuối quý 2 đầu quý 3 thì chúng ta thấy là những cái trường hợp chúng ta phát hiện thấy giãn não thất ở mức độ nhẹ trung bình khá là nhiều, và nên chăng là chúng ta tất cả các trường hợp đó đều lấy ối. Và trường hợp này thì là não thất bên từ khoảng 12, trên siêu âm thì thấy các cái thành phần khác của não khá là bình thường. Thì bọn tôi cũng tiến hành lấy ối và kết quả là CMV, PCR thì dương tính, và trường hợp này thì đã được tư vấn gọi là một cái đối tượng rất là phù hợp để điều trị cái valacyclovir trước sinh. Vậy thì valacyclovir ở Việt Nam nó có sản không? Có dễ tìm không? Nó chả dễ tìm một tí nào các bệnh nhân ở Hà Nội mà phải vào Sài Gòn mua thuốc. Đây là cái hình ảnh mà bệnh nhân gửi cho bọn tôi mà tìm cũng rất cảm ơn bà Thủy Thương Hương, cũng là một người có rất nhiều kinh nghiệm trong nghề điều trị nhiễm trùng bào thai này, đã hướng dẫn tôi và hướng dẫn bệnh nhân để tìm được những cái thuốc này ở Việt Nam. Như các slide trước thì có nói là nhiễm trùng nguyên phát cái hậu quả nặng nề, nó khá là rõ, bằng chứng khá là rõ, đã có những cái phát hiện và có thể dự phòng kịp thời. Nhưng mà nhiễm thứ phát thì chúng ta khá là bó tay với những cái nhiễm huyết thanh, chúng ta chỉ may ra phát hiện được khi mà có những dấu hiệu đến siêu, nhưng mà lúc đó thì nó khá là muộn. Vậy thì có cách nào để phát hiện được cái nhiễm trùng thứ phát không? Thì đấy là những cái bằng chứng rất là mới về ứng dụng của cái cell-free DNA, giống như chúng ta bình thường dùng cell-free DNA tự do ngoài tế bào để sàng lọc lệch bồi đó. Thì đấy là nghiên cứu trên cái cỡ mẫu 200.000 thai phụ. Cái kiểu NIPT đây là Gen Y, chúng ta cần phải biết về kỹ thuật NIPT nữa, người ta thực hiện từ 10 đến 11 tuần. Thì khi mà người ta làm sàng lọc lệch bồi thì người ta sẽ xem thử là có phát hiện được những cái mảnh CMV không. Thì người ta thấy là tất cả các mảnh CMV thì có thể được phát hiện trong giải trình từ cái DNA ngoài bào, và cái tỷ lệ các trường hợp mà có những cái mảnh dương tính đó là khoảng 1%, nó cũng khá là phù hợp với cái tỷ lệ nhiễm CMV trong cái dân số chung của chúng ta. Và khi mà các trường hợp CMV mà có mảnh thì người ta sẽ định lượng cái nồng độ của nó, người ta một là âm tính, hai là dưới 0,1, 0,2 trên 0,3 ví dụ vậy. Thì tức là cái nồng độ của các cái mảnh CMV, mảnh DNA của CMV, thì người ta thấy là khi mà cái test cell-free DNA này dương tính thì những cái mảnh, cái nồng độ, cái mảnh virus này ấy, nó tương quan với nhiễm trùng đang hoạt động cả nguyên phát và thứ phát. Tất cả các mẫu âm tính thì cũng cho kết quả âm tính với PCR khẳng định sau đó, và nó cũng phù hợp với các test truyền thạch trong các trường hợp mà không phù hợp với nhiễm nguyên phát. Và trong số các cái mẫu dương thì người ta thấy là khi mà cell-free DNA test mẫu dương thì vẫn có những cái trường hợp âm tính, nhưng mà nếu mà cái nồng độ này trên 0,3 thì luôn cho kết quả dương tính. Và người ta thấy là có hai trường hợp huyết thanh hoặc âm tính, nhưng mà cái cell-free DNA này lại dương tính, và kết quả khẳng định sau đó cũng là dương tính.
thì cái hai trường hợp này có thể giải thích bằng cái chuyện là những cái hiện diện trong DNA nó còn xảy ra sớm hơn cái trường hợp chuyển đổi từ thai học. Và trong cái nghiên cứu này thì có 32 trường hợp phát hiện được nhiễm nguyên phát và đến 9 trường hợp là nhiễm thứ phát. Khoảng cỡ chúng ta có khoảng 20-25% các trường hợp nhiễm thứ phát có thể được phát hiện khi mà chúng ta sử dụng cái dữ liệu từ cell-free DNA. Đây cũng là một cái mà khá là hứa hẹn trong cái phát hiện nhiễm các trường hợp mà CMV thứ phát để có mà những cái trường hợp mà chúng ta can thiệp kịp thời dự phòng sớm. Và chiến lược đơn giản để ngăn ngừa CMV đó là chúng ta vệ sinh hạn chế tiếp xúc và tránh hôn miệng, chúng ta có thể là hôn trán hoặc là ôm trẻ. Và ở cái slide này là ở Úc thì tỷ lệ CMV là 1/150. Chúng ta hãy nhìn qua đau 1/680, chúng ta chỉ tập trung vào sàng lọc đau nhưng mà có những cái vấn đề nó còn nhiều hơn cả đau nữa. Tóm lại CMV là một cái bệnh nhiễm trùng bẩm sinh hay gặp nhất, gây bệnh tật cho thai nhi nhiều nhất. Và nguy cơ cho thai nhi thì chỉ giới hạn ở trường hợp nhiễm ở quý 1 hoặc là giai đoạn quanh thụ thai. Và cả phụ nữ và nam giới thì trong độ tuổi sinh sản thì nên biết về các phương pháp vệ sinh phòng ngừa. Và Valaciclovir liều cao 8 gram trên ngày trên 4 lần thì làm giảm 70% cái tỷ lệ lây truyền dọc và nhiễm trùng nặng ở các trường hợp nhiễm ở trong quý 1 hoặc là quanh giai đoạn thụ thai. Và có những bằng chứng hợp lý để triển khai sàng lọc quý 1 ở các quốc gia có tỷ lệ huyết thanh lưu hành thấp trung bình, nhưng mà chỉ ở trong quý 1 và chỉ khi có các cơ sở chẩn đoán điều trị và sau các chương trình đào tạo và nỗ lực giáo dục để tránh tình trạng gọi là bệnh lý gây ra bởi thầy thuốc. Và nhiễm trùng thứ phát ở mẹ thì không được phát hiện bằng huyết thanh học và chỉ được phát hiện khi tình cờ trên siêu âm. Và cái cell-free DNA là công cụ hứa hẹn để phát hiện sớm nhiễm CMV thứ phát. Chắc là bài trình bày của em xin tạm dừng tại đây. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn bác sĩ Võ Tán Sơn đã cho chúng ta một bức tranh cũng khá là một cái góc nhìn mới, thực ra cũng không mới nhưng mà có những cái kiến thức cập nhật và ôn lại, và cũng có những cái mà chúng ta cần phải lưu ý hơn về nhiễm trùng bào thai. Như tất cả chúng ta cùng biết rằng là nhiễm trùng bào thai gây ra những cái hậu quả khá là nặng nề cho mẹ và bé. Câu hỏi rằng là khi nào chúng ta thực hiện sàng lọc cách thường quy trước sinh chăng hay là khi có thai, và liệu là việc mà sàng lọc ở cả hai giai đoạn có giúp ích cho cái việc mà phát hiện được là nhiễm trùng tiên phát hay là thứ phát hay không, nó cũng là một vấn đề mà chúng ta cần bàn luận. Bên cạnh đó thì cái việc mà sau khi phát hiện ra là mẹ có nhiễm CMV thì từ cái góc cạnh đó chúng ta đã làm gì để có những cái bước chẩn đoán và điều trị tiếp theo, xác định cho bé cũng như là điều trị cho bà mẹ phù hợp để hạn chế giảm thiểu cái khả năng lây truyền từ mẹ qua con, cũng như là giảm thiểu những cái tai biến chứng nặng nề cho trẻ. Đây là một chủ đề khá là hay và hy vọng là lát nữa chúng ta sẽ có những cái phần thảo luận sôi nổi. Tiếp theo đây thì xin mời bác sĩ chuyên khoa 2 Trịnh Nhật Thư Hương trình bày về những vấn đề còn tranh cãi trong can thiệp điều trị các biến chứng của song thai một bánh nhau. Xin kính mời bác sĩ. Xin kính chào chủ tọa đoàn và quý đồng nghiệp. Tôi là bác sĩ Thư Hương, hiện công tác tại khoa chăm sóc trước sinh bệnh viện Từ Dũ. Và ở đơn vị của chúng tôi thì có một cái phòng quản lý dành cho những cái thai kỳ nguy cơ cao, và một trong những thai kỳ nguy cơ cao đó được dán nhãn đó là song thai một bánh nhau. Thì bài trình bày của tôi hôm nay sẽ lướt qua những cái vấn đề mà chúng ta còn lấn cấn trong thực hành lâm sàng, từ tranh cãi giữa các chuyên gia với nhau, từ cái cách mà chúng ta quản lý, từ cái việc mà sẽ có sự khác biệt giữa các guideline, và cho tới cái chuyện mà cũng chưa có đồng thuận cụ thể là chúng ta phải làm như thế nào. Thì cái bài trình bày của tôi là sẽ lược qua trong cái phần như sau. Ví dụ như là chúng ta sử dụng cái biểu đồ tăng trưởng nào để quản lý song thai. Cái biến chứng mà chúng tôi hay gặp nhất không phải là truyền máu song thai, mà là thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc. Kế đó nữa là song thai mà có hội chứng truyền máu song thai, hoặc là những cái biến chứng cộng dồn cùng xuất hiện với nhau, và một số cái biến chứng hiếm gặp khác, ví dụ như thiếu máu đa hồng cầu,
Và cái cuối cùng đó là thời điểm chúng ta đến thai kỳ. Thì như chúng ta biết là làm sao để chúng ta đánh giá hai cái thai này, chúng ta sử dụng cái biểu đồ nào để chúng ta làm một cái phép quy chiếu là em bé này nó có đạt hay không đạt. Thì cái vấn đề vẫn còn rất là tranh cãi, chúng ta có sử dụng cái biểu đồ đơn thai dùng cho song thai được hay không. Thì về mặt logic, về mặt khoa học tự nhiên thì chúng ta biết là sau 30 tuần cái tốc độ tăng trưởng của những cái cặp song thai nó sẽ giảm dần, nó không giống như là của đơn thai. Thành ra nếu mà chúng ta áp dụng cái biểu đồ tuyến tính của đơn thai dành cho song thai thì chúng ta sẽ chẩn đoán quá tay những cái trường hợp mà thai giới hạn tăng trưởng. Nếu chúng ta chẩn đoán quá tay, ví dụ thai giới hạn tăng trưởng, thì nó có thể đẩy đến những cái hậu quả, ví dụ chúng ta sẽ phải chấm dứt thai kỳ sớm hơn vì chẩn đoán là thai giới hạn tăng trưởng. Và kéo theo cái hệ quả đó là sẽ là những cái biến cố mà liên quan tới non tháng. Mặc dù năng lực sơ sinh của chúng ta về non tháng cũng đã rất là mạnh, nhưng mà em bé nó vô hình chung chúng ta đẩy bệnh nhân vô một cái rủi ro mà đáng lẽ là không cần thiết. Và chúng ta cũng biết luôn, song thai 2 bánh nhau và song thai 1 bánh nhau, về mặt cơ chế, về mặt lý thuyết và về mặt thực tế nó cũng khác nhau. Và chúng ta thấy song thai 2 bánh nhau thì sau 30 tuần có thể chúng ta mới thấy rõ sự khác biệt. Riêng đối với song thai 1 bánh nhau, nó còn tiềm ẩn những cái rủi ro của những biến chứng khác mà đặc hiệu cho song thai 1 bánh nhau. Và cái sự mà rớt dần nó sẽ xuất hiện từ 3 tháng rưỡi chứ không phải là sau 30 tuần giống như của đơn thai. Và cái chuyện này thì chúng ta mới đặt ra là chúng ta sử dụng những cái biểu đồ nào để dành cho quản lý song thai. Thì ngoài cái chuyện mà chúng ta đánh giá từng thai thì người ta thấy có một cái công cụ có ý nghĩa nữa là cái sự chênh lệch về ước lượng cân nặng. Và cái sự chênh lệch về ước lượng cân nặng này nó dự báo những cái cuộc bất lợi. Cái thứ nhất, cái thứ hai, sự mà chênh lệch về ước lượng cân nặng này nó cũng khác biệt theo tuổi thai nữa, chứ không phải là nó chênh lệch như vậy và nó ổn định suốt trong từ đầu cho tới cuối thai kỳ. Thì người ta thấy là nếu mà ước lượng cân nặng mà nó trên 15% thì cái nguy cơ mà chúng ta mất một bé nó tăng lên gần 10 lần. Ví dụ như chúng ta có một cái sự chênh lệch là trên 20% thì nó sẽ có cái nguy cơ là tử vong sơ sinh chứ không phải là chúng ta bị thai lưu không. Nó tăng lên cũng gần gấp 3 lần. Và cái sự bất tương xứng, tức là cái hướng phát triển của hai cái bé đó nó cũng khác biệt nhau tùy theo cái giai đoạn mà chúng ta đánh giá. Thì người ta thấy là ở song thai 2 bánh nhau thì nó khác biệt cũng không đến nỗi nào, từ 18% ở tuần 20 lên tới khoảng đâu đó gần 22% ở tuần thứ 30. Nhưng đối với song thai 1 bánh nhau thì cái sự chênh lệch này nó khác nhau theo tuổi thai cũng khá là lớn. Vì thế là chúng ta sẽ có những cái nghiên cứu rất là nhiều, ví dụ như những nghiên cứu của Stock chẳng hạn, thì nó sẽ cho thấy là chúng ta theo dõi cái sự chênh lệch về cân nặng như thế này để mà dự báo được cái kết cục bất lợi của thai nhi, nhưng cũng phải tính theo tuổi thai chứ không thể nào loại bỏ cái yếu tố tuổi thai. Thì mình đi dạo một vòng quanh thì bây giờ cái để mà chúng ta chẩn đoán biến chứng là cái cơ bản này. Vậy thì chúng ta sử dụng biểu đồ nào? Thì có rất là nhiều loại biểu đồ. Có cái biểu đồ Interpro 21 thì chúng ta đã quá quen với Interpro 21. Interpro 21 là một dự án của Bill Gates. Thì họ vẽ một cái biểu đồ gọi là biểu đồ kỳ vọng. Kỳ vọng nghĩa là sao? Tức là không phải là yếu tố nguy cơ cao thì cái mức tăng trưởng của nó sẽ phải đạt là như thế nào. Và cái biểu đồ Interpro 21 này nó cũng gây nhiều tranh cãi, tại vì nó vẽ một cái biểu đồ chung cho châu Âu, châu Á, châu Phi, vân vân. Và cái Interpro 21 nó cũng có những cái giới hạn của riêng nó. Nhưng đối với song thai thì bản thân Interpro 21 cũng có một cái biểu đồ riêng cho song thai. Và chính vì cái chuyện mà họ vẽ được một cái biểu đồ riêng cho song thai, cho cái kỳ vọng là không bị biến chứng gì hết, không có yếu tố nguy cơ cao nào thúc đẩy hết, thì chúng ta sẽ dựa vô cái biểu đồ song thai đó. Và cái biểu đồ song thai của Interpro 21 nó cũng cho thấy rõ là cái sự mà tăng trưởng chậm dần sau 30 tuần, nghĩa là về mặt khoa học là nó cũng khớp với lại cái logic diễn tiến tự nhiên. Một cái biểu đồ khác đó là biểu đồ của cô Liona Pool, thì nó lại sâu hơn nữa, là nó sẽ chia ra được là 2 bánh nhau hay 1 bánh nhau. Thì nó cũng liên quan đến cái câu chuyện mà nếu mà chúng ta phân định rõ thì chúng ta sẽ theo dõi sát sao hơn. Và một cái biểu đồ tăng trưởng của NICHD, thì chúng ta biết NICHD là một cái viện sức khỏe của Hoa Kỳ, thì họ làm rất là nhiều nghiên cứu về tăng trưởng. Thì bản thân ở Hoa Kỳ người ta cũng sẽ
khuyến khích về cái việc mà sử dụng cái biểu đồ song thai mà dành cho cái dân số Hoa Kỳ của bản thân họ. Và cái biểu đồ Pro, đối với song thai thì chúng ta cũng hay nghe nói cái biểu đồ Pro. Pro là cái gì? Người ta sẽ tính toán theo từng cá thể, giống như chúng ta làm sàng lọc vậy đó. Sàng lọc nguy cơ tiền sản dật là của mỗi cá nhân sẽ có một con số riêng. Thì đối với cái biểu đồ Pro, người ta sẽ hiệu chỉnh tùy theo những cái đặc tính của thai phụ, về cân nặng của mẹ, về số bánh nhau, về chủng tộc của người mẹ, vân vân. Nghĩa là nó sẽ đưa ra cái câu chuyện cá thể hóa. Nhưng nó cũng không phải là tuyệt vời lý tưởng, để bản thân cái biểu đồ Pro ban đầu nó xây dựng cho những cái trường hợp đơn thai. Vậy thì chúng ta nhìn chung thì cho tới bây giờ người ta vẫn khuyến cáo những cái biểu đồ dùng để tăng trưởng trong song thai, đó là gì? Là Interpro 21, là biểu đồ hiệu chỉnh Grow, và của cô Leona Kuhn, tức là trong tay ta cũng có những cái vũ khí để chúng ta dùng riêng cho song thai, chứ chúng ta không sử dụng cái biểu đồ đơn thai. Một cái biến chứng mà trội nhất trong cái quản lý thai kỳ song thai có biến chứng của chúng tôi, đó là giới hạn tăng trưởng chọn lọc. Và cái giới hạn tăng trưởng chọn lọc này, tần suất của nó còn nhiều hơn cả cái truyền máu song thai rất là nhiều. Thì chúng ta sẽ thấy có những cái yếu tố mà chỉ có một mình nó là chúng ta chẩn đoán luôn, và có những cái phần mà đóng góp nghĩa là sao? Nghĩa là 2 trong cái 4 cái tiêu chuẩn mà trong cái khung đó thì chúng ta sẽ chẩn đoán đó là thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc. Để mà phân tích chứ không phải là phân đồ. Mặc dù là chúng ta biết là có một cái sự tương xứng nào đó về mặt tiên lượng giữa phân tích và phân độ, nhưng mà tôi không có nói ra là phân độ, chứ không phải là thai giới hạn tăng trưởng độ 1, độ 2, độ 3. Độ 1 là sống động mạch rốn vẫn còn, độ 2 là mất sóng hạn định, độ 3 là sẽ có những cái khoảng gọi là xen kẽ. Người ta phân chia cái tiếp 3 đó là tại vì cái cơ chế gây bệnh của nó khác, nó có những cái dòng máu đảo chiều liên tục. Và cái tiếp 3, tiếp 2 là xấu nhất trong tất cả các cái loại mà gọi là biến cố, ví dụ như mất 1 thai, mất 2 thai, vân vân, tổn thương thần kinh, vân vân, thì cái tiếp 2 là nặng nhất. Nhưng người ta thấy tiếp 3 cái chuyện mà kết cục xấu nó cũng khá là tương đương. Tại sao? Tại vì cái dòng chảy nó đảo chiều thì nó rất là khó để tiên đoán. Thật ra cái tiếp 3, cái dự báo của nó cũng khá là xấu, chứ không phải là tiếp 3 nghĩa là nó đỡ hơn tiếp 2. Là do cái cơ chế là có những cái thông nối động và nó đảo chiều liên tục. Thì chúng ta biết là điều trị thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc về mặt can thiệp bào thai thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta có những cái cách, ví dụ như là gọi là điều trị trong đợi, ví dụ như là chỉ theo dõi là nghĩa là chỉ theo dõi thôi. Cái thứ hai là chúng ta sẽ làm laser đốt những cái thông nối mạch máu. Và cái thứ ba đó là chúng ta kẹp tắc rốn, nghĩa là chúng ta hy sinh một bé. Vậy thì chọn lựa điều trị như thế nào? Cho tới bây giờ vẫn chưa có một cái khuyến cáo gọi là thống nhất chung cho toàn thế giới là đối với song thai mà có thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc thì chúng ta sẽ nên làm gì. Nó còn đối diện với cái câu chuyện không phải về mặt khoa học mà còn về những cái câu chuyện khác. Ví dụ như chúng ta không dễ dàng để nói thai phụ hy sinh một bé. Ví dụ kẹp tắc rốn là phải hy sinh một bé thì chúng ta cũng không thể nào mà thuyết phục được. Nó sẽ còn lệ thuộc vô quyết định của gia đình. Mặc dù là cuối cùng là mình để mục đích là bảo vệ cái bé sống, cái bé mà lớn đó, để nó sẽ có một kết cục tốt hơn, nhưng mà về nó sẽ còn chi phối bởi nhiều thứ. Laser đốt thông nối mạch máu thì về mặt khoa học, về mặt cơ chế gốc nó không phải điều trị thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc, nó chỉ ngăn ngừa những cái biến chứng thôi. Vì cái cơ chế là sự phân chia lãnh thổ không đồng đều trên bánh nhau nó dẫn tới cái chuyện thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc, thì nó sẽ không sửa chữa được cái chuyện đó, nhưng mình tránh được những cái biến chứng xảy ra. Thì đây là một cái meta-analysis về cái chuyện mà kết cục khi mà chúng ta làm can thiệp, chọn lựa can thiệp laser hay là kẹp tắc rốn hay là chỉ theo dõi cho những cái trường hợp mà thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc, thì chúng ta thấy ví dụ biến chứng thần kinh vẫn còn đâu đó khoảng 7 cho tới 10%. Mặc dù chúng ta hy sinh cái bé nhỏ nhưng bé lớn nó cũng có những cái biến cố thần kinh. Và chúng ta thấy là mặc dù laser mục đích là chúng ta bảo vệ cả hai đứa còn sống, chúng ta không hy sinh bé nào hết, nhưng mà cái tỷ lệ sống còn của hai thai nếu mà chúng ta chỉ sử dụng laser thì đâu đó nó cũng chỉ khoảng 50 tới 60% là chúng ta còn được hai bé thôi. Vậy thì cái kết cục lâu dài thì người ta thấy là cái kết cục lâu dài thì nó
cái chuyện mà chúng ta có được 2 bé nó còn lệ thuộc vô những cái biến cố non tháng xảy ra ở cái thời điểm mà chúng ta có chuyển dạng sanh non. Và vẫn đâu đó cũng có khoảng 70 đến 85% những cái trường hợp mà có cái phát triển trí tuệ hoàn toàn bình thường, và chậm phát triển trí tuệ nó vẫn xảy ra đâu đó trong khoảng 7 cho tới 10% trong số chung của những cái thai mà còn sống. Và thậm chí có những cái nghiên cứu, ví dụ gần đây người ta nói là vậy thì khi nào mà mình sẽ quyết định là hy sinh hay là mình laser, thì có một nghiên cứu của tác giả Simon tại 4 trung tâm ở Texas, Los Angeles, Nhật và ở Pháp, thì người ta thấy là họ chia ra một cái sắp tiếp là 2A và 2B. Thành ra nếu cái sắp tiếp mà 2B là có bất thường trên cái số mao ống tĩnh mạch, hoặc là cái dạng mà của sống động mạch rốn không ổn định, thì cái nhóm đó, cái nguy cơ bại não, tức là cái nguy cơ mà sẽ chậm phát triển thần kinh nó sẽ cao hơn. Thành ra nếu mà mình phân sắp tiếp ra rõ ràng và cụ thể hơn thì chúng ta có thể sẽ chọn lựa cái cách can thiệp nó tốt hơn. Và về mặt kỹ thuật, nếu mà mình laser trên một cái trường hợp mà thai với hạn tăng trưởng chọn lọc mà không có truyền máu trong sông thai kèm theo, về mặt kỹ thuật nếu mà các bạn có từng làm can thiệp, các bạn sẽ cảm nhận là rất khó hơn rất nhiều so với một cái trường hợp mà truyền máu sông thai, vì áp lực trong buồng ối, vì cái sự hiện diện rõ của những thông nối mạch máu, vì sự cản trở của cái màng mối phosphor phơ. Tại vì cái thai nhỏ nó không phải là một cái thai stop, tức là không phải là một thai mắc kẹt, thành ra chúng ta rất là khó để đánh giá. Thành ra về mặt kỹ thuật đốt laser thì một cái trường hợp thai với hạn tăng trưởng chọn lọc khó hơn rất nhiều một cái trường hợp truyền máu sông thai. Nếu mà chúng ta hy sinh một bé thì sao? Thì cái bé còn lại 90% em bé nó sẽ có một cái kết cục tốt. Nhưng mà nếu mà chúng ta có một cái sanh non thì em bé nó vẫn phải đối diện những cái biến cố còn lại. Thì cái biến cố nếu mà sanh non xảy ra thì cũng khá tương đương với nhóm mà nếu mà chúng ta làm laser. Và đối với cái nhóm mà chúng ta quyết định can thiệp là chỉ theo dõi, nghĩa là điều trị trong đợi á, thì người ta thấy là cái tiếp 2 và tiếp 3 là cái cục nó rất là xấu. Và thai lưu ở thai nhỏ là gần như cái thai mà giới hạn tăng trưởng chọn lọc, cái khả năng thai lưu đó là 60%. Thì đây là một cái bảng tóm tắt lại là với một trường hợp thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc, người ta vẫn ưu tiên hơn là chúng ta laser đốt thông nối mạch máu, trừ khi chúng ta có một cái thai mà dự báo là gần như em bé này nó sẽ mất, ví dụ bất thường số mao ống tĩnh mạch chẳng hạn, thì chúng ta nên chọn cái giải pháp ưu tiên hơn để bảo vệ cho cái đứa còn lại khỏe mạnh là cái yếu tố. Và chúng ta chỉ theo dõi trong những cái trường hợp mà có giới hạn tăng trưởng chọn lọc tiết 1 thôi. Hồi trước truyền máu trong sông thai thì chúng ta sẽ thấy là có những cái tranh cãi. Hiện bây giờ cái vấn đề tranh cãi của truyền máu sông thai là cái giai đoạn 1 mình có nên can thiệp hay chưa. Nhưng mà cái bảng phân độ của cái hội chứng truyền máu sông thai là mình dựa vào cái bảng phân độ của Quintero. Thì Quintero chỉ dựa vô bàng quang có thấy hay không và chênh lệch nước ối thôi. Thì đôi khi nó sẽ không có đủ để mà mình dự báo. Và người ta thấy có nhiều cái dấu hiệu chỉ điểm cho tiên lượng là kết cục xấu của can thiệp và của hai em bé này. Ví dụ như cái kiểu của Doppler là như thế nào, ví dụ như chức năng của cơ tim là như thế nào. Bây giờ có những cái nghiên cứu người ta đánh giá về chức năng của cơ tim, vì có những trường hợp truyền máu sông thai nó không điển hình, nó chưa có chênh lệch về nước ối nhưng biểu hiện trên tim nó là khá là rõ. Thành ra cái câu chuyện mà phân độ để mà điều trị nó vẫn còn tranh cãi. Và có tác giả ví dụ như Kurt họ thấy là cái outcome sau điều trị laser của cái nhóm 1 và 2, độ 1 và 2 cũng tương đương nhau, và độ 3 và 4 cũng tương đương nhau. Tức là đây là một cái câu chuyện vẫn còn tranh cãi là tiếp độ 1 mình có điều trị hay không. Thì đây là một cái nghiên cứu cũng khá là lớn, thì cho thấy là nếu mà mình điều trị tiếp 1, độ 1 mà mình điều trị á, thì mình bất lợi nhiều hơn là vì nguy cơ tai biến nó nhiều hơn. Và 60% chúng ta biết là hội chứng truyền máu sông thai độ 1 nó sẽ bình ổn. Tức là mình đẩy bệnh nhân vô chịu cái rủi ro của thủ thuật, mà mình biết là hơn 50% nó sẽ diễn tiến ổn định, thì liệu cái chuyện đó có nên hay không? Thì khi mà mình phân tích xong hơn cái nghiên cứu đó thì người ta thấy là cái nhóm mà mình cho theo dõi là độ 1 mà khi mà nó diễn tiến thành những cái độ nặng hơn thì cái mà chúng ta có được là cả hai sống á, thì nó chỉ có khoảng 71% thôi. Nếu mà chúng ta, tức là cái rescue mà chúng ta mổ á, nó sẽ lại thấp hơn cái mà chúng ta mổ dự phòng ngay từ ban đầu, mặc dù nó chỉ mới là độ 1 thôi.
Thành ra cho tới bây giờ cái câu chuyện mà mình can thiệp truyền máu song thai ở giai đoạn sớm có hay không vẫn còn bàn cãi. Và người ta đề ra những cái mặt kênh mới, giống như hồi nãy tôi đã trình bày về đánh giá chức năng tim của cả hai thai, và đặc biệt là cái thai nhận, tại vì nó sẽ gây ra rối loạn những cái chức năng tim rất là lớn trong ngực ba lá, thấp phải, đánh giá chức năng thấp phải, tâm trương, vân vân, để mà dự báo cái kết cục là mình can thiệp có thành công hay không. Và rất là nhiều trong cái bối cảnh mà chúng ta hay gặp trong lâm sàng hàng ngày là biến chứng không phải chỉ có một biến chứng, nó vừa có truyền máu song thai, nó vừa có chậm tăng trưởng chọn lọc, thì trong những cái bối cảnh này người ta vẫn ưu tiên hơn đó là laser đốt thông máu mạch máu, chứ chúng ta không có vội vã là chúng ta sẽ phải hy sinh cái bé nhỏ, trừ khi bé nhỏ nó có những dấu hiệu làm tiên lượng tử vong tức thì. Đây là cái nghiên cứu cho thấy cái chuyện đó. Thì chúng ta thấy là nó cũng có một số cái biến cố là nó khác biệt, nhưng mà khác biệt cũng không có ý nghĩa thống kê về tỷ lệ sống còn nếu mà chỉ có truyền máu song thai hoặc là truyền máu song thai cộng với lại thêm giới hạn tăng trưởng chọn lọc. Và đây là cái yếu tố để mà người ta dự báo là tử vong chu sinh của những cái trường hợp mà phối hợp giữa TTTS và giới hạn tăng trưởng chọn lọc thì nó như thế nào. Thì người ta thấy là dựa trên những yếu tố sau. Thứ nhất là chênh lệch của lượng cân nặng. Thứ hai là cái kiểu bất thường của đất lơ động mạch rốn trước khi phẫu thuật. Thì kết luận lại thì nó cũng khá là tương đương với những cái chuyện mà hồi nãy tôi đã trình bày trong cái thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc. Ưu tiên một về can thiệp bào thai thì vẫn là laser đốt thông máu mạch máu. Và với những cái trường hợp mà có truyền máu song thai thì thực sự về mặt kỹ thuật, về mặt thao tác thì nó thuận lợi hơn với những trường hợp mà chỉ có đơn độc là thai giới hạn tăng trưởng chọn lọc. Về cái hội chứng thiếu máu đa hồng cầu thì bản thân tôi trình bày trên đây là những cái tiêu chuẩn chẩn đoán khác nhau và nó thay đổi theo thời gian. Ví dụ như trước đây năm 2019 trên cái báo cáo của HSMFM, đi cái hội nghị của HSMFM thì cái tác giả Tavares Sousa thì họ đưa ra cái độ chênh và họ còn giảm cái độ chênh để mà nhận diện tốt hơn, tức là họ tăng cái độ nhạy lên. Sau đó thì theo cái đồng thuận đen phi mới đây nhất của cô Kali là cũng sẽ dựa vô không phải một cái tiêu chuẩn tuyệt đối với 0.8 trên 1.5 mà sẽ là độ chênh lệch của hai PSV. Thành ra nếu mà nó trên 0.5 mol là độ 1 và họ phân độ luôn những cái tổn thương trên tim để mà phân độ nặng hơn. Cho tới bây giờ thì tất cả các nghiên cứu cũng chưa có đưa ra cái optimal therapy, tức là chưa đưa ra cái điều trị gọi là tối ưu nhất cho thiếu máu đa hồng cầu. Và cái chuyện này nó rất lệ thuộc vô cái năng lực của cái trung tâm của các bạn làm. Các bạn có truyền máu được hay không? Các bạn có laser được hay không? Các bạn có kẹp tắc rốn được hay không? Năng lực sơ sinh của các bạn như thế nào mình điều trị thiếu máu đa hồng cầu. Đôi khi nếu nó thiếu máu nặng quá mà 28 tuần có thể chúng ta sẽ bê nó ra để chúng ta nuôi bên ngoài, chúng ta không kéo thêm